Hi everyone, Xin chào các bạn. welcome back to DCI Level 8 Automatic Leadership. Chào mừng các bạn quay trở lại với DCI cấp độ 8, lãnh đạo tự động. My name is Noor Ibrahim, Tên tôi là Noor Ibrahim and today I'm going to share with you life tool number 9, và ngày hôm nay tôi sẽ chia sẻ với các bạn công cụ cuộc sống số 9. which called skillful means Nó được gọi là những phương tiện khéo léo, unexpected strategies. những cái chiến lược bất ngờ. Um, First, let me introduce myself more for those of you who don't know me. Đầu tiên tôi xin giới thiệu về bản thân mình cho những bạn mà chưa hề biết tôi. I was born in Syria, Tôi sinh ra ở Syria and now I'm living in Sedona. Hiện tại thì tôi đang sống tại Sedona. I got to know the seed system since 2014. Tôi biết về hệ thống gieo hạt từ năm 2014 And I applied it in my life. và tôi đã áp dụng vào trong cuộc sống của mình. And I can say that I'm having the best years of my life now. Và tôi có thể nói rằng là tôi đang có một cái năm tốt nhất ở trong cuộc đời của mình vào thời điểm hiện tại. I'm a DCG teacher. Tôi là một giáo viên DCI. Sorry, I meant DCI G teacher. Tôi là một giáo viên DCI And SAIM professor. và cũng là giáo sư của trường SCAM. I'm also in charge of the 4-step engine department for DCIG. Và ngoài ra tôi cũng phụ trách về bộ phận 4 bước This của is our DCI. department which takes care of charity. Đây là bộ phận phụ trách về từ thiện. We make sure to keep planting seeds for our success. Chúng tôi phải đảm bảo rằng nó bông là phải liên tục gieo hạt để đảm bảo cái sự thành công của By mình. helping organizations who needs funds and donating to them. Bằng cách là giúp đỡ những tổ chức khác, những tổ chức mà cần đến những quỹ hoặc là và chúng tôi đóng góp cho họ. So we help other businesses to grow and flourish. Vì vậy mà chúng tôi sẽ giúp những cái tổ chức kinh doanh khác phát triển và I'm very happy and honored to share with you this life tool. Và tôi rất là vui và rất là hân hạnh được chia sẻ với các bạn công cụ cuộc sống này. It's very practical and very useful. Nó rất là thực tế và rất là hữu ích. In this life tool, I want to give you a tool. Trong công cụ này Bông thì tôi sẽ cung cấp cho các bạn một cái công cụ that will allow you mà để cho phép bạn to trick people around, để mà chúng ta có thể là mình so you can make them plant good seeds, để mình gài bẫy những người xung quanh mình để họ có thể gieo những hạt giống tốt, or you make them stop planting bad seeds. Và hoặc là bạn có thể là giúp cho họ chấm dứt cái việc gieo những This hạt giống xấu. This life tool is useful especially và cái công cụ cuộc sống này nó đặc biệt hữu ích cho when other methods don't work. Khi mà những cái phương pháp khác nó không có tác dụng. Let's repeat the title again. Skillful means. Thì bây giờ chúng ta sẽ lặp lại cái tiêu đề của cái công cụ này, đó là cái phương tiện khéo léo, phương pháp khéo léo. Why we say skillful means? Thì tại sao chúng ta dùng cái từ là phương pháp khéo léo? Nó là gì? Nó mang ý nghĩa gì? In this context of automatic leadership. Thì trong cái ngữ cảnh của lãnh đạo tự động. Because a skillful leader, và bởi vì Bông là một nhà lãnh đạo mà có kỹ năng khéo léo, when and how to use unexpected strategies. Thì biết được cái khi nào và làm thế nào để sử dụng những cái chiến lược bất ngờ. In order to help people around him. Để mà giúp đỡ những người xung quanh ông ấy, người đó. To plant good seeds. Để mà gieo những hạt giống tốt. Or to stop planting the bad seeds. Hoặc là dừng lại cái việc gieo hạt giống xấu. Leading them into a better place. Và dẫn dắt họ đến một cái nơi tốt đẹp hơn.
So this tool is very handy and useful tool to have in our toolbox. Đây là một cái công cụ nó rất là hữu ích mà chúng ta nên có ở trong cái bộ công cụ của mình. Let's review a little bit together what we learned until now in level 8. Bây giờ chúng ta sẽ ôn lại một tí xíu về những gì chúng ta đã học cho đến giờ phút này ở trong cấp độ 8. We are speaking about leadership. Chúng ta nói về lãnh đạo. And if you are here, it means you really want to be a true leader. Thì nếu bạn có mặt ở đây có nghĩa là bạn thật sự mong muốn trở thành một nhà lãnh đạo thật sự. And in DCIG, we identify a good leader. Và trong DCIG thì chúng tôi xác định một cái người lãnh đạo tốt as the person who wants là một cái người mà mong muốn to lead people around him to a better place. Là dẫn dắt những người xung quanh mình đi đến một cái nơi tốt đẹp hơn. He knows where this place is. Và người lãnh đạo này biết rõ là cái nơi tốt đẹp hơn đó là ở đâu. And he has enough love in his heart to help others get there. Và người lãnh đạo là có đủ cái tình yêu thương trong trái tim của mình, trong tâm của mình để giúp đỡ người khác đến nơi đó. And on the way to that destination, và trên cái con đường mà đi đến cái điểm cuối he đó, is joyfully using many tools. Thì cái người lãnh đạo sẽ sử dụng rất là nhiều công cụ khác nhau một cách vui vẻ. Until now, we learned so many subjects under the leadership. Thì cho đến giờ phút này chúng ta đã học rất là nhiều cái chủ đề về cái lãnh đạo. We reached life tool number 9. Và chúng ta bắt đầu đến cái công cụ cuộc sống số 9. And where do we stand? Let's review where are we in this journey. Thì bây giờ chúng ta sẽ xem lại xem mình đang ở công cụ này mình đang ở đâu trên cái hành trình này. Previously we learned the seeds to be a leader. Thì những công cụ trước chúng ta đã học cái cách về những cái hạt giống để trở thành lãnh đạo. We learned the qualities of successful leaders. Chúng ta học về những phẩm chất của một nhà lãnh đạo thành công. We learned techniques of successful leaders. Và chúng ta đã học những cái kỹ thuật của những nhà lãnh đạo thành công. And today's life tool is under this title, the techniques a leader can use. Và cái công cụ cuộc sống của ngày hôm nay ở trong cái tiêu đề này là nó là những cái kỹ thuật mà là một lãnh đạo có thể sử dụng. And in the coming life tools, you will learn the seeds to be a successful leader. Và những cái công cụ cuộc sống tiếp theo mà bạn sẽ học đó là những cái hạt giống để trở thành lãnh đạo thành công. So let's start our topic, and before I start, I want to remind you. Và bây giờ chúng ta bắt đầu cái chủ đề của mình, và trước khi mà tôi bắt đầu tôi muốn là nhắc nhở các bạn this automatic leader can be you, me and everyone. Là cái lãnh đạo là cái sự lãnh đạo tự động ở đây là có thể là bạn, tôi và tất cả mọi người, bất kỳ ai. So let's get started and learn this new technique. Bây giờ chúng ta hãy bắt đầu và học cái kỹ thuật mới này. Let me allow myself to ask you a question. Thì hãy để cho phép tôi đặt ra một câu hỏi. Have you ever been in a place? Bạn đã từng đến ở một cái nơi where you felt that you tried everything? Là bạn cảm thấy rằng là bạn đã cố gắng tất cả mọi thứ to solve a problem at work, là để giải quyết vấn đề ở nơi công việc, ở nơi công sở, or at home, hoặc là ở nhà, or with friends, hoặc là với bạn bè, and nothing worked? Và không có cái gì mà có tác dụng cả, hiệu quả cả. Have you ever felt và bạn đã có từng bao giờ cảm thấy rằng that you tried to help someone, rằng bạn cố gắng giúp đỡ ai đó, to plant seeds, để gieo hạt, but they still struggle and cannot start? Nhưng mà họ vẫn cứ chật vật và không thể nào khởi động được. Have you ever been in a situation Bạn đã từng ở trong một cái tình huống
Where conventional method didn't work, mà tất cả những cái phương pháp thông thường đó, nó không có tác dụng. if yes, Dạ, vâng. then this life tool can answer your question. Nếu câu trả lời của bạn là đúng á, thì cái công cụ này sẽ trả lời cái câu hỏi của bạn. And give you a practical solution for these problems. Và nó sẽ cho bạn cái giải pháp thực tế để giải quyết những vấn đề này. So let's try to find this solution. Bây giờ chúng ta hãy tìm cái giải pháp, khám phá giải pháp. And let me introduce you to the concept of unexpected strategy. Bây giờ để tôi giới thiệu với bạn về cái khái niệm về cái chiến lược bất ngờ là gì. In Sanskrit language, trong cái tiếng Phạn, the word for this is upaya. Thì cái từ nó có nghĩa là upaya. And you know, và như các bạn biết, DCIG Global Material comes from ancient wisdom. Là những cái tài liệu của DCIG là nó đến từ trí tuệ cổ xưa. And this concept has existed since 2000 years. Và cái khái niệm này là nó đã tồn tại từ 2000 năm về And trước. it's really very cool to be able in these days to learn it and share it. Và thật sự rất là tuyệt vời khi mà ngày nay chúng ta có thể học hỏi được nó và chia sẻ nó. Upaya means Upa có nghĩa là tricking people in unusual way. Là chúng ta là gài bẫy người khác theo một cái cách bất thường. Why are we trying to trick people in an unusual way? Tại sao chúng ta lại bẫy người khác theo một cách không thông thường, bất thường? Because we want to lead them into two things. Bởi vì chúng ta muốn dẫn dắt họ đến hai thứ. Either planting good seeds, hoặc là họ tức là vừa gieo hạt giống tốt, những hạt giống tốt, or not planting bad seeds, hoặc là không gieo những hạt giống xấu. Let me give you an example. Để tôi cho bạn một ví dụ. Let's say you are in your office or in your company. Giả định rằng là bạn ở trong công ty của bạn and hoặc you trong văn phòng start to bạn, notice và bạn bắt đầu nhận ra that between two of your employees, là giữa hai nhân viên của bạn, who both of them are hardworking and very well in his performance, cả hai đều là làm việc rất là chăm chỉ và làm việc rất là tốt, hiệu quả cao. you notice kind of tension building in between them. Và bạn nhận ra được là có một cái sự căng thẳng giữa hai người. You can smell and you can feel the competition growing between both of them. Và bạn có thể ngửi được và bạn cảm thấy rằng có một cái sự cạnh tranh đang phát triển, đang lớn lên giữa hai người này. You see they both are looking for a promotion. Và bạn thấy rằng cả hai nhân viên này đều đang tìm kiếm một cái sự thăng chức, thăng tiến. To get a new job or new position in your company. Để mà có được một cái công việc mới hoặc là một cái vị trí mới trong công ty bạn. What would you do to solve this problem? Như vậy thì bạn sẽ làm gì để giải quyết vấn đề này? Let's say you try to talk to them. Giả định là bạn cố gắng nói chuyện với họ. Give a speech in the morning about how negative competition it is. Bạn có những cái buổi thuyết trình vào buổi sáng là giải thích là những cái sự cạnh tranh tiêu cực là nó như thế nào. And maybe you would try different conventional methods. Cũng có thể là bạn sẽ thử những cái phương pháp thông thường khác. But most likely when it's about competition, nhưng mà phần lớn là khi mà nói về cạnh tranh you would give up because it's very hot and hard emotion building there. Bạn có cảm xúc rất nóng và nặng nề dồn ở đó. But if we want to apply the unusual method, nhưng mà nếu chúng ta muốn áp dụng những cái phương pháp mà không có bình thường, những phương pháp lạ đó, or unexpected strategy, hoặc là những chiến lược bất ngờ, if you want to do that as a skillful leader,
Nếu bạn muốn là làm điều đó trong vai trò của một nhà lãnh đạo khéo léo, you have two goals in your mind. thì bạn phải có hai cái mục tiêu trong cái tâm trí của mình. One is to solve the problem on the short term, Thì đầu tiên một là mình giải quyết vấn đề trong ngắn hạn, and the second one is the long term vision. và cái thứ hai Bông là cái tầm nhìn dài hạn. And you want to do it by planting seeds. Và bạn cũng muốn làm cái điều này bằng cách là gieo hạt. So, an unexpected strategy would be Thì cái chiến lược bất ngờ nó sẽ là if you will invite them, both of them, to a meeting, bạn sẽ mời cả hai người vào trong and you cùng would tham dự cuộc give họp, both of them one task to do. và bạn sẽ giao cho cả hai người một cái nhiệm vụ để làm. So you are basically making their efforts concentrating on one objective to achieve. Vì vậy, về cơ bản, bạn đang khiến họ tập trung nỗ lực của họ vào việc đạt được một mục tiêu chung. You are aware of the competition between them. Bạn nhận thức được cái sự cạnh tranh giữa họ. But you want to redirect this energy. Nhưng mà bạn muốn chuyển hướng cái năng lượng này. You don't want this heat to burn their performance. Bạn không muốn cái cảm xúc nóng này đốt cháy cái hiệu suất của họ. You want to direct it to be the engine Và bạn muốn là chuyển hướng nó thành một cái động cơ that will lead them để mà dẫn dắt họ to perform more, để mà có được cái phong độ làm việc tốt hơn, and to work together so they plant seeds without knowing that. để mà họ có thể làm việc cùng với nhau và cùng họ gieo hạt mà không hề nhận ra được điều đó. So you on the short term goal, và như vậy Bung, cái mục tiêu mà ngắn hạn của bạn by making them work together, bằng cách là giúp cho họ làm việc cùng với nhau, you would solve this unhealthy competition. thì bạn sẽ giải quyết được cái sự cạnh tranh không lành mạnh này. Doesn't mean the competition will disappear. Điều đó nó không có nghĩa là cái sự cạnh tranh nó sẽ biến mất, but it will be productive. nhưng mà nó sẽ trở nên năng suất hơn. They will not end up hurting each other. Thì họ sẽ không có làm tổn thương nhau. Why? Because they both want to reach one task or one goal. Bởi vì tại sao Mông? Là bởi vì họ sẽ cùng nhau hoàn thành cái mục tiêu, tập trung vào một mục tiêu, on the hoàn thành nhiệm vụ. long term goal, và về cái mục tiêu dài hạn you are forcing kind of them thì bạn sẽ gọi là ép to plant seeds because they are working together. Mình ép họ gieo hạt bởi vì họ đang làm việc cùng với nhau. By planting seeds, bằng cách gieo hạt, no one will know what will happen later, but for sure good result is coming to come. Thì không ai biết được là chuyện gì sẽ xảy ra sau đó, nhưng mà chắc chắn một điều là kết quả tốt nó sẽ đến. And these results, và những cái kết quả này, will take them to a better place. Sẽ đưa họ đến một cái nơi tốt đẹp hơn. Better situation, promotion, good work. That's what I mean. Và và họ sẽ có được cái thăng chức nè, có được công việc tốt nè. So this was one example when we twist our mind and try to do something unusual. Thì đây là một cái ví dụ mà khi mà chúng ta xoay chuyển cái tâm trí của mình và chúng ta cố gắng thử một cái điều gì đó nó bất thường, nó không bình thường. That could be in a professional life. Điều đó cũng có thể làm trong cuộc sống cá nhân, cho cuộc sống chuyên nghiệp của mình. But the cool thing about this tool, và cái điều tuyệt vời về công cụ này it's applicable for all areas of our life. Là mình có thể áp dụng trong những cái khía cạnh khác trong cuộc đời của mình. For example, ví dụ,
Have you ever had a friend Bạn có bao giờ có một người bạn who is very greedy and doesn't like to spend money? là rất là tham lam và không muốn chi tiền? Did you know that you can use the unexpected strategies to make him plant seeds for generosity? Bạn có biết là bạn có thể sử dụng những cái chiến lược bất ngờ này bông để giúp anh ấy gieo hạt cho cái sự hào phóng Maybe you hay không? talk to him many times about money comes from sharing. Có thể là bạn nói với anh ấy rất là nhiều lần về cái việc mà tiền nó đến từ cái việc chia sẻ. Or maybe you explained about seed system many times. Hoặc là có thể là bạn sẽ giải thích về cái hệ thống gieo hạt rất là nhiều lần cho anh ấy. But you still feel like he or she really not very comfortable giving away money. Nhưng mà bạn vẫn có cái cảm giác là anh ấy không thực hoặc là cô ấy không thực sự thoải mái khi mà cho tiền đi. And you really want to help him to get more money in his life, right? Và bạn thật sự muốn giúp đỡ người này, người bạn của mình có được nhiều tiền hơn trong cuộc đời của của anh ấy. How can we apply this life tool here? Như vậy thì làm thế nào mình có thể áp dụng cái công cụ này ở đây? For example, you can invite her or him to dinner. Thì ví dụ như bạn có thể mời anh ấy hoặc cô ấy đi ăn tối. And you say, today it's my treat. Please guys come. I want to have some nice time and have dinner together. Thì bạn có thể nói là hôm nay là tôi sẽ đãi nha. Các bạn hãy đến bởi vì tôi muốn có cái thời gian vui vẻ với nhau, chúng ta ăn tối cùng nhau. And after you have a delicious dinner, sau khi mà bạn có một bữa ăn tối ngon miệng, and the check comes and you need to pay. Cuối cùng thì nhân viên mang phiếu tính tiền đến và bạn cần phải trả tiền. I know what you are thinking. You are not going to run away and let him plant. No. Tôi biết bạn đang nghĩ gì. Bạn sẽ không bỏ chạy. We have another unexpected strategy. Chúng ta sẽ có một cái chiến lược bất ngờ khác. You can, for example, put the money or the credit card. Ví dụ như bạn có thể đặt tiền hoặc là thẻ tín dụng. And you hand it to him. You say, could you please give it to the waiter? I need to go to the restroom. Vào tay của anh ấy và nói rằng là anh có thể giúp đưa nó cho người phục vụ được không? Tôi cần đi vệ sinh. So even he is not aware of that, he planting seeds because he's giving the money. Và ngay cả khi mà anh ấy không nhận thức được là anh ấy đang gieo hạt bởi vì anh ấy đang đưa tiền cho cái người phục vụ. But by doing this action, nhưng mà bằng cách mà làm cái hành động này á, he will be planting seeds. Thì anh ấy sẽ đang gieo hạt. So this will be unexpected way to help someone. Thì đây là một cái cách mà gọi là bất ngờ để mà mình giúp đỡ người khác. And let's stop for a second and imagine how fun and cool is this. Bây giờ chúng ta sẽ hãy hình dung ha, thì là cái điều này nó vui vẻ và nó thú vị như thế nào. And remember, with the motivation of a true leader, of love and care about someone else. That's how we do it. Và hãy nhớ rằng 4 cái động lực của một nhà lãnh đạo thực sự là về cái tình yêu thương và cái sự quan tâm chăm sóc tất cả mọi người. Many times with Maitri, for example. Đó là lý do là tại sao chúng ta làm cái điều này. Tôi đã làm cái điều này rất là nhiều lần với Maitri. Ví dụ là với Maitri, for you who don't know him. Thì Maitri với những bạn mà chưa biết cậu bé đó, is my son. Maitri là con trai của tôi. He is a few months old. Cậu bé được vài tháng tuổi. And obviously he doesn't know about seed and I cannot teach him easily about seeds. Và rõ ràng là do cậu bé nhỏ quá nên không biết gì về hạt giống và tôi cũng không thể nào dạy cậu bé về hạt giống được. And this is another way how we can use the unexpected strategy. Thì và đây là một cái cách khác để chúng ta có thể sử dụng những cái chiến lược bất ngờ. We can use it when we want to help someone. Chúng ta có thể sử dụng nó khi mà chúng ta muốn giúp đỡ ai đó who physically is not able to plant, like to think about seeds. Mà cái người mà về mặt thể chất thì không thể nào mà gieo hạt giống, và và cũng không nghĩ về hạt giống. Nếu bạn có con, you know that you wish the best for them, right?
Và bạn biết rằng là bạn mong ước những điều tốt nhất cho con của mình, đúng không? And if you know seed system, Và nếu như bạn biết về hệ thống hạt giống you are really excited to teach them about it. thì bạn thật sự rất là hào hứng để mà dạy cho con của mình về điều đó. Because we all know that we cannot plant seeds for someone else. Bởi vì tất cả chúng ta đều biết rằng là mình không thể nào mà gieo hạt cho người khác được. But we can help them to plant seed for them, like they plant seeds for themselves. Thì chúng ta có thể giúp họ gieo hạt giống cho chính cho And họ this is như là perfect họ gieo cho chính place họ. when we can use the unexpected strategy. Thì đây là cái lúc mà rất là hoàn hảo để mà chúng ta có thể sử dụng cái chiến lược bất ngờ này. And I myself tried this and keep trying it every day. Và tôi đang thử những cái cách này Bôn, và tôi cố gắng thử mỗi ngày. When Maitri was born, Khi mà Maitri được sinh ra, he had some health problems. Cậu bé có một số vấn đề về sức khỏe. And in deep down my heart, Và sâu thẳm trong trái tim của tôi, I really wished I can plant seeds for him to see him in better health. thì tôi ước gì mình có thể gieo hạt cho con của mình để nhìn thấy thằng bé có được cái sức khỏe tốt hơn. And at the same time, I know that he must plant these seeds, right? Đồng thời tôi cũng biết rằng là cậu bé phải tự mình gieo hạt, đúng không? And he is few months, like physically he cannot go and help someone else in his health. Và cậu bé thì mới có vài tháng tuổi nên về mặt thể chất cậu bé không thể nào mà đi ra giúp đỡ một ai đó. And here was the perfect time to use the skillful means. Và khi mà và đây là cái thời điểm tốt hoàn hảo để mà chúng ta sử dụng những cái phương tiện khéo léo, cái phương pháp khéo léo. Thì những gì mà tôi làm á, we made very fun time feeding the birds together. Là chúng tôi dành cái thời gian vui vẻ để mà cho những cái con chim nó ăn cùng với nhau. So I would carry him. Vì vậy mà tôi sẽ đưa bé and go and fill the bird feeder. Đi cho thức ăn vào khay cho chim ăn. I would take his hand and put the seeds inside the container. Tôi cầm tay bé và đặt những cái hạt thức ăn vào trong khay chứa. And also take his hand and together hang it on the tree. Đồng thời cầm tay của bé và cùng treo cái khay thức ăn đó lên trên cây. And we'll celebrate this moment when it's there and make him be happy, like kind of quick coffee meditation. Và chúng tôi chúc mừng cái khoảnh khắc này, làm cho bé vui vẻ, giống như một loại thiền cà phê nhanh. And we would wait and see the birds coming and eat. Và chúng tôi chờ đợi những chú chim đến ăn. In this case, I helped Maitri to plant tiny seeds for saving life and offering food for the birds. Trong trường hợp này, tôi đã giúp Maitri gieo những cái hạt giống nhỏ để cứu mạng sống và cung cấp thức ăn cho lũ chim. And many other things like that. Và nhiều việc khác tương tự như vậy. For example, I would hold his hand when he gives some food or drink to Seiji or to friends. Thì ví dụ như là tôi sẽ cầm tay thằng bé khi mà cho thằng bé nó cầm thức ăn hoặc nước uống đưa cho Seiji hoặc là những bạn bè. And this is a skillful way to make him plant tiny seeds. Thì đây là một cái cách khéo léo để mà giúp cho thằng bé gieo những cái hạt giống nhỏ nhỏ. And make it like a lot of fun and celebrate the moment. Và làm cho nó trở nên rất là vui vẻ, biến nó rất là vui vẻ và chúc mừng cái khoảnh khắc đó. As a coffee meditation action. Và xem giống như là đây là một cái hành động thiền cà phê. If you are a parent, this life tool is super useful every day long, all day long. Thì nếu mà bạn là cha mẹ thì cái công cụ này nó sẽ là rất là siêu hữu ích và trong suốt cả một ngày dài. It helps us to expand our mind to find. Thì nó sẽ giúp mở rộng cái tâm trí của chúng ta để mà tìm kiếm. To find unexpected or unusual ways.
để khám phá ra những cái cách mà gọi là bất thường, những cái cách mà không bình thường, hoặc là những cái cách bất ngờ. With the motivation of care and love for people around us. Với một cái động lực là mình quan tâm và mình và cái tình yêu thương của mình dành cho những người xung quanh mình. And again, I will emphasize on one idea. Và một lần nữa tôi muốn nhấn mạnh một cái ý tưởng, that no matter what you do, cho dù là bạn làm gì đi nữa, if you are a head of a company, nếu bạn là lãnh đạo của một công ty, or a mother or a father, hoặc là người cha, người mẹ, or you have your own business and you are starting up now, hoặc là bạn đang có một cái công việc kinh doanh riêng của mình, hoặc là bạn đang khởi nghiệp you hiện tại, can be the automatic leader. Bạn có thể trở thành một lãnh đạo tự động. And you can help everyone around you. Và bạn có thể giúp đỡ mọi người xung quanh mình. This was 3 examples how we can use the skillful means. Đây là 3 cái ví dụ mà chúng ta có thể sử dụng và những cái phương pháp khéo léo. And really I want today to give more and more examples to get a taste. Và ngày hôm nay tôi muốn cung cấp thêm nhiều cái ví dụ hơn nữa để mà cho các bạn có thể thử. And to learn together how we can apply it in all areas of our lives. Và chúng ta cùng với nhau học hỏi về là làm thế nào để áp dụng được nó vào trong tất cả các khía cạnh trong cuộc đời của mình. Because I want all of us by the end of this hour, bởi vì tôi muốn tất cả chúng ta vào cuối cái giờ học này to master this technique, là mình thông thạo được cái kỹ thuật này, and start to apply it right away after this class. Và bắt đầu áp dụng ngay lập tức sau khóa học này. So let's go a little bit in a personal example for me. Bây giờ chúng ta I'd like to share with you. Đi vào một cái ví dụ cá nhân mà của tôi ấy, tôi muốn chia sẻ với các bạn. It represents a big moment of my life. Đó là cái khoảnh khắc trọng đại trong cuộc đời tôi. A tiny little unexpected strategy. Một cái chiến lược bất ngờ nho nhỏ. Had a huge effect on me. Có một cái ảnh hưởng rất là lớn đến tôi. And I can say it saved and changed my life. Và tôi có thể nói rằng là chiến lược đó đã cứu và thay đổi cuộc đời tôi. I want to share it with you. Tôi muốn chia sẻ nó với bạn. Because I want to put the light on how useful can this life tool be. Bởi vì tôi muốn nhấn mạnh một điều là cái cuộc sống này có thể hữu ích như thế nào. I was not the one who did this strategy. Tôi không phải là người thực hiện cái chiến lược này. I was the one who benefited from that. Mà tôi là người được hưởng lợi từ điều đó. So in 2013, đó là vào năm 2013, I was getting ready to finish my PhD studies. Lúc đó tôi chuẩn bị hoàn thành cái chương trình học tiến sĩ của mình. It took me 5 years to get there. Tôi đã mất 5 năm để đạt được điều đó. 5 years of hard work in different language. 5 năm làm việc chăm chỉ bằng các ngôn ngữ khác nhau. In a new country, new people. Ở một cái đất nước mới, những cái con người mới. And I was very proud of my work. Và tôi rất tự hào về cái công trình của mình. I did a research which was done for the first time. Và tôi đã thực hiện một cái nghiên cứu lần đầu tiên. If you are interested in knowing the title, I can share it with you now. Nếu bạn quan tâm muốn biết cái tiêu đề của cái nghiên cứu này thì tôi có thể chia sẻ với các bạn. It was about curricula and classroom management. Đó là về cái chương trình giảng dạy và quản lý lớp học. In different cultural environments. Trong các môi trường văn hóa khác nhau.
And I was counting the days. Và tôi đã đếm từng ngày. To reach the moment of the final defense. Để đến cái thời điểm mà tôi bảo vệ luận án tiến sĩ. And see myself in front of my professors. Và nhìn thấy mình đứng trước các giáo sư của tôi. Discussing the topic and graduating as a doctor. I mean PhD holder. Để thảo luận về cái chủ đề và tốt nghiệp với tư cách là một tiến sĩ. In 2013, it was a very critical moment back home in Syria. Năm 2013 là một cái thời điểm rất là quan trọng trong quê nhà ở Syria. And as many of you know, it was very bad war happening that time. Nhiều người trong số các bạn có thể biết đó là chiến tranh đã xảy ra ở Syria vào cái thời điểm đó, nó rất là tồi tệ. And by finishing my PhD in foreign country, và nếu như tôi hoàn thành cái chương trình tiến sĩ ở nước ngoài, Romania in my case, ở Romania ở trong cái trường hợp của tôi, finishing the studies means canceling the student visa and I have to go back home. Kết thúc cái việc học đồng nghĩa với việc là cái hủy bỏ cái visa du học và tôi phải quay về nhà nước. Anyway, going to the moment of the final approval for my research. Dù sao thì cũng sắp đến cái thời điểm phê duyệt cuối cùng cho cái nghiên cứu của tôi. And as I've told you, I was so excited to get the, I don't know, excellent results. Như tôi đã nói với các bạn là tôi rất là vui mừng để mà chờ đợi nhận được cái kết quả xuất sắc. I surprisingly found a very bad report from my professor. Và tôi đã rất là ngạc nhiên khi mà nhận thấy cái báo cáo rất là tệ từ giáo sư của tôi. Saying that the thesis is very bad and doesn't qualify for the defense. Nói rằng là cái luận án của tôi nó rất là kém và không đủ điều kiện để bảo vệ. And that means that I need to stay in the country and repeat the work. Điều đó có nghĩa là tôi cần phải ở lại cái đất nước đó và lặp lại cái công việc nghiên cứu. For that moment, it was a huge shock in my life. Khoảnh khắc đó là một cái cú sốc lớn trong cuộc đời tôi. My self-confidence has broke and I felt sad. Sự tự tin của tôi bị sụp đổ và tôi cảm thấy buồn. And angry, to be honest. Và tức giận, thành thật mà phải nói như vậy. I didn't accept that. Tôi không chấp nhận điều đó. And I was reading again and again all these reports. Tôi đã cố gắng giải quyết nhiều lần tất cả những cái báo cáo này. And then I went to talk to my professor. Và sau đó là tôi đã đến nói chuyện với các giáo sư của tôi. I've told him, I don't understand. You say it's bad. I need to stay another 3 years. Repeat the whole work. Tôi đã nói với ông ấy là tôi không hiểu là thầy nói không tốt và tôi cần phải ở lại thêm 3 năm, phải lặp lại toàn bộ cái việc nghiên cứu này. And again, I was also surprised when other professors agreed on that. Một lần nữa đó thì tôi cũng rất là ngạc nhiên khi mà một giáo sư khác cũng đồng ý với điều đó. He told me one thing that time I didn't understand immediately. Thì ông ấy có nói với tôi một điều mà vào thời điểm đó thì tôi lại không có hiểu ngay lập tức. He said, in few months you will thank me and you will understand why I do that. Thì ông ấy nói rằng trong vài tháng sau thì là cô sẽ cảm ơn chúng tôi và cô sẽ hiểu được my professor những gì was tôi very làm. famous academic leader in the country. Thì những giáo sư của tôi là một trong những nhà lãnh đạo học vụ rất là nổi tiếng ở đất nước đó. And when days passed and I repeated the work. Và rồi thời gian lại trôi qua, là tôi lại lặp lại công việc của mình. I realized he was using the unexpected strategies with me. Và tôi đã nhận ra rằng là ông ấy đã sử dụng những cái chiến lược bất ngờ đối với tôi. He skillfully, ông ấy rất là khéo léo, give me an extension of stay 3 years in the country. Để mà cho tôi là mở rộng cái thời gian kiểu mà gia hạn cái thời gian ở lại 3 năm của mình. Bởi vì ông ấy không muốn tôi đi vào cái đất
đất nước mà đang có chiến tranh. He literally saved me because if I went home, I might have been dead by now. Thì ông ấy đã cứu tôi không? Bởi vì nếu mà tôi về nhà vào lúc đó thì có thể là tôi đã chết rồi. When I went back to him, he said. Thì khi mà tôi quay trở lại gặp thầy á, he said, I know you can do a lot in this life. Thì thầy mới nói rằng á, là tôi có thể làm được rất là nhiều thứ trong cuộc đời này. And now it's your turn. Go find a job, start a new life. Oh no, I feel like. Và bây giờ đến lượt em phải đi tìm công việc và bắt đầu cuộc đời mới. His skillful means. Và ông ấy rất là khéo léo. By pretending that the thesis is not good. Bằng cách là giả bộ rằng cái chuyên đề đó nó không có được tốt. Cái bài tốt nghiệp của tôi nó không tốt. And giving the academic proofs why he wants me to repeat it. Bằng cách là đưa ra những cái bằng chứng về mặt học thuật á, là tại sao ông ấy muốn tôi phải làm lại cái công việc đó. Unfriendly by that time. Thì thấy nó có vẻ như là nó không có thân thiện ở thời điểm like đó. A lie for me. Là nó giống như là một cái lời nói dối đối với tôi. It was an unexpected strategy because he knew. Và đó là một cái chiến lược bất ngờ bởi vì ông ấy biết rõ. As a leader. Là một lãnh đạo á. He knew and saw maybe the better place waiting for me. Ông ấy biết rõ là một cái nơi tốt hơn, tốt hơn and dành he had cho tôi. Enough love in his heart. Và ông ấy đã có cái tình yêu đủ lớn ở trong trái tim mình. To give me the tool and instrument to get to that place. Để cung cấp cho tôi công cụ và dụng cụ để đi đến cái nơi tốt đẹp đó. He gave me the legal stay, the reason why I can stay. Ông ấy đã cho tôi một cái lý do hợp pháp tại sao mà tôi có thể ở lại. He made me one of his assistant. Ông ấy đã biến tôi thành trợ lý của ông ấy. So I plant seeds of teaching. Vì vậy mà tôi gieo hạt giống dạy học. Maybe he didn't know where this road will take me. Có lẽ là ông cũng không biết con đường này sẽ đưa tôi đi đến đâu. But as a quality of a leader. Nhưng mà phẩm chất của một nhà lãnh đạo á. He saw the potential and he helped me get there. Ông ấy đã nhìn thấy cái tiềm năng ở trong tôi và ông ấy đã giúp tôi đi đến đó. And this action has changed my life completely. Và cái hành động này nó đã hoàn toàn thay đổi cuộc đời của tôi. I ended up working for one of the most famous international organization for human rights. Và cuối cùng thì tôi được làm việc ở trong một cái tổ chức quốc tế rất là nổi tiếng về nhân quyền. And I get to meet DCI Global in Romania because I was there. Và tôi đã có cơ hội được gặp DCI ở Romania bởi vì tôi có mặt ở đó. So this story vào thời điểm đó. Is showing us. Thì cái câu chuyện này á, nó cho chúng ta thấy á, a different perspective from different side. Một cái góc nhìn khác từ một phía khác. How important this action can be in changing people's life. Là cái hành động này á, nó quan trọng như thế nào trong việc mà thay đổi cuộc đời của một con người. I'm very grateful for him. Tôi rất biết ơn người thầy của mình. And then when I learned in DCI that this is a life tool we teach. Và khi tôi biết là tôi sẽ dạy cái công cụ cuộc sống này trong khóa học DCI này. I remembered him and I had this feeling of gratitude. Tôi lại nhớ đến người thầy của mình và tôi có cảm giác biết ơn. For my professor and I really want to do this skillful means with everyone to help them. Dành cho cái người giáo sư của tôi và tôi thực sự muốn áp dụng cái phương tiện khéo léo này để cho mọi người để giúp đỡ họ. Because I myself know how does it feel to be helped in this way. Bởi vì bản thân tôi biết rõ cái cảm giác nó như thế nào khi mình được giúp đỡ theo cái cách này. I'm just inviting you to think during this nice time together.
tôi mời bạn cùng suy nghĩ trong cái khoảng thời gian tốt đẹp này cùng với nhau. And to see if we can find chances every day to plant these seeds. Là để xem chúng ta có thể tìm kiếm những cái cơ hội mỗi ngày để gieo cái hạt giống này. One important thing when we do the skillful mean, thì một cái điều quan trọng khi mà chúng ta làm cái sử dụng cái phương pháp khéo léo the cool part of it. Và tôi thấy rằng ở Bôn có một cái phần rất là tuyệt vời về nó. That we apply it silently. Đó là chúng ta áp dụng một cách lặng lẽ. We don't go to tell people, oh look, I'm doing an expected strategy for you. Chúng ta không có làm cái việc là mình đi nói cho người khác nè, tôi đang làm cái chiến lược bất ngờ này dành cho bạn nè. Chúng ta không làm điều như vậy. And we are driven by our pure motivation to help, right? Và chúng ta dùng cái động lực thuần túy tinh khiết của mình để dẫn dắt chúng ta để giúp đỡ người khác. Planting these seeds silently. Và nhưng mà khi mà gieo cái hạt giống một cách lặng lẽ, not only will help others, nó không chỉ giúp đỡ người khác, ultimately it's helping ourselves, mà cuối cùng đó lại giúp đỡ chính chúng ta. Isn't it cool? Điều đó có tuyệt vời không ạ? This action will ripen, I think, in our life. Và cái hành động này nó sẽ nảy mầm, tôi nghĩ là trong cuộc đời của chúng ta theo nhiều cách khác nhau. And I have been thinking to find like what would be the flowers coming from this seed. Tôi đã suy nghĩ về những cái bông hoa mà nó đến từ cái hạt giống này nó sẽ là gì. And I guess the most important will be, và tôi nhận thấy đó là điều quan trọng nhất nó sẽ là that we will get help at the perfect time. Là chúng ta sẽ nhận được cái sự trợ giúp vào cái thời điểm hoàn hảo. If a problem will come to our life, nếu một vấn đề đến trong cuộc đời của chúng ta, we will get the needed help in the perfect and right time. Chúng ta sẽ nhận được cái sự trợ giúp cần thiết trong cái thời điểm hoàn hảo và nó sẽ đến đúng lúc. Also, if an opportunity will arise in our life, và ngoài ra nếu có một cái cơ hội nảy sinh trong cuộc sống của chúng ta, we will get the needed help to take advantage and to use this opportunity. Thì chúng ta sẽ nhận được cái sự trợ giúp cần thiết để tận dụng và sử dụng được cái cơ hội này. I think this makes the life tool very, very practical and deep to apply. Tôi nghĩ rằng cái điều này nó làm cho cái công cụ này nó rất là thực tế và sâu sắc để áp dụng. Don't you think so? Bạn có nghĩ như vậy không? And as I've told you before, như tôi đã nói với bạn trước đó, it's applicable for all situations in our lives. Nó có thể áp dụng trong mọi cái tình huống trong cuộc sống của chúng ta. For example, I do it with Seiji when he starts to get stressed. Ví dụ như tôi áp dụng điều này với Seiji khi anh ấy bắt đầu căng thẳng. So I would distract him. I like tell him, "Oh, could you please hold my tree and play with him a little bit? I need to do something." Vì vậy mà tôi sẽ đánh lạc hướng anh ấy. Ví dụ như tôi nói với anh ấy, anh có thể giữ my tree và chơi với thằng bé một chút được không? Em cần phải làm by playing with my tree and having fun. Và vì vậy mà bằng cách chơi với my tree và có thêm niềm vui. So he would get distracted from his stress, kind of. Lúc đó anh ấy sẽ thoát khỏi cái sự căng thẳng vào thời điểm đó. So he would stop planting the anger seeds. Và anh ấy sẽ dừng gieo những cái hạt giống xấu. And he would not notice. Maybe now he will notice after this class. That because I really care about him and want him to be happy, I'm just inventing any chance to distract him from the bad emotions. Thì bởi vì tôi thật sự quan tâm về anh ấy và muốn anh ấy vui vẻ, tôi tìm ra những cái cơ hội để mà tìm cách giúp anh ấy thoát khỏi cái trạng thái cảm xúc tồi tệ. You guys feel free to apply any way that serves you in your life.
Và hãy cảm thấy là mình tự do áp dụng bất kỳ cách nào mà nó có thể giúp bạn trong cuộc đời của bạn. So, to conclude what we said till now, thì bây giờ chúng ta hãy kết luận về những cái gì mà chúng ta đã nói đến giờ skillful phút này. means or unexpected strategies Về những phương pháp khéo léo hay là chiến lược bất ngờ is our tool là một cái công cụ to help us giúp đỡ chúng ta in our leadership journey. Trong cái hành trình và lãnh đạo. We can use it Chúng ta có thể sử dụng nó when other conventional methods had failed, khi mà những cái phương pháp thông thường khác là thất bại, or when people around us are not open yet to learn about seeds, hoặc là khi những người xung quanh chúng ta là chưa có sẵn lòng mở lòng để học hỏi về hạt giống, or not able to plant seeds like a baby, an old person, hoặc là họ không thể nào mà có thể đi gieo hạt được, như là một đứa bé hoặc là những người già cả. And we do that because we really care to take people to a better situation out of our loving heart. Và chúng ta làm điều đó là bởi vì chúng ta thật sự là quan tâm đến cái việc là đưa mọi người đi đến một cái nơi tốt đẹp hơn, đến từ And I know tâm của guys, mình, by now yêu you thương của might mình. have many questions in your mind. Và tôi đoán là hiện tại các bạn cũng có rất là nhiều cái câu hỏi trong So tâm trí. I prepared the most frequently asked questions Và tôi chuẩn bị share một with cái you. câu hỏi mà được hỏi nhiều nhất để chia sẻ với các bạn. So first question might appear in our mind after this live tool. Và cái câu hỏi đầu tiên là nó xuất hiện trong tâm trí của chúng ta sau khi học cái công cụ này. Is are you planting bad seeds if you lie to help someone? Là liệu chúng ta có đang gieo cái hạt giống xấu khi mà chúng ta nói dối để mà giúp đỡ người khác hay không? Did my professor lie when he said I needed to redo the work? Giống như là cái vị giáo sư của tôi đã nói dối khi ông ấy nói rằng là tôi cần phải làm lại cái công việc của mình, cái bài luận văn tốt nghiệp của tôi, cái bài nghiên cứu của tôi. It might look like that. Thì có lẽ là trông nó giống như là như thế. But it's not the real intended lie. Nhưng mà nó không phải là một cái chủ đích thật sự trong cái việc nói dối đó. In this situation, we weigh the damage and the benefit. Thì trong cái tình huống này chúng ta sẽ đo lường cái sự gọi là lợi và hại. And very skillfully, and we need to be very aware. Và phải rất là khéo léo, chúng ta cần phải nhận thức được. Not to have the intention of lying in our mind. Là mình không có cái chủ đích nói dối trong tâm trí của mình. One more question can appear. Và một câu hỏi khác có thể xuất hiện. Can a person who is not aware plant seeds? Liệu cái người mà họ không có cái nhận thức về cái việc gieo hạt á, does my tree really plant seeds when he put the bird feed? Như là my tree có thật sự gieo hạt khi mà cho chim ăn hay không? Yes, they do. Có, bé có gieo hạt. Because the action plant seeds. Bởi vì cái hành động là cũng là đang gieo hạt giống. And we keep planting these tiny seeds, one day they will create big change. Và nếu chúng ta tiếp tục gieo những cái hạt giống nhỏ bé này thì vào một cái ngày nào đó nó sẽ tạo ra một cái sự thay đổi lớn. One more question you might have, do I need to have a perfect motivation? Và một câu hỏi khác đó mà bạn có thể có đó là liệu tôi có một cái động lực cần một cái động lực hoàn hảo hay không để mà làm cái hành động này? Not necessarily to have 100% loving motivation. Thì nó không nhất thiết là mình phải có một cái động lực yêu thương 100%. You can have 80%, 70%. Bạn có thể có là chỉ cần sử dụng, có thể là sử dụng là khoảng 80, But 70%. it's good to be aware of that and to remind yourself. Nhưng mà điều tốt là mình hãy nhận thức về điều đó và luôn luôn nhắc nhở bản thân mình that you are doing to help. Là mình đang làm việc đó để giúp đỡ.
Maybe the last question I can think of. Và có thể là câu hỏi cuối cùng mà tôi có thể nghĩ đến là What I cannot find any skillful way to help? liệu là nếu mà tôi không thể nào tìm được một cái cách khéo léo để giúp đỡ thì sao? You can do coffee meditation Thì bạn có thể thiền cà phê on a skillful leader around you. Về những cái người lãnh đạo mà khéo léo ở xung quanh bạn. And don't worry, if you fail, và đừng có lo lắng nếu như bạn thất bại. remember that you tried. Và hãy nhớ rằng là bạn đã thử. And this trying plant seeds. Và cái việc thử này, cái việc cố gắng của bạn là cũng đang And no seed is going to be wasted. Và không có cái hạt giống nào là sẽ bị phí phạm cả. So you never know. Keep trying. Thì bạn cũng sẽ không biết được trước được đâu. Hãy cứ tiếp tục cố gắng. And now I want to guide you guys through a very quick action plan. Và bây giờ tôi muốn là hướng dẫn bạn thông qua một cái kế hoạch hành động nhanh. Personally, I enjoy sharing with you. Về mặt cá nhân, tôi rất là tận hưởng cái việc chia sẻ với các bạn. But my main goal is to make it practical and to encourage you to practice it. Nhưng mà mục tiêu chính của tôi là làm cho nó trở nên thực tế và có động lực để mà bạn có thể động viên bạn để bạn thực hành nó. So I invite you now to close your eyes. Và bây giờ tôi mời các bạn tất cả chúng ta hãy nhắm mắt lại. And take a moment. Và hãy dành một to khoảnh think khắc or to remember someone in your company, family or friends. Để mà mình nghĩ hoặc là mình nhớ về một ai đó trong công ty của mình hoặc là gia đình của mình, bạn bè của mình. This person is in a trouble or in a problem. Cái người này là đang gặp rắc rối, đang có vấn đề. And you have tried so many solutions and no way to help. Và bạn đã cố gắng thử rất là nhiều cái giải pháp nhưng mà không có cái cách nào để giúp đỡ người này được. Let's expand our mind a little bit and think for a Bây giờ minute. chúng ta hãy mở rộng cái tâm trí của mình thêm một chút nữa và hãy suy nghĩ trong 1 phút of how we can find a skillful way to help. Về cái cách mà chúng ta có thể, về cái cách khéo léo mà chúng ta có thể giúp đỡ được. Just think about it. Hãy nghĩ về điều này. Think about unexpected strategies. Nghĩ về những cái chiến lược bất ngờ. Now open your eyes. Bây giờ thì bạn hãy mở mắt ra. I left you with this little exercise. Tôi để cho các bạn về cái bài tập thực hành cái bài tập and nhỏ I hope này. And I really invite you to give it more time after this class. Và tôi hy vọng và tôi cũng mong bạn là hãy dành thời gian nhiều hơn sau cái lớp học này. If you thought of someone, nếu mà bạn nhìn thấy ai đó, spend some time and think about unexpected strategy to help them. Thì bạn hãy dành thời gian nếu bạn nghĩ về ai đó thì bạn hãy dành thời gian và hãy nghĩ về cái chiến lược bất ngờ để giúp họ trong ngày hôm nay. Let's start with very small action, like the bird feed. Hãy bắt đầu bằng một cái hành động rất là nhỏ, giống như là mình cho chim ăn chẳng hạn. I'm sure you can find. Thì tôi chắc chắn rằng bạn có thể tìm ra được cái cách đó. This is a learned skill, comes by practice. Thì đấy là những cái kỹ năng có thể học hỏi được thông qua cái việc thực hành. And even a tiny moment like now, và ngay cả trong cái khoảnh khắc mà nhỏ will này, make us master this practice and become skillful thì in trong những khoảnh applying khắc nhỏ như thế này, nó cũng làm cho chúng ta trở nên thông thạo về cái cách thực hành này và trở thành một cái trở nên khéo léo hơn khi mà mình áp dụng. And let me finally ask you a question.
Và hãy để tôi đặt câu hỏi cuối cùng, đặt câu hỏi cho các bạn What if there is no problem là that you cannot solve in a creative way? mà bạn không thể giải quyết theo cái cách sáng tạo. Can you Thì sao? imagine Chúng ta có thể tưởng tượng how it would feel bạn có cảm giác như thế nào to be a skillful leader? khi mà trở thành một nhà lãnh đạo khéo léo. I think it's worth it to try. Tôi nghĩ điều này rất là đáng để bạn thử. And I really invite you to practice it and try it yourself and be the skillful leader. Và tôi thực sự là mời bạn thực hành nó và tự mình thử cái chiến lược này và trở thành nhà lãnh đạo khéo léo. Thank you so much for listening tonight. Cảm ơn bạn rất nhiều vì đã lắng nghe bài học hôm nay. It was a great pleasure for me. Đây là một niềm vui lớn đối với tôi. And stay tuned to the next live too. Và hãy nhớ theo dõi công cụ cuộc sống tiếp theo. And also a little hint, in live tool number 11, và một bật mí nhỏ cho các bạn là trong công cụ cuộc sống số 11, Geisha Michael will be taking you deeper Geisha Michael sẽ đưa bạn đi sâu hơn in the skillful means. Trong cái phương pháp khéo léo này. Thank you one more time. Cảm ơn các bạn một lần nữa. Thank you for the translators who made this speech available in many languages. Và cảm ơn các phiên dịch đã giúp cho cái bài diễn văn này nó được dịch ra những cái ngôn ngữ khác nhau. Also for the translators who translated the manual you will be reading. Và đồng thời cũng cảm ơn những cái người phiên dịch đã dịch cái cuốn tài liệu mà các bạn đang đọc. Thank you for letting me share this with you. Và cảm ơn đã để cho phép tôi chia sẻ với các bạn. And I see you in the next global event. Và tôi sẽ gặp lại các bạn trong cái sự kiện tiếp theo, toàn cầu tiếp theo. Hi, welcome back to Automatic Leadership. Xin chào các bạn quay trở lại với khóa học lãnh đạo tự động. And we've reached life tool number 10. Và chúng ta đã đến công cụ cuộc sống số 10. And this is called an equal right to success. Với tên gọi là quyền bình đẳng để thành công. And what we've been studying so far. Và những gì mà chúng ta đã học cho đến giờ phút này. You know, the old way to become a leader. Và các bạn đã biết là cách cũ để trở thành một nhà lãnh đạo. You kind of have to work very hard and be very good political person and make everybody happy. Là bạn phải làm việc rất là chăm chỉ và trở thành một nhà chính trị rất là giỏi và làm cho mọi người hạnh phúc. Like to become a leader in America, it's an unbelievable amount of work, like 4 years of hard work. Như trở thành một nhà lãnh đạo ở Mỹ, đó là một khối lượng công việc khổng lồ đến khó tin và giống như là 4 năm làm việc cực lực. And you have to go to many different people and you have to make deals like, oh, if you elect me president, then I will give you some money, or if you elect me president, I will help your company, like that. Và bạn phải đi gặp nhiều người khác nhau và phải đạt được những cái thỏa thuận như là nếu bạn chọn tôi làm tổng thống thì tôi sẽ cho bạn một số tiền, hoặc là nếu bạn bầu tôi làm tổng thống thì tôi sẽ giúp công ty của bạn như thế này. But then we talked about the different kinds of kings, like the king with the golden spaceship. Tiếp theo là chúng ta nói về những vị hoàng đế khác nhau, như là vị vua đến trong con tàu vũ trụ bằng vàng. And he has this strange karma or these strange seeds that everybody wants him to be the leader. Và vị vua có cái nghiệp báo kỳ lạ này, hoặc là có những cái hạt giống kỳ lạ khiến cho tất cả mọi người đều muốn ông ấy trở thành lãnh đạo. And we've been talking about how to plant those seeds. Và chúng ta cũng đã nói về làm thế nào để gieo những cái hạt giống đó. And you know, the main seed we learned is to have fun or to have passion at your work. Và các bạn biết đấy là cái hạt giống chính mà chúng ta đã học ở Bung là chúng ta phải có niềm vui, có đam mê trong cái công việc của mình. And it seems very funny, you know.
that the way to become an automatic leader Và có vẻ như rất là buồn cười Bôn là khi bạn biết rằng cái cách để trở thành một lãnh đạo tự động is just to plant these seeds, and then you don't have to worry about it. thì là mình chỉ đơn giản là mình chỉ dừng gieo những hạt giống đó và mình không cần phải lo lắng về bất kỳ điều gì khác. People will come and ask you, hey, would you like to be the leader of our group? Mọi người sẽ đến gặp bạn và nói là bạn có muốn trở thành lãnh đạo như nhóm của chúng tôi hay không? I think it's especially important in the family, right, Emily, that your husband will say, hey, they'll treat you like the boss and say, oh, where should we go for the restaurant tonight? Và điều đặc biệt đó Bôn là trong gia đình của mình, chẳng hạn ví dụ như Emily chồng của bạn sẽ hỏi bạn rằng là, và họ sẽ đối xử với bạn giống như một người sếp, và hôm tối nay em muốn đi ăn ở đâu? So we can plant the seeds that people want us to be the leader. Thì chúng ta sẽ gieo cái hạt giống để cho mọi người muốn mình trở thành lãnh đạo. And then they invite us to be the leader. Và họ sẽ mời mình trở thành một nhà lãnh đạo của họ. But now we have a new question. Và bây giờ chúng ta có một câu hỏi mới. Okay, now you're the leader, but will you be successful leader or not? Bây giờ bạn đã trở thành lãnh đạo rồi, nhưng bạn có trở thành một nhà lãnh đạo thành công hay không? There are many leaders who are complete failure, right? Bởi vì chúng ta có rất là nhiều nhà lãnh đạo thất bại, đúng không ạ? So in my feeling, I don't want to just be a leader. I want to be a successful leader. Thì trong cái cảm giác của tôi không chỉ là muốn mình trở thành một nhà lãnh đạo mà phải là một nhà lãnh đạo. Tôi muốn trở thành một nhà lãnh đạo thành công. In my life, I started many companies and projects. Trong cái cuộc đời của tôi tôi đã khởi đầu rất là nhiều cái công ty và nhiều dự án. And I enjoy looking back and saying, oh, yeah, that one went very well for 19 years or like that. Và tôi thích nhìn lại những cái thành quả của mình và nói rằng mình có một cái đã làm rất là tốt trong 19 năm. I wasn't just a leader, I was a successful leader. Thì tôi không chỉ là một nhà lãnh đạo mà còn là một nhà lãnh đạo thành công. And I don't think it makes a difference whether you're talking about a small company or a big thing like supplying all the electricity to a whole city. Thì tôi không nghĩ rằng nó sẽ tạo ra một cái sự khác biệt, cho dù là bạn đang nói về một công ty nhỏ hay là những cái điều lớn lao như là mình cung cấp điện cho cả một thành phố. So making a small coffee shop is one thing, but making electricity for the whole city is a different thing. Thì chúng ta tạo ra một cái quán cà phê nhỏ hay là một điều là một thứ, và nhưng mà mình cung cấp điện, tạo ra điện cho cả một thành phố lại là một cái điều khác. But there seems to be special seeds to make a team work together. Nhưng mà dường như nó có những cái hạt giống rất là đặc biệt để cho đội ngũ của mình làm việc cùng với nhau. So we're going to start talking now about deeper seeds. Thì bây giờ chúng ta sẽ nói về những cái hạt giống sâu sắc hơn. Already, the idea of having a lot of fun and passion while you do your job will plant the seeds to become a leader. That's already pretty deep, I think. Thì cái ý tưởng về cái việc là chúng ta có nhiều cái niềm vui và có nhiều cái đam mê trong lúc mình làm tốt công việc của mình, nó sẽ gieo cái hạt giống để mình trở thành lãnh đạo, thì điều đó cũng đã rất là sâu sắc rồi, tôi nghĩ vậy. But what's the seed to have a really successful team of people work together? Nhưng cái hạt giống mà để có một đội ngũ mà thực sự thành công mà làm việc cùng với nhau là gì? And the same with the family. Và đối với gia đình thì cũng vậy. Wouldn't it be nice to have a successful family? Thì cái nó rất là tuyệt vời khi mà chúng ta có một gia đình thành công. Everyone in the family loves each other. Mọi người trong gia đình thì yêu thương nhau. Everybody's working towards the same goals together. They feel very like a family. Thì mọi người làm việc cùng với hướng về cùng một cái mục tiêu và họ cảm giác giống như là một gia đình vậy. So there are special seeds to get that close, cooperating family feeling at home and in your company. Vì vậy, có những cái hạt giống đặc biệt để có được cảm giác gia đình gần gũi, hợp tác ở nhà và trong công ty của bạn. So there's one kind of seeds that you can plant to have a beautiful team. Thì có một cái hạt giống đặc biệt mà bạn có thể gieo để có một cái đội ngũ rất là tuyệt vời.
And to be the leader of a beautiful team it's a real pleasure. Thì trở thành một nhà lãnh đạo của một đội ngũ tuyệt vời thì đó là một cái niềm vui nó rất là thực sự, nó rất là thật. And I have these seeds nowadays. I just have beautiful teams that I'm working with. Và tôi cũng có cái hạt giống này, và hiện tại tôi đang có một cái đội ngũ rất là tuyệt vời mà tôi làm việc cùng với họ. Just the translators that I can see for this talk. Ví dụ như là những người phiên dịch mà cho trong cái buổi nói chuyện này chẳng hạn. From Vietnam. Từ Việt Nam. I can see Malaysia. I can see. Tôi có thể nhìn thấy Mã Lai. Emily from Taipei, I think. Taichung. Yeah. Emily từ Taichung. It's a great team. Đài Trung. Đó là một đội ngũ tuyệt vời. I can see Brian Mendoza who's doing all the tech. Tôi có nhìn thấy là Brian Mendoza đang xử lý công việc về kỹ thuật. And it's just very fun. It's very enjoyable. Và thật sự rất là vui và rất là tận hưởng. Then if you have that kind of beautiful team, you'll have a beautiful result from the team. Thì nếu bạn có một đội ngũ tuyệt vời như vậy thì bạn cũng sẽ có được cái kết quả tuyệt vời từ đội ngũ như vậy. So we're talking now about 3 kinds of seeds. Bây giờ chúng ta sẽ nói về 3 loại hạt giống. Plant the seed that other people want you to be the leader. Chúng ta gieo hạt giống để cho người khác muốn mình trở thành lãnh đạo. Then plant the seed to have a strong, beautiful team. Và chúng ta gieo hạt giống để có một đội ngũ mạnh mẽ, tuyệt vời. Then there's a very unusual seed to make sure that this team is the most successful. Và có một cái hạt giống là gọi là đặc biệt, bất thường, hay là đảm bảo rằng cái đội ngũ này là thành công cực. And I can say I really use this kind of seeds. Thì tôi nghĩ là tôi sử dụng những cái hạt giống này. In my diamond jewelry company, for example. Cho cái công ty mà trang sức kim cương của tôi, ví dụ là. First they asked me to be the boss. I don't ask to be the boss. Thì đầu tiên là ngày đầu tiên là hỏi tôi là trở thành cái người sếp, mặc dù tôi không hề đưa ra đề nghị đó. Then this beautiful team, I grow this beautiful team, maybe a couple of hundred people. Và sau đó tôi phát triển một cái đội ngũ rất là tuyệt vời, khoảng 100 người. And then the result of the beautiful team is to make the most successful jewelry company in the world. Và cái kết quả của cái đội ngũ tuyệt vời này là làm cho công ty này trở thành một cái công ty rất. And the same in the family life. Okay. Và nó giống như là một cái gia đình vậy, cuộc sống gia đình vậy. So we've been teaching in the first 9 levels how to get people to ask you to be the leader. Thì chúng ta đã dạy trong chính cái cấp độ đầu tiên đó, là làm thế nào để mọi người yêu cầu We're going to teach you the seeds to plant to have a beautiful team. Và chúng tôi sẽ dạy cho các bạn là cái cách để gieo hạt giống để có một đội ngũ tuyệt vời. And that's my job in this life tool number 10. Và đây là công việc của tôi trong cái công cụ cuộc sống số 10 này. And then in the later life tools we'll see how does that team become successful. Và trong cái công cụ tiếp theo thì chúng ta sẽ học cái cách để mà làm sao biến đội ngũ của mình được thành công. And that depends on a special, unusual strategy. Và cái đó nó dựa trên những cái chiến lược bất ngờ. And this strategy, these 3 steps come from a very ancient book. Và cái 3 cái bước, cái chiến lược này nó có 3 cái bước mà đến từ It's cuốn sách rất about là the quan same trọng. time as Shenzhen. Nó đến cùng thời với lại nhà sư Huyền Trang. About 1,300 years ago. Nó khoảng chừng 1.300 năm về trước. And the writer's name is Shantideva. Và cái tác giả của cái cuốn sách này nó tên là Shantideva. And we've been mentioning Shantideva. Và chúng ta đã đề cập đến ngài Shantideva. But he's especially famous for Life Tool 10. Và ông là rất là đặc biệt về cho cái công cụ số 10 này. It's called Dak Shen Nyam Je. Nó được gọi là Dr. Sen Nhâm Se. Nice. Dak means me. Das có nghĩa là tôi. Shen means other people. Sen có nghĩa là mọi người. Nyam means make equal.
Jam có nghĩa là làm cho bình đẳng như nhau. Then J means exchange. Và jam có nghĩa là thay đổi, trao đổi với nhau. So life tool 10 is called Dakshen Nyampa. It's make equal. Okay. Thì cái công cụ số 10 nó gọi là Dakshen Samba, có nghĩa là làm cho bình đẳng. Then you have to ask yourself a question. Thì bạn cần phải hỏi chính mình một câu hỏi. When you have a team of people working together, khi bạn có một đội ngũ mà làm việc cùng với nhau, in a company or in a family, trong một công ty hay là trong một gia đình, does every person on the team have equal right to success? Thì mỗi một thành viên trong gia đình hay trong công ty đó là có cái quyền bình đẳng để thành công hay không? So I'm thinking of a team in the jewelry business. Thì tôi nghĩ đến cái đội ngũ mà trong cái công ty trang sức. We started a new team. Chúng tôi bắt đầu một cái đội ngũ mới. So we were the best diamond buyers in the world. Chúng tôi là những người mua kim cương nhiều nhất trên thế giới. And we have diamond buyers in every major market, every major city. Và chúng tôi có những người mua kim cương ở mọi thị trường lớn, mọi thành phố lớn. But to sell more diamonds, sometimes you have to mix it with ruby or sapphire or other stone. Nhưng để bán được nhiều kim cương hơn, đôi khi bạn phải phối kim cương với các loại đá khác như là ruby hay sapphire. So the diamond is much more expensive than the sapphire or the ruby. Như vậy thì cái kim cương thì nó đắt tiền hơn rất là nhiều so với lại sapphire hay là ruby. But if you want to sell more diamonds, sometimes you should put a ruby in the center. Tuy nhiên đôi khi bạn muốn bán nhiều kim cương hơn thì bạn sẽ đặt cái viên đá ruby hồng ngọc là đặt ở ngay chính giữa. Then actually you make most of your profit from the diamonds, not from the ruby. Thì lúc đó là bạn sẽ kiếm nhiều lợi nhuận hơn từ cái kim cương chứ không phải là đến từ cái viên đá ruby. So we started to buy rubies and sapphires from other companies. Thì chúng tôi đã mua những cái đá ruby và sapphire từ những cái công ty khác. But we are very famous because we know how to buy stones all over the world in every market. Và chúng tôi nổi tiếng là bởi vì chúng tôi biết cái cách mà mua đá từ những cái công ty khắp nơi trên thế giới, ở trên thị trường. So one day we're having a meeting, you know. Và một ngày chúng tôi có một cuộc họp. And somebody said, you know, we have diamond buyers all over the world. Và có một người nói rằng ông Bông là chúng tôi đã mua kim cương, là người mua kim cương khắp nơi trên thế But giới. this ruby and sapphire, we are buying it from the New York sellers. Nhưng mà còn riêng đối với lại ruby và sapphire đó thì chúng tôi mua nó từ những người bán hàng ở New York. So why don't we find out who makes them and go find them? Thì tại sao chúng ta không tìm ra xem ai là người tạo ra những cái viên đá đó và mua trực tiếp từ họ? Mới đi tìm họ. Then we found out it's all coming from Thailand, from Bangkok. Sau đó chúng tôi phát hiện ra rằng là các loại đá này đều đến từ Thái Lan, từ Bangkok. Then the main owner of the company, he's funny. He said, "Hey, Mike, hey, you want to go to Bangkok?" Và người chủ sở hữu chính của công ty, ông ấy là người vui tính. Ông ấy nói rằng này, Mike, anh có muốn đi đến Bangkok không? Then I enjoy traveling. My teacher is so tough. If I can take a trip, I feel very happy. Tôi thì thích đi du lịch. Người thầy của tôi thì khó tính. Nếu được đi một chuyến thì tôi cảm thấy rất là vui. Yeah, okay, I can go to Bangkok. Tôi có thể đi đến Bangkok. Then you see if you can start a company to buy the sapphire and the ruby. Thì bạn nghĩ xem là bạn có thể bắt đầu một cái công ty mà có thể mua sapphire và ruby hay không? Then it was a lot of fun. Và có rất là nhiều niềm vui, rất là vui. I have to start a $20 million company with 200 employees, and I don't know one person in Thailand. I don't know one person in Thailand. Tôi phải bắt đầu xây dựng một cái công ty mà trị giá 20 triệu đô la với khoảng 200 nhân viên mà tôi lại không biết ai ở Thái Lan cả. Tôi không biết bất kỳ người nào ở đó. Then I know I have to have passion. I'm like, okay, I can try. I can do it. I can try. Lúc đó tôi biết là tôi phải có một cái đam mê, mình phải thử, mình có thể thử. Then I went to Thailand, you know. Then finally in the airplane I realized, oh my God, I don't know anybody in Thailand.
Và bắt đầu tôi đi đến Thái Lan, và các bạn biết đó, khi mà ở trên máy bay tôi nhận ra rằng là ôi trời ơi, mình không có biết ai ở Thái Lan cả. Then I get to Thailand, I register a company by myself. Và tôi đã đi đến Thái Lan và tôi đã đăng ký công ty, tự mình đăng ký công ty. I'm living in the hotel. Tôi sống trong khách sạn. There's only the place to buy American food is in the hotel. Và chỉ có một cái nơi để mà mua thức ăn Mỹ ở trong khách sạn. The other Thailand food is a vegetable mixed with automobile gasoline, okay? Thức ăn Thái Lan là rau củ trộn với lại xăng xe hơi. I couldn't eat it. I have to eat every night in the American hotel. Tôi không thể ăn được thức ăn đó. Mỗi tối là tôi phải đi ăn tối ở khách sạn ở Mỹ của một người Mỹ. Then finally I start to realize I don't know how I can make a team. Cuối cùng tôi bắt đầu nhận ra là mình không biết làm thế nào để tạo ra được một đội ngũ nhân viên. And I was eating, you know. Và tôi đang ăn. Then I was watching one waitress. Rồi tôi quan sát một cô phục vụ. And she's handling like 100 dishes, like 10 dishes here, 10 dishes here. She's like, chuk, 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 you know. Và cô ấy xử lý cả 100 món ăn, 10 món ăn bên đây, 10 món bên đây. Cô ấy làm liên tục tu. Then I got inspiration, you know. Và sau đó tôi có cái cảm hứng. Then she came to my table. I said, do you want a job? Khi cô ấy đến bàn của tôi hỏi, cô có muốn kiếm một công việc không? She said, I have a job. I'm your waitress. Cô ấy nói là tôi đã có công việc rồi, tôi là một người nhân viên phục vụ. I said, yeah, but I'm going to pay you more. Tôi biết rồi, nhưng mà tôi sẽ trả cho cô nhiều hơn. Then she said, okay, I'll try. Cô ấy nói, được, tôi sẽ thử. So that was then I have to build a team of about 200 people. Và tôi bắt đầu phải xây dựng một cái đội ngũ mà khoảng 200 người. And one by one, I find these people who can carry 200 dishes every day, you know, 10 dishes at the same time. Và lần lượt tôi tìm ra những người mà có thể mang 200 món ăn mỗi ngày, tức là 10 món ăn cùng một lúc. Why am I telling this story? Tại sao tôi lại kể cái câu chuyện này? Because just before I went to Thailand, bởi vì trước khi mà tôi đi đến Thái Lan my teacher taught me what I'm going to teach you today. Thì cái người thầy của tôi đã dạy cho tôi những cái gì mà tôi sẽ dạy cho các bạn trong ngày hôm nay. And he told me, if you want to be successful in your new company in Thailand, thì thầy tôi nói rằng, Bôn, nếu như con muốn thành công trong cái công ty mới ở Thái Lan you have to learn to treat all of your team equally. Thì con phải học cái cách là đối xử với đội ngũ của con, Bôn, một cách bình đẳng như nhau. And then here's how he taught me. Và đây là những gì mà thầy tôi đã dạy cho tôi. And Shantideva, when he teaches over 1,000 years ago, thì khi ngài Shantideva Bôn dạy cách đây hơn 1.000 năm về trước, he likes to teach like he's having a conversation with you. Thì cái cách ngài dạy Bôn là giống như là ngài đang có một cái cuộc đối thoại với bạn vậy. Maybe the way he teaches shows that he feels people are equal. Có thể là cái cách mà ngài dạy mình nó Bôn giống như là ngài cảm nhận được mọi người là bình đẳng. So when you read his book, khi mà bạn đọc cuốn sách của ngài which is called The Spiritual Warrior's Way of Life, cuốn sách có tựa đề là cách sống của chiến binh tinh thần. the whole thing is almost conversation. Toàn bộ cuốn sách gần như là một cuộc trò chuyện. And I'm gonna read you the conversation from the manual which you all got. Thì tôi sẽ đọc cái cuộc đối thoại này từ trong cái tài liệu mà bạn đã có. And it's a very beautiful conversation. Và đây là một cái cuộc đối thoại rất là tuyệt vời. And if you understand it and if you use it, thì nếu bạn hiểu nó và bạn sử dụng nó, then you will have beautiful teams for your whole life. Thì bạn sẽ có một đội ngũ tuyệt vời trong cuộc đời của bạn. The Thailand example is for a company team, right?
Thì cái ví dụ ở Thái Lan đó là một cái ví dụ trở về cho một công ty đúng không ạ? But we also have our family team, right? Nhưng chúng ta cũng có những cái thành viên ở nhà nữa, đội ngũ ở nhà nữa. And if the whole family is working together as a team, Nếu như cả gia đình mà cùng làm việc với nhau giống như một đội nhóm, it feels very nice and very sweet. thì nó sẽ có một cái cảm giác rất là tuyệt vời, rất là ngọt ngào. So recently, my wife's sister had a serious illness. Thì gần đây chị vợ của tôi có một căn bệnh nghiêm trọng. But the whole family worked together as a team. Và cả gia đình đã làm việc cùng với nhau như một đội. So she had a serious, she cannot move. She cannot even eat by herself. Thì chị ấy không thể nào mà di chuyển, cũng không thể nào tự mình ăn được. Then one family member cooking. Thì sau đó là một người trong thành viên trong gia đình là nấu ăn. One family member working with all the doctors. Thì một người thì làm việc với bác sĩ. One family member take responsibility for five hungry cats in her apartment. Thì một người thì chịu trách nhiệm về chăm sóc khoảng 500 con mèo trong cái. One family member take care of her car and her car payment. Thì một thành viên khác thì chăm sóc chiếc xe hơi của chị ấy, thanh toán cái tiền xe hơi. One family member contact the apartment owner. They work out the whole thing. Thì một người khác thì liên lạc với cái chủ của căn hộ, và mọi người làm việc với nhau giống như một. And it was very beautiful, all the family members working together. Thì nó rất là tuyệt vời khi mà cả gia đình ở cùng làm việc với nhau. So I'm not just talking about diamond business. Thì ở đây tôi không chỉ nói về công ty cái ngành kinh doanh kim cương. How to plant the seed to see the team at work and the team at home working together as a beautiful team. Như vậy thì làm thế nào để chúng ta gieo cái hạt giống để mà nhìn thấy cái đội nhóm của mình ở nơi công sở cũng như là ở nhà làm việc với nhau giống như một cái đội rất là tuyệt vời vậy. So here's the conversation. Thì đây là cái cuộc đối thoại. From 1,300 years ago. Cái cuộc đối thoại mà cách đây 1.300 năm về trước. Shantideva says, Ngài Shantideva nói, you and the team you are leading have an equal right to success. Bạn và đội nhóm mà bạn đang dẫn dắt là đều có một cái quyền bình đẳng, quyền thành công như nhau. Every person on your team has equal right to be successful from this team's work. Mỗi một người trong cái đội nhóm của bạn là có cái quyền để mà như nhau để mà thành công từ cái công việc của đội nhóm. Then the boss of the team, which is supposed to be you, right? Và cái người sếp của cái đội nhóm này đó là bạn chẳng hạn. Look, it sounds very nice. Nhìn này nghe thì nó rất là hay. Of course, I believe every person on our team should be successful. Bởi vì tôi tin rằng mọi người trong công ty, trong đội nhóm của tôi là cần phải thành công. Nên thành công. But who put the team together? Nhưng ai mà đặt cái đội nhóm này cùng với nhau? Is the owner of the company, Đó là chủ của công ty. The purpose of the team is to make money. Và cái mục đích của cái đội nhóm là kiếm tiền. If the team doesn't make money, the whole team will get fired, including me. Thì nếu như mà cái đội nhóm mà không kiếm được tiền thì cả đội nhóm này cùng với tôi sẽ bị sa thải. So really, my responsibility Thì thật sự là trách nhiệm của tôi as team leader, trong vai trò của một người lãnh đạo đội nhóm. I have to use these people to get a job done so we can make more money for the big company. Thì tôi sẽ phải dùng những cái người này để đảm bảo rằng công việc được hoàn tất để chúng tôi có thể tạo ra tiền cho công ty lớn. Then it sounds very sweet to say that the team leader should make sure every person is successful what they want. Thì như vậy nghe nó rất là ngọt ngào khi mà chúng ta nói rằng cái người lãnh đạo của nhóm phải đảm bảo rằng mỗi một người trong đội nhóm của mình là thành công và có được những gì mà. But I don't have time to do that. Nhưng tôi không có thời gian để làm cái việc đó. Also, it's not my responsibility. Và nó cũng chẳng phải là trách nhiệm của tôi.
The purpose of this team is to make more money for the mother company. Cái mục đích của cái đội nhóm này là kiếm tiền nhiều hơn cho cái công ty mẹ. It's not the purpose of this team to make sure each person feels successful. Nó không phải mục đích của đội nhóm này không phải là phải đảm bảo rằng mỗi người là có cái cảm giác là thành công. Then Shanti Deva says, well, look, how is the body successful, your human body? Thì ngài Shantideva nói rằng hãy nhìn này, cái làm sao để cái cơ thể này nó thành công ha, cái cơ thể của bạn á, con người của bạn. Like just to eat some popcorn. Giống như là mình ăn cái bắp rang này. Giống như mình There has to be cooperation, complete cooperation. Thì phải có một cái sự hợp tác, một sự hợp tác toàn diện. Okay, you have to talk to your hand. Bạn phải nói với cái tay của bạn. Hey, hand. Tay nè. Body wants popcorn. Cơ thể này nó cần bắp rang. Body is body is hungry. Cái cơ thể nó đang đói bụng. Will you carry the popcorn to the mouth? Bạn có thể đưa cái bắp rang này vào trong miệng được hay không? Then the hand has to cooperate, right? Và cái bàn tay nó phải hợp tác, đúng không? But this hand also have to cooperate. Nhưng mà bàn tay này nó cũng cần phải hợp tác. Hey, could you come over here so the other hand can reach the popcorn? Bạn có thể đưa cái tô bắp rang qua bên đây để cho cái bàn tay này nó có thể làm việc được hay không? All right, now the team is ready. Bây giờ bắt đầu cái đội ngũ đã sẵn sàng. Oh, we forgot to ask the mouth. Mình quên yêu cầu cái miệng. Mouth, could you just open please? A hand wants to put the popcorn in the body. Miệng bạn có thể mở ra để cho cái bàn tay nó đưa cái bắp rang vào trong miệng được không? Yeah, okay, I'm fine. You know, we're all same team, right? We're all on the same team. Được rồi, tôi thấy ổn. Bạn biết là chúng ta đều cùng một đội mà. Hey, tongue, will you push the popcorn down to the throat? Lưỡi này, bạn có thể đẩy bắp rang xuống cổ họng được không? Yeah, I can do that. Được, tôi có thể làm điều đó. Why you want to do that? Tại sao bạn lại muốn làm điều đó? Look, Geshe-la, tongue is not stupid. Nhìn này, Geshe, lưỡi của thầy nó đâu phải là ngu ngốc. Tongue also needs nutrition. Tongue also needs to get fed. Lưỡi cũng cần chất dinh dưỡng, lưỡi cũng cần được cho ăn. If hand and lips and tongue don't work together, we all die together. Nếu tai, môi và lưỡi không hoạt động cùng nhau thì tất cả chúng ta cùng chết. Then Shanti Deva says, ha, company is just the same. Thì sau đó Shantideva cười lên, công ty cũng giống như vậy. Company and body are the same. Công ty và cơ thể thì giống nhau. All the members of the team have to work together. Tất cả các thành viên trong nhóm phải làm việc cùng nhau. If some members of the team are successful and other members of the team are not successful, the popcorn eating will not be successful. Thì nếu như một người trong đội nhóm mà thành công còn những người khác thì không thành công thì cái việc mà cái việc ăn cái bắp rang này nó sẽ không thành công. Therefore, if you are the team leader, vì vậy mà nếu như bạn là một người lãnh đạo đội nhóm, you have to be interested in the success of each member of your team. Thì bạn cần phải quan tâm đến cái sự thành công của từng thành viên trong đội nhóm của bạn. You have to find out what they want. Bạn cần phải tìm ra là họ muốn gì, tìm hiểu xem họ muốn gì. And you have to make sure they get it. Và bạn phải đảm bảo rằng họ có được điều đó. They have equal right to get what they want, as you, the team leader, has equal right to get what the team leader want. Thì họ có cái quyền bình đẳng để có được những điều họ muốn, và bạn trong vai trò của một người lãnh đạo đội nhóm, bạn cũng có cái quyền bình đẳng để có được cái điều mà những cái người lãnh đạo đội nhóm muốn. Then the guy Shantideva is talking to, right? Which is me, which is us. Và cái người mà ngài Shantideva đang nói chuyện cùng đó chính là tôi, đúng không ạ? Chỉ là chúng ta ở đây. We're like, look, I don't have time to find out what every member of my team wants. Thì chúng ta nói rằng là hãy nhìn nè, tôi không có thời gian để tìm hiểu xem mỗi người thành viên trong đội nhóm của tôi muốn gì. Because I don't have the passion to get what they want as much as I have the passion to get what Michael wants. Thì ở đây tôi không có cái đam mê để mà
giúp họ có được cái điều họ muốn, mà tôi chỉ nhiều như là cái đam mê mà tôi muốn có những gì tôi muốn. Michael's main job is to get what Michael wants. Thì cái công việc chính của Michael là để đạt được những gì mà Michael muốn. Stanley's here in the studio. It's Stanley's main job to get what Stanley wants. Stanley là đang ở trong phòng thu, và công việc chính của Stanley là đạt được những gì mà Stanley muốn. Michael's main job is to get what Michael wants. Công việc chính của Michael là đạt được những gì mà Michael muốn. And we are separate. Và chúng ta đã tách biệt, chúng tôi đã tách biệt nhau. I'm not Stanley. Tôi không phải là Stanley. I'm over here, he's over there. Tôi ở đây, còn anh ấy ở bên kia. Then Shanti Deva said, ha ha ha, you are so stupid. Shanti Deva nói là bạn thật là ngốc nghếch. Don't tell me you cannot be interested in what Stanley wants as much as you are interested in what Michael wants. Thì đừng có nói cho tôi biết là bạn không quan tâm đến những gì mà Stanley muốn, mà nhiều như là bạn quan tâm đến những gì mà Michael muốn. You are not separate from him. Bạn không hề tách rời với anh ấy. Now listen, this is a very, very deep proof of emptiness. Thì hãy lắng nghe ha, đây là một cái bằng chứng về tính không rất sâu sắc. You guys are already DCI level 8. Thì bạn đang bạn đang ở cấp độ DCI cấp độ 8. And I'll tell you something very deep. Và tôi sẽ nói cho các bạn một cái điều nó rất là sâu sắc. Actually, I'm teaching it next month at Diamond Mountain. Thực tế, tôi sẽ dạy điều này tại trung tâm núi Kim Cương vào tháng sau. Listen, okay? Hãy lắng nghe điều này. Anything that has parts has emptiness. Bất kể một thứ gì mà có những cái bộ phận là có tính không. If a car has more than one part, nếu mà một chiếc xe hơi nó có nhiều hơn một bộ phận, then it has emptiness. thì nó có tính không. And of course, a car has, I think, about 30,000 parts. Thì dĩ nhiên là một chiếc xe hơi nó có hơn 30.000 bộ phận khác nhau. If it even has two parts, it has emptiness. Thì ngay cả nó có hai bộ phận thì nó cũng là có tính không. Gestar, what do you mean? Cái ý thầy muốn nói gì? When you talk about the pen, khi chúng ta nói về cây bút, it has a purple color and it has long shape. Ở đây nó có một bộ phận màu tím nè, nó có một cái hình dáng màu dài nè. Therefore, it has at least two parts, purple and long. Thì như vậy ít nhất là nó có hai phần. Thứ nhất là màu tím, thứ hai là dài. If it has more than one part, nếu nó có nhiều hơn một phần, then you must have a seed in the mind which puts the parts together. Thì như vậy bạn phải có một cái hạt giống ở bên trong tâm trí để mà ráp tất cả những cái phần này lại với nhau. The job of a seed in the mind. Thì cái công việc của cái hạt giống bên trong tâm trí của bạn when the seed opens in my mind, khi mà cái hạt giống nó nảy mầm trong tâm trí của tôi, and a picture of a pen comes out, thì cái hình ảnh của một cái bút bắt đầu xuất hiện đi ra. And that picture wraps around this purple long. Thì cái hình ảnh đó bắt đầu nó bọc cái vật mà dài dài màu tím này lại. It unites the purple and the long together. My picture, mental picture coming from the seed in my mind unites the purple and the long. Hình ảnh của tôi đến từ những cái hạt giống trong tâm trí của tôi, nó đã kết hợp cái màu tím và cái hình dài này lại với nhau. When people get very old, khi con người ta già đi, maybe you met somebody like that. They get a disease called Alzheimer. Và có thể là bạn đã gặp một người nào đó như thế, họ mắc một cái căn bệnh gây mất trí nhớ và mất nhận thức. They are running out of seeds in the mind to unify the picture. Họ đang cạn kiệt những cái hạt giống trong tâm trí mà để hợp nhất hình ảnh lại với nhau. They look at the two parts of their own daughter or their own son's face. Thì họ
họ nhìn hai cái phần của con trai con gái của họ, cái gương mặt của con trai con gái họ. But they don't have any more seed to connect the hair and the face. Nhưng mà họ không có thêm những cái hạt giống để có thể kết nối những cái tóc với cái gương mặt lại với nhau. Then they can't recognize the daughter anymore. Who are you? Thành ra là họ không nhận ra được con gái của họ. Ủa, bạn là ai vậy? Cô là ai vậy? So all things which have parts Vì vậy mà tất cả những cái thứ mà có bộ phận are put together by seeds. nó được ráp lại với nhau là bởi hạt giống, bằng hạt giống. And different seeds make different things from the same parts. Những cái hạt giống khác nhau nó tạo ra những cái thứ khác nhau từ những bộ phận giống nhau. If you have chew toy seeds, Nếu bạn có cái hạt giống của đồ chơi, it will put these two parts together in a different way. thì nó sẽ ráp những cái bộ phận này lại với nhau theo một cách khác. Gerslar, why are you talking about that? Thế chứ tại sao thầy lại nói về điều này? Okay, now listen, okay? Bây giờ hãy nghe nào. So, you know, I had a friend, he got diabetes. Các bạn biết tôi có một người bạn, anh ấy bị bệnh tiểu đường. Hey, Ellie, what's the best way to get diabetes? Thì Ellie, cái cách tốt nhất để bị bệnh tiểu đường là gì? Eat American food. Eat American food. Hãy ăn thức ăn của Mỹ. Okay. Go to the McDonald's, go to the Kentucky Fried Chicken. Hãy đến nhà hàng McDonald's, hãy đến nhà hàng KFC. Eat that American poison food and drink the Coca-Cola poison drink together. Hãy ăn những cái đồ ăn độc hại của Mỹ và hãy uống những cái nước độc hại mà Coca-Cola cùng với nhau. And it will taste good for a few years. Thì nó ăn có vẻ ngon trong vòng vài năm. Later it will make you overweight like 65% of Americans. Thì sau đó nó sẽ làm cho bạn bị béo phì ở bông giống như là 65% người Mỹ hiện nay. And the final result of that delicious food is called diabetes. Thì cái kết quả cuối cùng của cái thức ăn ngon đó chính là bệnh tiểu đường. In the diabetes, there's too much sugar in your body. Thì trong cái bệnh tiểu đường, là mình có quá nhiều cái đường ở trong cái cơ thể của mình. And the body cannot absorb more sugar. Thì cái cơ thể này nó không thể hấp thu cái lượng đường thêm được nữa. And if you get a cut on your foot, for example, thì nếu như mà bạn có một cái vết cắt ở trên cái bàn chân của bạn chẳng hạn, because there's too much sugar in your blood, that will never heal. thì do có quá nhiều đường ở trong cơ thể, do đó cái vết thương nó không thể nào lành lại, nó không thể nào chữa lành được. And it will start to spoil. It's called gangrene. It's a green disease called green disease. Và nó sẽ bắt đầu hoại tử, và cái bệnh này được gọi là hoại thư, nó gọi là bệnh xanh. Then I used to live in a Mongolian community. Thì tôi đã từng sống ở trong cái cộng đồng của người Mông Cổ. And they also can speak Russian. Okay. Thì họ cũng có thể nói được cái tiếng Nga. So I used to be the translator for all the old people. Thì tôi thường phiên dịch cho những người già cả. Then we will go to the doctor. Và chúng tôi đi đến những bác sĩ. What's wrong with you? Bạn bị gì vậy? Oh, my leg got this disease. It has a sore and it will not heal. Chân tôi bị bệnh này, nó đau nhức và nó không lành lại được. Then the doctor said, take off your shoes. Let me see. Thì bác sĩ mới kêu là hãy cởi giày ra và cho tôi xem, để tôi kiểm tra. Geshe Michael's translating, okay? Và lúc đó là Geshe Michael phiên dịch cho bệnh nhân với bác sĩ. Then the doctor looked, he said, oh my God, you have diabetes. Lúc đó bác sĩ nhìn vào cái chân và nói là ôi trời ơi, ông đã bị bệnh tiểu đường rồi. You got gangrene. Ông bị bệnh hoại thư rồi. Then you have to cut the foot immediately. Như vậy là ông phải cắt cái bàn chân ngay lập tức. If the gangrene spread in your body. Nếu như cái bệnh này mà nó lan ra trong cơ thể của bạn á, của ông á, the whole body will die. Thì toàn bộ cơ thể này nó sẽ chết. And there's no cure, there's no medicine for gangrene. Thì không có cách nào để chữa trị, không có thuốc nào để chữa cái bệnh này, cái bệnh gangrene này You cả. must cut the foot off and you must cut it off in the next few days.
thì bạn phải cắt cái chân của mình và phải cắt trong vòng vài ngày tới. Then my friend said, okay, cut it. Thì lúc đó cái người bạn của tôi mới nói là thôi được rồi, cắt đi. I want to live. I want to live. Tôi muốn sống. Then they cut the leg. I was there. I saw it the next day. They cut the leg off. Và tôi có mặt ở đó và tôi đã nhìn thấy họ đã cắt cái chân của cái người đó vào ngày hôm And sau. the person survived. Và người bệnh sống sót. They had a whole body. Họ đã từng có một cái cơ thể hoàn chỉnh. Like a whole team. Giống như toàn bộ một đội nhóm. For the whole body to survive, they decide to cut part of the body off. Thì như vậy là để cho toàn bộ cái cơ thể này nó được tồn tại thì họ sẽ cắt một phần của cái cơ thể này. Cắt bỏ. Then it's very sad and you never thought about it. Và điều này rất là buồn bởi vì bạn sẽ không bao giờ nghĩ về điều này cả. Where they put those legs after that? Thì như vậy họ sẽ đặt cái chân này ở đâu sau đó? In America, there's many laws. It's very complicated. You can't just throw the leg in the garbage. Thì ở bên Mỹ nó có rất là nhiều cái luật, nó rất là phức tạp và bạn không thể nào ném cái chân này vào trong cái thùng rác được. But the person doesn't think that leg is me anymore. Nhưng mà cái người bệnh á, thì họ không nghĩ cái chân đó là mình nữa. What are you gonna do with my leg? Ủa, ông định làm gì với cái chân của tôi? Well, if you agree, we will donate to the medical school. They can practice surgery on your leg. You know. Nếu ông đồng ý thì chúng tôi sẽ quyên góp nó cho trường y khoa để họ có thể thực hành phẫu thuật trên chân của Okay, ông. take it. You know. Được, cứ lấy đi. It's not part of me anymore. Nó không còn là một phần của tôi nữa. So your me got smaller on that next day. Vì vậy mà bạn nhỏ hơn vào ngày hôm sau. Your me got smaller on the next day. Cái bạn là cái tôi nhỏ hơn của ngày hôm sau. That proves the emptiness of your body. Điều đó chứng tỏ cái tính không của cơ thể bạn. You can take off one part. Bạn có thể cắt bỏ một phần. You can change your mental picture. Bạn có thể thay đổi hình ảnh tâm trí của bạn. Now I'm not two-leg Geshe Michael. I'm a one-leg Geshe Michael. Bây giờ tôi không phải là Geshe Michael hai chân, tôi là Geshe Michael một chân. And you get used to it. After a while, you feel normal. Okay? Bạn có thể quen với việc điều này, sau một thời gian thì bạn cảm thấy bình thường, đúng không? Your mental picture covering new body, one leg body. Hình ảnh tâm trí của bạn nó bao phủ lên cái cơ thể mới, cơ thể một chân. Now, I give you another example. Bây giờ tôi sẽ cho bạn một cái ví dụ khác. Hey, is Noor here? Is Noor here? Nó có mặt ở đây không? I need a mom with a baby. Tôi cần cái người mẹ với đứa bé. You got that baby? She's what? Okay, here comes the baby. Okay, now listen. Bây giờ hãy nghe nè. This is a baby bumblebee, honeybee. Chúng ta có một đứa bé ở đây ha, tên là Honeybee. Come on. Nó mặc okay, cái áo của there's cái my con ong. grandson. Đây là cháu của tôi. He looks like a honeybee now. Thằng bé nó trông giống như một cái con ong ha. Con ong mật. Why we brought that baby here? Tại sao chúng tôi lại mai đứa bé lại đây? We talk about the guy whose body got smaller. He cut his leg off. Chúng ta nói về cái người đàn ông mà bị cắt đi cái chân á, là cái cơ thể nó bị nhỏ đi á, nhỏ hơn á. This lady body got bigger. Còn cái cơ thể của người phụ nữ này thì lớn to lên. Now her body has 4 arms. Bây giờ cơ thể của cô ấy là có 4 cái tay. Her body has 4 legs. Cơ thể của cô ấy có 4 cái chân. It's like one body now. Nó trông giống như một cơ thể vậy ngay bây giờ. Còn giống một And cơ every thể. mother does that. Và mỗi một người mẹ làm điều đó. You want to fight with this lady tiger? You try to hurt the baby's foot. Thì bạn muốn chiến đấu với cái con hổ trong cái người phụ nữ này thì bạn phải làm tổn thương cái chân của đứa bé trước.
Even your Geshe Michael, she will hit you in the nose. Cho dù bạn là Geshe Michael đi nữa thì tôi vẫn đấm vào mũi bạn. Because they feel like one person now. Thì bây giờ họ cảm thấy đó giống như là đó chỉ là một con người. Một người. So look, her body just got double. Thì hãy nhìn nào, cơ thể của ấy giống như là tăng gấp đôi vậy. 4 legs, 4 arms. 4 tay, 4 chân. That's the opposite of the guy with the diabetes who went to McDonald's and got diabetes. Thì cái này nó ngược lại với cái người đàn ông mà bị tiểu đường, cái người mà đã ăn quá nhiều cái thức ăn McDonald's và bị tiểu đường. Geshe, why are you talking about that? Geshe tại sao là thầy lại nói về điều này? We're supposed to be talking about leadership. Chúng ta đang nói về lãnh đạo cơ mà. Okay, listen, Emily, I confess. Thì tôi Emily, tôi thú nhận. Sometimes Grandpa tells a story and forgot why he told the story. Đôi khi cái người ông kể câu chuyện và đã quên mất cái tại sao mình lại kể cái câu chuyện này. But today I remember. Nhưng ngày hôm nay tôi nhớ. Your idea of me can change. Thì bởi vì cái ý tưởng về tôi nó có thể thay đổi. The me can get smaller, one leg me. Cái tôi nó có thể nhỏ lại, nó có thể còn lại một chân thôi. The me can get bigger, 4 leg me. Và cái tôi nó có thể trở nên lớn hơn cái tôi 4 chân. It's all coming from your seeds. Tất cả mọi thứ đều đến từ hạt giống của bạn. So don't tell me you don't have time to find out what each person on your team wants. Thì nó là đừng có nói với tôi là bạn không có thời gian để tìm hiểu xem mỗi người trong đội nhóm của bạn muốn gì. If you want to plant the seeds to be super successful leader, nếu mà bạn muốn là gieo cái hạt giống để trở thành một người lãnh đạo siêu thành công, you have to expand your idea of me. Thì bạn cần phải mở rộng cái ý tưởng về tôi. Ý tưởng tôi. Hey, Ellie, how many main workers in the diamond cutter press? Ellie, có bao nhiêu cái người công nhân chính ở trong cái cơ quan báo chí năng đoạn kim cương? Let's say 5 workers, 5 main workers. Có 5 người nhân viên. 5 người nhân viên chính. Okay, so now Ellie, she's the boss of Diamond Cutter Press. Thì như vậy thì Ellie là cái người sếp của cái tổ chức mà phụ trách về báo chí của năng đoạn kim cương. If she used this system of planting seeds, nếu mà cô ấy sử dụng cái hệ thống gieo hạt này she has to take care of 10 legs and 10 arms now. Now she has 10 legs and 10 arms. Thì cô ấy phải chăm sóc 10 cái chân và 10 cái tay ngay bây giờ. Hiện giờ cô ấy có 10 chân và 10 tay. But Geshe, I don't have 10 legs and 10 arms. Geshe tôi không có 10 chân và 10 tay. If you want to be a successful leader, you do. Nhưng mà nếu mà bạn muốn trở thành một nhà lãnh đạo thành công thì bạn sẽ làm được. Geshe, you're telling me when I go to the shoe store, I have to buy men's shoe and high heel shoes together? Geshe, thầy đang nói là khi tôi đến cửa hàng giày tôi phải mua giày nam và giày nữ, giày cao gót cùng với nhau Yeah, you have to buy 5 different pairs of shoes. Phải, bạn phải mua 5 đôi giày khác nhau. You know, some pink, some blue, some black. Depend. Male and female, both. Có đôi màu hồng, đôi màu xanh, đôi màu đen, tùy thuộc vào nam hay nữ, bạn phải mua cho cả hai. And the goals of your new team. Và cái mục tiêu của đội ngũ mới của bạn they have to be shared goal. Thì chúng phải là những cái mục tiêu mà cả đội cùng có phần. So last week, one of my closest friends died of cancer. Thì tuần rồi một trong số những người bạn của tôi bị chết vì bệnh ung thư. And of course I wish they didn't die of cancer. Dĩ nhiên là tôi ước gì họ không có chết vì bệnh ung thư. So who has to think about cancer in the world? Như vậy thì ai nghĩ về bệnh ung thư trên thế giới? Who should take responsibility to worry about cancer? Ai sẽ chịu trách nhiệm về cái việc mà lo lắng về cái bệnh ung thư? Cancer is what we call a shared enemy, common enemy.
Thì cái ung thư là chúng ta gọi là đó là giống như là một cái kẻ thù chung. You don't stop cancer just for Chinese people, or stop cancer just for American people, or stop cancer just for Russian people. You can't do that. Chúng ta không thể nào mà chấm dứt ung thư cho người Trung Quốc, hay là chấm dứt ung thư cho người Mỹ, hay là chấm dứt ung thư cho người Nga, mà không thể nào làm điều đó được. You can't say let's stop cancer for Geshe-la, but let's don't stop cancer for somebody else. That's crazy talk. Thì bạn không thể nào nói rằng hãy dừng cái bệnh ung thư cho Geshe, không có dừng bệnh ung thư cho những người khác. Thì đó là một cái suy nghĩ là gọi là rất là điên rồ. So if you want to be a real leader, nếu mà bạn muốn trở thành một cái người lãnh đạo thực sự, and if you want to have a team that feels you're a successful leader, you're a successful leader. Nếu bạn muốn có một đội ngũ mà cảm thấy bạn là một nhà lãnh đạo thành công và bạn là một nhà lãnh đạo thành công, you have to worry about what each person on the team wants. Bạn phải lo lắng về những gì mà mỗi người trong đội muốn. And it has to be equal worry to what you want. Và sự lo lắng đó nó phải bằng với những lo lắng mà cho những gì bạn muốn. Then somebody said to Shantideva, look, I don't have time to worry about every team member as much as I worry about myself. I'm not going to comb Stanley's hair in the morning. I have trouble to find my own hair and comb it. Shantideva tôi không có thời gian để lo lắng cho mọi thành viên trong nhóm nhiều như tôi lo lắng cho bản thân mình. Tôi không chải tóc cho Stanley vào buổi sáng. Tôi còn gặp rắc rối trong việc chải tóc của chính mình. Then you will never be a successful leader. Khi đó thì bạn sẽ không bao giờ trở thành một nhà lãnh đạo thành công. The seed to be a leader is to love your work and have fun. Cái hạt giống để trở thành một nhà lãnh đạo thì là yêu công việc của bạn và vui vẻ. The seed to be a successful leader is to learn what each team member wants and help them to get it. Thì cái hạt giống để trở thành một nhà lãnh đạo thành công là phải tìm hiểu xem coi từng thành viên trong đội nhóm mình muốn gì và giúp họ đạt được điều đó. Oh, Geshe-la, it sounds very noble. Geshe-la nghe nó rất là cao quý. But I don't have time and it's too much. Và nhưng mà tôi không có thời gian, nó quá nhiều đối với tôi. I have trouble just to pay my own rent and to comb my own hair. Thì thật sự là tôi cũng có vấn đề trong cái việc là thanh toán cái tiền thuê nhà của tôi và đi cắt tóc của tôi. I don't have time to worry about what each person on my team needs. I don't have time. Tôi không có thời gian để quan tâm đến cái việc là từng thành viên trong đội nhóm của tôi muốn gì. Tôi không có thời gian. Okay, there's a saying in English called where there's a will, there's a way. Thì ở trong cái tiếng Anh nó có một cái câu thành ngữ là ở đâu có ý chí, ở đó có con đường. If you really want to take care of all of your team members equally, you will find a way. Thì nếu bạn muốn là gọi là chăm sóc những cái thành viên trong đội nhóm của mình là như nhau á, thì bạn sẽ tìm ra được cái cách. When you tell me you cannot do it, there's too many team members. Thì nếu bạn nói với tôi rằng là bạn không thể nào mà làm được điều đó bởi vì có quá nhiều thành viên trong đội nhóm, thì điều đó không đúng, không phải là sự thật. Human being can do almost anything. Con người ở vốn là có thể làm được gần như là tất cả mọi thứ. I'll give you another American idiom. Tôi sẽ cho bạn một cái thành ngữ khác của Mỹ. Necessity is the mother of innovation. Khao khát là bậc thầy của đổi mới, nghĩa là cái khó nó ló cái khôn. If you want something bad enough, if you need something bad enough, you will find a way. Nếu bạn thực sự muốn điều gì, nếu bạn thực sự cần cái gì thì bạn sẽ phải tìm ra cách. Geshe-la, if this team idea of yours is correct, Geshe-la, nếu như ý tưởng về đội ngũ này của thầy là đúng á, then I have to take care of 10 people the same way I take care of myself. It's unbelievably exhausting. Khi đó thì tôi phải chăm sóc cho 10 người giống như cách tôi chăm sóc cho bản thân mình. Đó là một cái sự mệt mỏi không thể nào tính được. Oh, 10? 10? Are you kidding me? 10? Ôi, 10 à? Bạn đang đùa với tôi. 10 à? I'm talking 8 billion. Tôi đang nói về 8 tỷ người.
Okay? I'm not talking 10, I'm talking 8 billion. Tôi không nói là 10 người mà là tôi đang nói về 8 tỷ người. Gesla, you want me to find shoes for 8 billion people? Ngay sư thầy nói là tôi phải đi tìm giày cho 8 tỷ người à? Okay, I'll tell you the answer. Tôi sẽ nói cho các bạn câu trả lời. So I was having a fight in my company with. I'm in charge of the diamonds. He's in charge of the factory. Thì tôi có một cái cuộc gọi là tranh luận hay chiến đấu với lại trong công ty của tôi với cái người sếp của cái nhà máy. Tôi phụ trách về cầu kim cương, còn anh ấy phụ trách về nhà máy. I have to find about 30,000 diamonds. Thì mỗi ngày tôi phải tìm ra khoảng 30.000 viên kim cương. The next day, he has to make 3,000 rings from the 30,000 diamonds. Thì qua ngày hôm sau ông ấy phải sản xuất ra 3.000 chiếc nhẫn mà làm từ 30.000 viên kim cương đó. Then he was late. One day he was late with the rings. Và một ngày ông ấy bị trễ hạn trong cái việc làm ra nhẫn kim cương. And the big owner called him to the office, Và cái người sếp lớn của công ty đã gọi anh ấy đến văn phòng. Why you didn't make the rings on time? Tại sao mà ông không làm ra nhẫn đúng giờ, đúng hạn? Hey, it's not my fault. Geshe Michael didn't give me the diamond on time. Đó không phải là lỗi của tôi, bởi vì Geshe Michael đã không giao cho tôi kim cương đúng hạn. Then the big boss called me. Hey, you come in here. Sau đó lúc đó là cái người sếp lớn nó lại gọi tôi vào văn phòng. Anh đến đây. Is it true you didn't give him the diamonds on time? Cái việc anh không giao cho anh ấy cái kim cương đúng hạn là đúng không? I said yes, it's true. I didn't get the diamond on time. Đúng rồi, tôi đã không có nhận được kim cương đúng hạn, đúng giờ. Why? Why you didn't get the diamond on time? Tại sao mà anh không nhận được kim cương đúng giờ, đúng hạn? Look, 5 years ago, I have to buy 10 diamonds every day. Này, 5 năm về trước mỗi ngày tôi phải mua 10 viên kim cương. 3 years ago, I have to buy 1,000 diamonds every day. Thì cách đây 3 năm tôi mua 1.000 viên kim cương mỗi ngày. This year, I have to buy 30,000 diamonds every day. Còn năm nay tôi phải mua là mỗi ngày là 30.000 viên kim cương. It's not possible. Điều đó là không thể được. Then the boss said, give me your business card. Thì người sếp mới nói là hãy đưa tôi cái danh thiếp của bạn. Then I gave him my business card, Và các bạn biết tôi đưa cho mấy cái danh thiếp của tôi. At that time, I was the manager of the diamond department. Lúc đó là tôi là giám đốc của cái bộ phận kim cương. Here's my card. Đây là danh thiếp của tôi nè. Oh, it says Michael Roach. Michael Roach. Yeah, Roach. And it says Diamond Department Manager. Giám đốc của bộ phận kim cương. Giám đốc. Then the big boss say, are you the manager of the Diamond Department? Anh có phải là giám đốc của bộ phận kim cương không? Yeah. Đúng rồi. Then manage, goddammit, get out of my room. Manage, you're manager, manage. Anh là giám đốc thì anh phải lo việc này, anh phải sắp xếp cái việc quản lý của anh. I don't care what you have to do, get the diamond. Tôi không quan tâm anh phải làm gì, hãy đi mua kim cương đi. You're a manager, now manage. Anh là người quản lý thì bây giờ hãy lo việc này. Get out. Hãy đi ra ngoài. Get out. Ra ngoài đi. Guess what happened the next day? Hãy đoán xem chuyện gì xảy ra vào ngày hôm sau. I bought 31,000 diamonds. Tôi đã mua được 31.000 viên kim cương. Because I want to, Bởi vì tôi muốn điều đó. You can take care of your team the same you take care of yourself if you try. Bạn có thể chăm sóc đội nhóm của bạn giống như bạn chăm sóc chính bạn nếu bạn thử, bạn cố gắng. And the more you try to take care of your team like yourself, các bạn càng chăm sóc đội nhóm của bạn giống như bạn chăm sóc chính bạn you are planting seeds to have an unbelievably successful team. Thì bạn đang gieo những cái hạt giống để mà có được một cái đội ngũ thành công là không thể tin được.
And they will make you successful. Và họ sẽ làm cho bạn thành công. Họ sẽ giúp cho bạn thành công. So just do what Nora and Seiji did. Vì vậy, chỉ cần làm những gì mà Noah và Seiji làm. They made 4 legs, 4 arms, where there's only 2 legs and 2 arms. Họ tạo ra 4 chân, 4 tay ở cái nơi mà nó chỉ có 2 tay, 2 chân. And they treat all 4 arms the same. They don't feed their arm more than they feed their baby's arm, right? Và họ đối xử với cả 4 tay như nhau. Họ không có chăm sóc cái tay của mình nó nhiều hơn chăm sóc tay của đứa trẻ, đúng không? You can do it. If you want to, you can do it. Nếu mà bạn muốn thì bạn có thể làm được điều đó. We all have equal right to happiness. Chúng ta có được cái quyền hạnh phúc như nhau. And if you're a leader, it's your responsibility to expand. Thì nếu mà bạn là cái người lãnh đạo thì trách nhiệm của bạn là phải mở rộng. And you will have extremely great success and happiness. Okay. Thì lúc đó là bạn sẽ có được một cái sự thành công và hạnh phúc gọi là cực kỳ tuyệt. Okay, that's life tool number 10. Read the manual. There's a lot more here. Thì đó là cái nội dung của công cụ số 10. Bạn hãy đọc thêm tài liệu, nó sẽ có nhiều thông tin hơn từ tài liệu. And we'll see you for life tool 11. Thì tôi sẽ gặp lại bạn trong cái công cụ số chúng tôi sẽ gặp bạn trong công cụ số 11. Tạm biệt. Hi, welcome back to DCI Level 8, Automatic Leadership. Chào mừng các bạn quay trở lại với DCI cấp độ 8, lãnh đạo tự động. And today we'll be doing a roundtable talk. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ có một cái buổi nói chuyện bàn tròn. And I feel super lucky today. Và tôi thấy mình siêu may mắn ngày hôm nay. Because I get to talk with 3 of the greatest speakers in the whole world, in my opinion. Bởi vì tôi được nói chuyện với 3 diễn giả vĩ đại nhất trên thế giới theo quan điểm của tôi. And we're actually covering the whole world. Và thực sự chúng tôi diễn thuyết trên toàn thế giới. So first we'll be having a small teaching from Jasmine Yao. Đầu tiên chúng ta sẽ có một cái phần giảng bài nhỏ từ cô Jasmine Yao. She's been studying the seed system for 12 years. Cô ấy đã học và nghiên cứu hệ thống hạt giống trong 12 năm. She created a company called Raw Diamond. Cô ấy đã tạo ra một cái công ty gọi là Raw Diamond. They have had millions of views on different social platforms in China's internet. Họ đã có hàng triệu lượt xem trên các nền tảng xã hội khác nhau trên internet của Trung Quốc. During the virus time, they served about 100,000 students online. Và trong cái giai đoạn đại dịch Covid thì là họ đã phục vụ cho hơn 100.000 học viên trực tuyến. And she's a great team builder in my experience, and she has over 500 staff working on their company. Và trong cái kinh nghiệm của tôi thì cô ấy là một cái người mà xây dựng đội nhóm rất là tuyệt vời. Cô ấy có hơn 500 người làm việc trong công ty của họ. She's also the chief Asia organizer of the Yoga Studies Institute. Cô ấy cũng là trưởng ban tổ chức của Viện Nghiên cứu Yoga ở châu Á. And they are teaching yoga exercise and also philosophy from over 1,000 years. Họ dạy về những cái bài tập về yoga, đồng thời dạy về triết lý mà đã có hơn 1.000 năm trước. Secondly, I'd like to introduce John Foley. Và thứ hai là tôi muốn giới thiệu thầy John Foley. If you ever saw the movie Top Gun, nếu các bạn có coi cái bộ phim Top Gun, and you see the airplane taking off from the aircraft carrier, và bạn thấy cảnh chiếc máy bay cất cánh từ tàu sân bay, that's not really Tom Cruise, that's John Foley. Đó không phải là Tom Cruise lái máy bay mà là John Foley đóng thế. So he's the former lead solo pilot of the Blue Angels. Anh ấy là cựu phi công solo chính của Blue Angel, which is the most famous formation flying group in the world.
Đó là nhóm bay đội hình nổi tiếng nhất trên thế giới. Actually, if you count the statistics, they only take one pilot out of about 1 million pilots, and he's one of them. Thật sự là nếu bạn tính hay không thống kê á, thì họ sẽ chọn một phi công trong số hàng triệu phi công, và anh ấy là người được chọn. He also has a degree he has the Sloan Fellow degree from Stanford University, so one of the best universities in the United States, and he has a very high degree from the business school. Anh ấy cũng có bằng nghiên cứu sinh Sloan Fellow của Đại học Stanford, là một trong những trường đại học tốt nhất ở nước Mỹ, và anh ấy cũng có bằng cao cấp từ trường kinh doanh. He speaks all around the world almost every day. Anh ấy diễn thuyết khắp nơi trên thế giới hầu như là mỗi ngày. He wrote a best-selling book. Anh ấy đã viết một cuốn sách bán chạy nhất. The first time I saw this book, I was in the airport. Lần đầu tiên tôi nhìn thấy cuốn sách này là lúc đó tôi đang ở sân bay. And I walked past the bookstore, and there's a big counter with all of his books on it. Lúc đó tôi đi ngang qua cửa hàng sách và có một cái quầy rất là lớn trưng bày đầy sách của anh ấy. And he wrote a book called Fearless Success, which is really, how to take lessons on high performance from his military flying training and use it in your business. Anh ấy viết cái cuốn sách có tựa đề là Thành công không sợ hãi. Đó là những cái bài học về hiệu suất cao được rút ra từ những cái khóa huấn luyện bay quân sự của anh ấy và được sử dụng vào công việc kinh doanh của bạn. But I think the root of his success Tôi nghĩ gốc rễ thành công của anh ấy is that he and his wife Carol have a charitable foundation. Là do anh ấy và vợ của anh ấy là cô Carol có một cái quỹ từ thiện. And they have given millions of dollars to over 400 charities. Và họ đã trao hàng triệu đô la cho hơn 400 tổ chức từ thiện. They have a really cool system of when John gives a talk for a certain group. Họ có một cái hệ thống thật sự tuyệt vời. Khi John thuyết trình cho một nhóm nào đó, he will encourage them to make a donation, and he will pay some of his fee to the donation also. Anh ấy sẽ khuyến khích họ quyên góp, và anh ấy cũng sẽ trả một số phí của mình cho cái khoản quyên góp. So we covered China and the United States. Và như vậy là chúng ta đã có phần giới thiệu về Trung Quốc và Mỹ. Let's go to Europe and talk about Peter Myrtle. Bây giờ chúng ta sẽ đi qua châu Âu và nói về Peter Myrtle. He's one of the main DCI teachers in Europe. Anh ấy là một trong những giáo viên chính DCI chính ở Europe, ở châu Âu. I think very importantly, he and his wife Maria. Và tôi nghĩ là một cái điều rất là quan trọng là anh ấy và vợ của anh ấy là cô Maria. They have founded the Russian-speaking Gold Club. Họ đã thành lập một câu lạc bộ Gold Club dành cho những người nói tiếng Nga. And this is over 1,000 students in Europe. Và đây là một cái tổ chức mà có hơn 1.000 học viên ở châu Âu. And they study many of the courses of ancient wisdom. Và họ đã nghiên cứu, đã học rất là nhiều cái khóa học về trí tuệ cổ xưa. And they are one of the most powerful sponsors of our project to find and preserve the ancient books. Thì họ là một trong những cái người mà tài trợ rất là quyền lực của chúng tôi cho những cái dự án của chúng tôi trong cái việc mà tìm kiếm và bảo tồn những cuốn sách cổ xưa. That project's been going for 34 years. Những dự án này nó sẽ diễn ra trong vòng 34 năm. We finished 16 million pages of ancient books. Chúng tôi đã hoàn tất 16 triệu trang sách của những cuốn sách cổ xưa. And they are all free online. Và tất cả những cuốn sách này đều miễn phí ở trên mạng. Peter's background is in corporate work. Thì cái nền tảng của Peter, bố anh ấy là làm việc ở trong He was a tập đoàn. business development manager for one of the largest German software companies. Anh ấy là giám đốc phát triển kinh doanh của một trong những cái công ty mà phần mềm của Đức, lớn nhất ở Đức. He's been responsible for corporate finance in Africa, the Middle East, and Central Asia. Và anh ấy đã từng chịu trách nhiệm về cái tài chính tập đoàn ở châu Phi, ở Trung Đông và ở châu Á, from the University in Vienna. Và anh ấy đã có bằng MBA của trường đại học Vienna. Okay, so I'm finished bragging about my 3 friends. Như vậy là tôi đã xong phần khoe về 3 người bạn của tôi. And let's start this life tool together. Bây giờ chúng ta hãy bắt đầu cái công cụ này cùng với nhau.
And Jasmine, I just want to confess a problem I have. Và Jasmine, tôi phải thú nhận cái vấn đề mà tôi đang có. You know, when I hear about John Foley's work, Cô biết không, khi tôi nghe về công việc của John Foley, I got to be honest, you know. Tôi phải thành thật, cô biết mà. He's talking almost every day. Anh ấy diễn thuyết hầu như là mỗi ngày. To the largest corporations in the world. Cho các tập đoàn lớn nhất trên thế giới. And for example, some of the most popular sports teams in the world. Ví dụ như một số đội thể thao nổi tiếng nhất thế giới. And when he plays the video of him driving his jet airplane. Và khi anh ấy chiếu những cái video về anh ấy đang lái những chiếc máy bay phản lực á. He looks so amazing and just I think he's popular to everybody in the world. Và nhìn anh ấy rất là đáng kinh ngạc, rất là tuyệt vời. Tôi nghĩ anh ấy rất là nổi tiếng với tất cả mọi người trên thế giới. And then Jasmine, I have to admit, deep in my heart. Và Jasmine tôi phải công nhận một cái điều là sâu thẳm trong trái tim mình á, tôi phải công nhận là I feel jealous of him. You know? Tôi cảm thấy ganh tị với anh ấy. Do you ever have the feeling like that? Cô từng có một cảm giác tương tự như vậy chưa? Yes, I think I got a similar feeling as you, but about Peter. Tôi nghĩ là tôi cũng có cái cảm giác tương tự như thầy vậy. You know, khi mà nghĩ về Peter. I've been attend in his class. Thầy biết không là tôi đã từng tham dự cái lớp học của anh ấy rồi. He really very popular. Anh ấy thật sự là nổi tiếng, rất nổi tiếng. He has a smart brain. Anh ấy có một cái bộ não His rất là thông minh. logic is so clear. Cái logic của anh ấy cũng rất là rõ ràng. The students look at him with adoring eyes. Các học viên nhìn anh ấy với ánh mắt ngưỡng mộ. I was very jealous. Tôi đã rất là ganh tị. Why him? Why sao not lại me? là anh ấy mà tại sao không phải là tôi? You know, I'm thinking about. Thầy biết không, tôi đang nghĩ. I tell you, I'm thinking about what if one day điều gì sẽ xảy ra nếu như một ngày Peter can't figure out some teaching context. Peter không thể nào tìm ra bối cảnh giảng dạy nào He đó. messed up the class. Anh ấy làm cả lớp rối lên. And students challenge him. Học viên thách thức anh ấy. He made a fool of himself. Anh ấy tự biến mình thành trò in hề. front of the students. Trước mặt học viên. If it will happen, nếu điều đó xảy ra, he must be embarrassed. Anh ấy phải rất là xấu hổ. Let me tell you the truth. Để tôi nói cho thầy nghe sự thật, Gesia. I really want to see his embarrassment. Tôi thật sự muốn nhìn thấy cái sự bối rối của anh ấy. I'm also thinking like that, Jasmine. Jasmine tôi cũng đang có cái suy nghĩ như vậy. You know, maybe someday John Foley can read my mind. Có thể là một ngày nào đó John Foley có thể hoàn toàn đọc được cái suy nghĩ của tôi. We are friends for many years, you know. Chúng tôi là bạn bè đã trong nhiều năm rồi, cô biết đó. Then if he can really read my mind. Và nếu thật sự nào có thể anh ấy phải đọc được cái tâm trí của tôi á. He can see how jealous I am of him. You know? Anh ấy có thể thấy rằng là tôi ghen tị với anh ấy như thế nào. Then it would be very uncomfortable for him. Thì như vậy thì nó sẽ làm cho anh ấy cảm thấy không có thoải mái. Tôi cũng nghĩ như vậy. And I think it would be difficult to stay friends, you know. Và tôi nghĩ rằng cái điều đó sẽ khó mà duy trì cái tình bạn. So I guess the đúng rồi. best solution is vì vậy giải pháp tốt nhất thứ ba của tôi là you know, just think about that. Cố gắng ha. Cô biết là chỉ cần nghĩ về điều đó. Even we think about try to fix my attitude. Cố gắng khắc phục thái độ của tôi. My teacher, thank you for your teaching. Cảm ơn bài học của thầy. Do you mean even if we think about our friends' feeling and it will change? Ý thầy là ngay cả khi chúng ta nghĩ về cảm giác của bạn bè thì mình sẽ thay đổi. Yeah, cool. Đúng rồi. I'd like to actually ask John his ideas. Tôi thực sự muốn hỏi ý John about, you know, he's a leader. Anh ấy là một nhà lãnh đạo. He's actually
pretty high officer in the American military. Thực sự anh ấy là một sĩ quan cao cấp trong quân đội Mỹ. And he's been a leader of many teams in flying and also in business. Anh ấy đã từng là trưởng nhóm của nhiều đội bay và là lãnh đạo trong kinh doanh. And I wonder, John, if you have any ideas you could share with us about how to be a better leader. Tôi tự hỏi John, anh có ý tưởng gì để có thể chia sẻ với chúng tôi về cách trở thành một nhà lãnh đạo tốt hơn không? Thank you, Geshe-la. And to Vâng. That respond will to give me something new to be jealous John, about. hãy cho tôi một cái điều gì đó mới để ganh tị với anh. to respond to the role play, it feels very bad to Đáp ứng lại với know diễn. someone's jealous of you. Cảm thấy rất là I know tệ. that we are just doing this as a role play. Khi biết ai đó ghen tị với bạn, và tôi biết rằng chúng ta chỉ đang đóng vai diễn thôi. But as you were talking, Nhưng mà khi I trong khi tried to thầy nói exchange myself. thì tôi đã cố gắng trao đổi and bản thân mình, It was disconcerting và to thật là know, bối rối khi mà biết rằng you or anybody would feel Thầy- that way. hoặc bất kỳ to ai me. đó khác cảm thấy như vậy đối với tôi. But it's a great exercise Nhưng đây là một bài tập tuyệt because vời by exchanging vì- yourself for others, bằng cách trao đổi mình với người khác. it gives you a perspective of maybe how you're coming across. Nó mang lại cho bạn một cái viễn cảnh, nó buông lại bạn có thể gặp phải là nó như thế nào. And now what I'd like to do is give a couple pointers Bây giờ to tôi muốn đưa ra một vài everybody gợi ý on high performance leadership and authentic leadership. về khả năng lãnh đạo hiệu suất cao và lãnh đạo đích thực. I think the first one is Tôi nghĩ điều đầu tiên it's a leader's job là công việc của các nhà lãnh đạo to make it interesting for the people around, là tạo ra sự thú vị cho những người xung quanh. to think about all the little jobs Thì nghĩ and cả những appreciate cái công and việc nhỏ nhặt. respect và chúng ta trân trọng và chúng ta tôn trọng what other people are doing, những gì mà người khác đang làm. not to look down on them, Không phải là but mình to coi thường exchange họ, yourself and mà là realize mình thay đổi mình that với chính họ và nhận ra those rằng small jobs, những those cái công việc nhỏ tedious nhặt, jobs should những be công việc tẻ shared. nhạt nên được chia sẻ. We don't want to just give those Chúng ta không muốn to the people who are willing to do it. We all need to share chỉ trao những cái in công the việc đó cho experience. những người mà họ sẵn sàng làm, mà chúng ta cần phải chia sẻ And những cái guess trải what? nghiệm với I got nhau. a great video that I Cái want to rằng share with tôi everybody có một that cái video rất là shows tuyệt vời muốn this chia sẻ point, cho mọi người xem, cho mọi người xem on để, my team when I was a Blue Angel. để thể hiện cái quan điểm này trong đội nhóm của chúng tôi khi tôi And còn this là video ở trong cái is Blue about my Angel. troops, Video này là về quân not đội the của tôi. pilots. Không phải là These các are phi công, about the đây là people câu who are chuyện của những người mà maintaining đang bảo trì the máy bay và airplane đang chuẩn bị máy and bay making it để ready sẵn so sàng we để can chúng tôi fly. có thể bay. Bây giờ hãy chiếu video đó và mọi người có thể thấy cách chúng tôi chia sẻ với nhau như thế nào. Let's play that video now, and everybody can see how we share together. Bây giờ chúng ta hãy chiếu cái video, xem cái video này ha. Cool. Wow. You know, that brings back such a warm feeling in my heart Thực sự là cái video này nó mang lại cho tôi một cái cảm because I giác get ấm áp to trong trái see tim the của tôi, power bởi vì of tôi a có thể shared nhìn thấy experience, cái sức mạnh của cái việc mà chia sẻ những the cái trải nghiệm với power nhau, of appreciating everybody's role in the organization. sức mạnh của việc đánh giá cao
vai trò của mọi người trong tổ chức The của họ, power of sức mạnh acknowledging của sự thừa nhận, that even the ngay little cả những điều things nhỏ nhặt like wiping the như side là of the lau bên airplane ngoài của máy bay made a tạo ra sự difference khác biệt to how we came across to our và cho cái customers. cách mà chúng tôi tiếp cận khách hàng của mình And để we vượt qua được cái Told thói each quen. other thank you a lot. Và chúng tôi nói với nhau We would ôn là say cảm ơn glad rất to be nhiều. here, Và which chúng is tôi nói rằng a là rất vui feeling được có mặt ở of đây. appreciation and gratitude Đó là cái for cảm giác của everybody cái sự on trân the trọng team. và biết ơn tất cả mọi người. I think of a story of Tôi nghĩ về một cái President câu John chuyện F. Kennedy về tổng thống when John Kennedy. we made a commitment to go to the Khi moon. chúng tôi có một cái cam kết đi đến And he đi đến went mặt to trăng, NASA, ông ấy đã đến the NASA, space agency of the United cơ States, quan hàng không vũ trụ and của Hoa met Kỳ, with the và astronauts, gặp gỡ các nhà phi hành gia, of which some are my trong friends, đó một số bạn bè của tôi, met with gặp gỡ the people những người in Capcom who những người did đã all the thực hiện tất cả các coordination. hoạt động điều phối. And as he was walking out of the Khi ông ấy hangar, đang bước ra khỏi nhà chứa máy bay, he saw a man pushing a ông broom. ấy nhìn thấy một người đàn ông đang đẩy một cây chổi. He went up to that Ông ấy đã individual đi đến người đó and he said, và ông ấy hỏi, "What is your job?" công việc của anh là gì? And the gentleman Và người đàn ông đó looked at the president nhìn tổng thống and said, "Mr. President, và nói, thưa tổng thống, I am helping put a man on the tôi moon." đang giúp đưa một người lên mặt trăng. And I think that's the essence Và tôi nghĩ đó là bản of chất what we're saying as a của leader, cái mà chúng ta gọi là lãnh that it đạo. takes all of us with that single Nó purpose. sẽ mang lại cho chúng And ta guess what? I got a một second mục tiêu point chung về for cái mục everybody. đích chung. And that Thứ is nhất, as a leader, phải đoán là tôi sẽ có một cái it's our quan job điểm to thứ hai empower là others một nhà lãnh đạo to thì công help việc của chúng other ta people là to trao be quyền cho all người they khác can be. để giúp mọi người And có as a thể trở leader, thành những gì mà họ có We thể trở must thành. first be able Và to là một lãnh see đạo, things in others chúng ta phải có khả năng that they nhìn may thấy not see in những cái điều themselves. ở bên trong người khác, những cái điều mà họ không thể And nhìn then thấy, to tell tự them họ to không thể nhìn thấy được. believe Và in chúng our ta có thể vision nói với họ of how rằng you là see them hãy tin vào cái tầm nhìn của chúng ta until they về get cái the cách mà belief bạn of nhìn their own. họ cho đến khi mà họ có And một I cái think niềm we tin do về that bản thân họ. through acknowledging and giving them Và responsibility tôi nghĩ rằng là thông qua sự thừa nhận và I've noticed trao three cho họ trách things nhiệm thì to chúng help ta sẽ people. tôi nhận ra được One ba điều is để mà giúp đỡ người khác. get Một clear là expectations, có được những cái kỳ vọng rõ set ràng, the mong đợi rõ commander's ràng, intent, set the thiết lập ý CEO's định của người chỉ huy, intent, and make sure they understand it của một vị CEO and are very và đảm clear bảo rằng about họ the hiểu điều đó expectations. và phải rất là rõ ràng về cái kỳ vọng của mình, Then cái we mong đợi must của mình. empower them Và chúng ta phải trao quyền and cho give họ them the tools and và resources cho họ những cái công cụ và cái nguồn to lực achieve that. để đạt được điều đó. Sometimes that may Đôi be khi money, điều đó có thể là tiền, sometimes it may be time. đôi khi nó có thể là And thời I gian. think Và that tôi when you nghĩ give là people a task, khi they bạn should cho feel a little giao cho người uncomfortable. khác, giao nhiệm vụ cho người khác thì họ cảm So thấy that John, you không have thoải to mái. slow down for your translator now. Your jet's going too fast. Thank you. And the other thing Và is một to cái điều make khác sure là that they phải đảm have bảo the rằng people around họ them. có những người xung quanh họ, So empowering another trao person, quyền cho người khác, giving responsibility trao cho họ trách nhiệm and giving them the tools và cho họ cung cấp and cho họ những công cụ resources. và những nguồn lực. And then Geshe-la, Và I have Geshe-la, a third point. Cool. What's that one? tuyệt vời, đó là gì vậy? Well, how do you stay a leader? Làm thế nào để bạn luôn ở vị trí lãnh đạo? You see, it's one thing to become a leader, Trở thành lãnh đạo là một điều, but how does one stay a leader? nhưng làm thế nào để một người luôn là lãnh đạo? I think it's with the four Starbucks steps. Tôi nghĩ là mình cần 4 bước Starbucks. As we know, Chúng ta đều biết define clearly là phải xác định rõ ràng what is it you want. bạn muốn điều gì. In this case, to stay a leader. Và trong trường hợp này, tôi muốn là mình duy trì vị trí lãnh đạo. Number two, Thứ hai á, find someone else tìm một cái người nào đó who wants to stay a leader.
họ cũng muốn ở trong cái vị trí lãnh đạo or của họ, become a leader. hoặc là họ muốn trở thành lãnh đạo. And sometimes we don't have to look too far. Và đôi khi chúng ta không có cần phải tìm quá xa. They are right there in our Họ- organization. Họ đang ở đó trong tổ chức của chúng ta. Step 3, Bước 3, now help them. giúp họ. Put a commitment Hãy có một cái sự for họ có một once cái a cam kết week là một tuần một lần, to block out time họ chốt cái thời gian của mình, to mentor them, là kèm cặp họ, to support them. hỗ trợ họ. You know, Geshe-la, on the Blue Angels, Thầy biết we là trained trong đội ngũ our own Blue Angel replacements. thì chúng tôi luôn luôn đào tạo những cái người thay We thế. actually trained people to take our jobs. Chúng tôi thực sự đào tạo những cái người có And thể that's là why đảm the nhiệm cái culture công việc của chúng of tôi. the team Và đó là stays lý do tại strong. sao mà cái văn hóa của đội nhóm vẫn And duy don't trì forget mạnh the mẽ. fourth and final step, Và chúng ta đừng quên cái bước to số 4 rejoice, là bước cuối cùng là chúng ta hãy to tận do hưởng, the coffee hay meditation, là để mà và chúng ta thực hành thiền cà phê to think back và on để all the nghĩ lại goodness những cái điều tốt đẹp, of helping giúp đỡ someone become a ai leader. đó trở thành một lãnh đạo. Thank you, Geshe-la, for Cảm ơn allowing me to Geshe-la share. đã cho phép tôi được chia Thank sẻ you very much. It's phần an này. honor to have you. Rất là cảm And, ơn John Foley. I wish you good luck in all your programs. Chúc anh là may mắn I'd trong like to- sự tiến bộ của anh. I'd like to go to Europe now. Bây giờ tôi muốn đi đến châu Âu. John talked a little bit about after you become a leader. Peter, John đã nói một chút về việc mà sau khi bạn trở thành lãnh đạo, Then how to develop your people and how to do the 4 steps about that. thì làm thế nào để mình phát triển con người và mình làm thế nào để mình làm 4 bước nêu trên. And John vừa đề cập. you know, in my experience, when people become leaders, Và trong cái kinh nghiệm của tôi á, khi mọi người trở thành lãnh đạo rồi á, sometimes when we get a position of leadership, đôi khi mà chúng ta mà có được cái vị trí của một nhà lãnh đạo, then we start to change and we become bossy. sau đó chúng ta bắt đầu thay đổi và trở nên hách dịch. And you've been a leader in large organizations. Và anh đã từng là lãnh đạo lớn ở những cái tổ chức lớn, những tập đoàn lớn. And how do you stop yourself from becoming like that? What are your suggestions for us? Thì như vậy làm thế nào mà anh ngăn cản mình để không trở thành một cái người như vậy không? Anh có lời đề nghị nào dành cho chúng tôi hay không? Thank you, Geshe-la, and the whole team. It's a big honor to be here with you. Cảm ơn Geshe và toàn đội. Thật vinh dự khi được ở đây cùng với các bạn. I agree. It is a very interesting phenomena that happens to most of us. Tôi đồng ý là có một cái hiện tượng rất là thú vị xảy ra với phần lớn chúng That, ta. that when you become a leader or a boss of something, Khi mà bạn trở thành một lãnh đạo hay là trở thành người sếp của một cái gì đó, and if you have not heard this life tool on DCI 8, nếu bạn chưa nghe công cụ này trong khóa học DCI 8, I think on some level we start to look down on other people because we lead them. tôi nghĩ ở một mức độ nào đó chúng ta bắt đầu coi thường những người khác vì chúng ta dẫn dắt họ. I believe in America or all over the world, there's even a proverb Tôi tin là ở Mỹ hay trên toàn thế giới có một cái câu châm ngôn that says, be nice to other people because you meet them twice. nói rằng hãy đối xử tốt với người khác vì bạn sẽ gặp họ 2 lần. On your way up and on your way down. Tức là khi mà bạn đi lên và khi bạn đi xuống. I would say, unless you understand DCI very well. Tôi có phải nói rằng là trừ khi mà bạn thật sự hiểu DCI, hiểu rất rõ về DCI. Then you meet with them all the time because you know it's the cause for staying a leader. Thì bạn sẽ luôn luôn gặp họ bởi vì bạn biết rằng đó là cái mà nó khiến cho mình trở thành lãnh đạo. In Europe right now there's a situation. Ở châu Âu hiện tại nó đang có một cái tình huống Related to COVID. nó liên quan đến Covid.
when many people are complaining about the government, Khi mà có rất là nhiều người than phiền về chính phủ, some people are saying the government is doing too much regulation, they disturb my business. Thì mọi người nói rằng chính phủ đã đưa ra quá nhiều cái quy định, nó làm quấy rối, Other people nó are làm phiền saying cái doanh nghiệp của tôi. there's too little regulation, too little laws, people are dying, we have to do more. Thì những người khác thì nói rằng là chính phủ đã đưa ra quá ít những cái quy định, nó quá ít những cái luật lệ khiến cho nhiều người chết, Amazingly, càng both càng of nhiều. these type of people have the same problem. Thì rõ ràng đáng kinh ngạc là cả hai tuýp người này đều có một cái vấn đề giống nhau. What's the problem? Cái vấn đề gì? The feeling that a very powerful entity, the government, is insensitive to their needs. Thì cái cảm giác rằng một cái tổ chức là mạnh quyền năng như là chính phủ lại không có nhạy cảm với nhu cầu của họ. Bây giờ hãy. Our seeds are so incredibly powerful. Hạt giống của chúng ta vô cùng quyền năng. That they can create a situation. Mà chúng có thể tạo ra một tình huống. Where the person who is planting the seeds, which is you. Nơi mà một cái người mà đang gieo hạt chính là bạn á. And who at the same time is the most powerful person in your world. Và đồng thời với cái người mà quyền lực nhất thế giới. Can feel powerless. Có thể cảm thấy bất lực. But in fact, the seed system always works perfectly, even when you feel powerless. Nhưng trên thực tế, hệ thống hạt giống thì luôn vận hành hoàn hảo, ngay cả khi mà bạn cảm thấy bất lực. Why? Tại sao? What's the problem? Vấn đề là gì? When we get a lot of power, khi mà chúng ta có rất là nhiều quyền lực á, and we become insensitive to the needs of others, thì chúng ta trở nên là không có nhạy cảm với nhu cầu của người khác. And sometimes maybe even abusive. Và đôi khi nó lại có cái chuyện và lạm dụng, lợi dụng. Then of course we're planting situations. Và dĩ nhiên là bạn đang gieo ra cái tình huống này. Where powerful entities around us. Thì nó có những cái tổ chức mà ở xung quanh chúng ta. Are insensitive to our needs. Thì là không có nhạy cảm với nhu cầu của chúng ta. When we are slightly arrogant or maybe abusive to the people that depend on us. Thì nếu như mà khi mà chúng ta đã có sự kiêu ngạo mạn á, hoặc là lạm dụng người Even khác, if you don't have big intention mình there. á, thì ngay cả lúc đó bạn không hề có một cái chủ đích tốt ở đó. Remember, seeds don't care what's happening, they're just recording what you're doing. Thì nên nhớ là cái hạt giống nó không quan tâm đến cái việc chuyện gì đang diễn ra, nó chỉ ghi lại, lưu giữ lại những gì mà bạn đang làm. Then they're playing that back to us, and the seed can open in our family. Và rồi sau đó nó lại quay trở ngược lại với chúng ta, và chúng ta thấy nó nảy mầm ở ngay trong gia đình của mình. Where the husband suddenly doesn't listen to the wife anymore. Thì là mình thấy là người chồng không còn lắng nghe người vợ nữa. It can happen in our business. Và nó có thể xảy ra trong cái công ty của mình, công việc kinh doanh của mình. Where our major customer is not listening to our ideas. Là khi mà khách hàng chính của mình, quan trọng của mình lại không lắng nghe cái ý tưởng của chúng ta. Or even supplier who we depend on doesn't react to when we ask them something. Thì ngay cả có thể là ngay cả một cái nhà cung cấp của chúng ta, mà chúng ta lệ thuộc vào họ cũng chẳng có phản ứng gì khi mà chúng ta yêu cầu họ một. And so, as a DCI person, thì là một người DCI, one of the things that I'm the most grateful for to get my client to this system. Một trong những điều mà tôi biết ơn nhất đối với Gacy, tôi muốn tuyên bố về cái hệ thống này. Is that we have to understand, even when we feel powerless, we are never without power. Là chúng ta phải hiểu, ngay cả khi chúng ta cảm thấy bất lực, chúng ta không bao giờ là có sức mạnh. And that's what this life tool is about, actually. Thì đó là nội dung của công cụ cuộc sống này. Hay đúng hơn là một phần của công cụ này. When we are a successful leader already, khi bạn đã là người lãnh đạo thành công rồi, John mentioned in a fantastic way, what can we do to keep it up?
thì John đã đề cập cái cách tuyệt vời làm thế nào chúng ta có thể duy trì cái vai trò lãnh đạo. My part is also remember to not plant bad seeds. Phần của tôi đó là cũng nhớ là không được gieo những hạt giống xấu. Stay sensitive to other people. Luôn nhạy cảm với người khác. And I thought, John, the beautiful example with John F. Kennedy was about that. Thì tôi nghĩ là John đã nói về một cái ví dụ tuyệt vời của Tổng thống John Kennedy về điều này. Don't ignore someone who is cleaning the floor. What would you do without them? Đừng có phớt lờ ai đó mà đang lau sàn nhà. Bạn sẽ làm gì nếu không có họ làm việc đó? And I remember one of my relatives was a famous person in Austria a long time ago. Tôi còn nhớ một người họ hàng của tôi là một người nổi tiếng ở Áo cách đây lâu rồi. In the 60s, he was president of Austria. Vào những năm 60, ông ấy là tổng thống của nước Áo. And I remember one thing that he said to me when I was a, not so old person. Tôi nhớ một điều mà ông ấy đã nói với tôi khi tôi còn trẻ. And that is a practical application of how we can make sure that we are sensitive to others' needs. Và đó là một ứng dụng thực tế về cách chúng ta có thể đảm bảo rằng chúng ta nhạy cảm với nhu cầu của người khác. He said, punctuality is the politeness of kings. Ông nói đúng giờ là vua của phép lịch sự. So even when you are the king of your project or your department, ngay cả khi bạn là vua của cái dự án của bạn hay là của cái bộ phận của bạn, one way of being sensitive to others' needs is to be always in time. Thì nếu mà chúng ta nhạy cảm với nhu cầu của người khác thì chúng ta nhớ là luôn luôn đúng giờ. Also for people, or no, rather, especially for people who are lower than you. Và đặc biệt là đối với những người mà họ có cái vị trí thấp hơn bạn. What if you get good at this? Thì nếu như mà điều gì sẽ xảy ra nếu bạn giỏi về điều này? Imagine the government is actually not just listening but asking you, what does your industry need? Thì chính phủ sẽ thật sự không chỉ là lắng nghe bạn mà còn hỏi bạn rằng là cái nhu cầu của cái ngành nghề công nghiệp của bạn, là ngành nghề của bạn là gì? The powerful customers and suppliers that you depend on. Và những cái người khách hàng và những nhà cung cấp quyền năng của chúng ta invite you and listen to what your ideas are and what you want. Sẽ mời bạn đến để lắng nghe cái ý kiến của bạn để xem biết là bạn muốn cái gì. It all comes from seeds that you plant, how you treat people that are dependent on you. Nó đến từ những cái hạt giống mà bạn đã gieo trong cái việc mà mình đối xử với những người phụ thuộc vào mình. How much would it be worth if you could change the powerful beings around you so that they listen to you? Thì làm như vậy thì nó sẽ quyền năng nó đáng như thế nào khi mà bạn có thể thay đổi được những cái người xung quanh bạn để họ có thể lắng nghe bạn, đặc biệt là những Geshe-la, người do you want us to talk quickly also about setting the alarm, or do you want to do Q&As? Peter, Geshe, we do have time, and I'd love if you could talk to us about this alarm idea. We do have time. Chúng ta có thời gian. Thank you. Then I want to give you a practical application that actually Geshe, Michael, and Jasmine showed us in the beginning. Thì bây giờ tôi muốn cho các bạn một cái cách ứng dụng thực tế về những cái mà điều mà Geshe đã cho chúng ta thấy ngay. When you read the manual, which I think for DCI 8 is also amazing. It's hard to say one is better than the other, but this one is amazing. Khi mà bạn đọc cái tài liệu của cấp độ 8, DCI cấp độ 8 thì nó rất là tuyệt vời. Thì rất là khó mà có thể nói rằng cái này nó tốt hơn những cái khác, nhưng mà thật sự là cái tài liệu này rất là tuyệt vời. There's a whole part about the idea of exchanging yourself with others. Và toàn bộ cái phần mà nó nói về cái ý tưởng về cái việc mà chúng ta trao đổi mình với nhau. And I remember when I heard it the first time. Tôi còn nhớ cũng là lần đầu tiên mà tôi nghe cái ý tưởng này á. I was thinking, I mean, that's pretty simple. Thì tôi nghĩ rằng cái điều này nó dễ You mà, put nó yourself into other shoes and then you do your thing. Mình đặt cái mình vào vị trí của người khác rồi là mình bắt đầu có thể làm hiểu được cái But actually it's deeper than that. Nhưng mà thực tế là nó sâu sắc hơn rất nhiều. So this is the idea of how you can change your seats and make sure you stay a great leader.
Thì đây là một cái ý tưởng để mà gọi là làm thế nào mà bạn có thể thay đổi được cái hạt giống của bạn để đảm bảo rằng bạn vẫn luôn Set ở an vị trí lãnh alarm at đạo. the beginning of the day Tức là mình hãy đặt ra cái đồng hồ báo động báo thức for trong 3 ngày random đầu times. giờ ngày hôm nay để mà dành cho 3 cái khoảng And when thời the gian alarm mà goes ngẫu off the nhiên. first time, Và khi mà cái đồng hồ báo động là nó reo lên you lần do đầu the tiên following exercise, and you can play along right now if you want to. thì bạn có thể làm cái bài tập này không? Bạn có thể là tham gia về cái bài tập nếu Think of your nếu bạn muốn superior. thì hãy nghĩ đến cái người sếp của bạn, cái người cấp It quản lý của doesn't bạn. have to be a boss. Maybe you don't have a boss. Thì nó không nhất thiết là phải là một người sếp, có thể là bạn không có một người But sếp. maybe you have a very powerful customer or your wife who is really the boss. Có thể là bạn có một người khách hàng có quyền lực hoặc là người vợ của bạn mà bạn nghĩ là người đó thật sự là sếp. And then close your eyes for a moment. Thì và sau đó bạn nhắm mắt lại You become them. và bạn trở thành người đó. And as you open your eyes as your boss, you see yourself. Và khi mà bạn mở mắt ra và bạn là người sếp đó, khi bạn nhìn lại chính mình. And now amazingly, và bây giờ thì đó rất là kỳ lạ. You can actually hear the thoughts that you have about your boss as your boss. Bạn có thể nghe được những cái suy nghĩ mà bạn nghĩ về cái người sếp của mình là trong cái vai trò là cái người sếp là bạn á. Oh, that customer, they're so arrogant because they have so much market power. Cái người khách hàng này rất là kiêu ngạo, ngạo mạn, bởi vì họ có quá nhiều cái We're gonna show them we're gonna work with trường. their competitor also and hurt them. Mình sẽ cho họ thấy rằng mình sẽ làm việc với đối thủ cạnh tranh của họ để đe dọa họ. And then you feel how it feels to be your main customer and know how you think about them. Và sau đó bạn sẽ cảm nhận được cái cảm giác khi trở thành khách hàng chính và mình biết bạn nghĩ như thế nào về họ. The ancient master Shantideva says, Sau đó ngài Shantideva nói rằng, if you do this right, it will feel very uncomfortable. Thì khi mà bạn làm cái bài tập này đúng thì bạn sẽ thấy có một cái cảm giác rất là khó chịu. Good job, then you are honest to yourself. Thì làm tốt lắm, bạn phải trung thực với chính mình. And that will change your mind quickly. Thì cái điều đó nó sẽ thay đổi tâm trí của bạn rất nhanh. Then you continue your work after this meditation. Và rồi bạn có thể tiếp tục làm việc sau cái phần thiền định này. The second alarm goes off a couple of hours later. Khi mà sau đó đến lần thứ hai cái đồng hồ nó lại reo lên một vài giờ And then sau, you become your colleague. thì lúc đó bắt đầu bạn sẽ trở thành đồng nghiệp của bạn. Again, don't put yourself into their shoes. Nhớ là một lần nữa là chúng ta ở đây không phải chúng ta đặt mình vào vị trí của họ. Close your eyes for a moment. Và mình hãy nhắm mắt lại trong một khoảnh khắc. And you become the guy that you are with in the project and you're competing with. Và lúc đó bạn sẽ trở thành các anh chàng mà bạn biết ở trong cái dự án mà bạn đang cạnh tranh với người đó. And in your meditation, as you open your eyes, you see yourself and hear yourself thinking about you. Và lúc đó ở trong cái phần thiền định bạn thấy là mình mở mắt ra và mình đang trong cái vai trò của anh chàng đó và nhìn lại chính mình á và nghĩ gì về mình. Cái người đó nghĩ gì về mình. Oh my God, that guy. Trời ơi, cái anh chàng này. Yeah, he's pretty smart, but I'm going to set some traps in the project so he's not going to get the job he wants. Anh ấy khá thông minh, nhưng mà tôi sẽ gài bẫy trong cái dự án để anh ấy không nhận được những kết quả tốt. Maybe I can forward an email of him when he made a mistake to our boss. Có thể là mình sẽ gửi một cái email về anh ấy cho sếp của anh ấy khi anh ấy phạm sai lầm. I'll slow my response to him so that he will not meet his deadline. Hoặc là mình có thể là trả lời chậm cho anh trả lời anh ta chậm để anh ta không có gọi là kịp là làm đúng thời hạn. Again, then come out of the meditation. You can go back to your own body. Sau đó là mình thoát ra khỏi trạng thái thiền định và mình quay trở lại cơ thể của chính mình. But realize how it would feel if you were the person that you are jealous of. Và bắt đầu nhận ra rằng cái cảm giác nó sẽ như thế nào khi mà bạn là cái người mà mình đang ganh tị. And then of course the third alarm later in the day. Và dĩ nhiên là khi mà cái đồng hồ nó lại reo lên lần thứ 3 ở trong ngày.
you do the same exercise with someone that you see lower as yourself. Thì lúc đó bạn hãy làm cùng cái bài tập này nhưng mà với một cái người mà bạn thấy là cái người đó ở cái vị trí thấp. Maybe the cleaning lady. Có thể là một cái người nhân viên dọn dẹp chẳng hạn. Maybe a waiter. Hoặc là một cái người phục vụ. Anyway, again, feel how your mind treats the people that serve you and that you feel superior towards. Với bất kỳ ai ha, một lần nữa hãy cảm nhận được đó Bông, làm thế nào mà bạn đối xử với người khác á, những người mà phục vụ bạn á, và bạn cảm thấy là mình thượng đẳng hơn họ, My cao experience cấp hơn with họ. this tool. Và cái trải nghiệm của tôi với cái công cụ này á, You're going to blush a lot during your meditations. bạn sẽ đỏ mặt rất nhiều trong khi thiền định. You're like, oh my God, what am I thinking? Trời ơi, mình đang nghĩ gì thế này? It's not comfortable, maybe, Có lẽ cái cảm giác nó không thoải mái, but it certainly is powerful and it will help you to change quickly. nhưng mà nó rất là quyền năng bởi vì nó sẽ giúp bạn thay đổi rất là nhanh. Thank you, Geshe Michael. Cảm ơn Casey Michael. And everyone else. You guys, we have some time left. Và chúng ta vẫn còn thời gian. And, you know, while we have really the greatest teachers on 3 continents. Bạn biết đấy là chúng ta thật sự là có những cái người giáo viên rất là tuyệt vời ở trong cái đến từ 3 cái châu lục khác nhau. My experience is that our DCI audience, they are deep people and they like to go deeper. Và cái kinh nghiệm của tôi Bông là những khán giả của DCI á, thì họ luôn là những cái người rất là sâu sắc và họ muốn đi sâu hơn. And in the DCI manual for this life tool, và trong cái tài liệu của DCI á, mà nói về cái công cụ này á, there's a chance to go deeper. thì có cơ hội để chúng ta đi sâu hơn. There's some poetry from 1,300 years ago. Thì có một cái bài thơ mà còn một số cái bài thơ mà đến cách đây là 1.300 năm về trước. In Chinese counting, this is Tang Chao, Tang Dynasty. Thì ở trong Trung Hoa đó, thì họ tính cái này ở Bông đã thời đại đường ở Bông. Let's go deeper, you guys. Bây giờ chúng ta sẽ đi sâu hơn. So in the poetry, it has a very interesting idea. Thì trong cái thơ á, Bông nó có một cái ý tưởng nó rất là thú vị. Is it possible, as Peter said, and as Jasmine was talking about, and John was helping us understand, is it possible that I become so close to my team as a leader that I forget the difference between us? Là liệu nó có một như Peter nói, cũng như là như cô Jasmine có đề cập, và cũng như thầy John cũng đã giúp chúng ta hiểu điều này, là liệu có một cái khả năng nào là khi mà tôi trở nên quá gần gũi với lại nhân viên của tôi, quân đội nhóm của tôi trong vai trò lãnh đạo, thì tôi quên mất cái sự khác biệt của chúng tôi. To treat another person as good as I treat myself. Liệu là có thể là mình có thể đối xử với một ai đó khác mà tốt bằng giống như mình đối xử với mình hay không? And this ancient poet Shantideva, và nhà thơ cổ đại Shantideva, he says, of course it's possible. Thì ông nói rằng là điều đó có thể được. You can feel about your staff, about your team as much as you feel about yourself. Thì bạn có thể cảm nhận về nhân viên của bạn, về đội nhóm của bạn á, là nó nhiều như là bạn cảm nhận về chính mình. And then the poet gives an example. Và sau đó nhà thơ đưa ra một ví dụ. If you think about your own body, nếu bạn nghĩ về chính cơ thể của mình á, and we're going deeper, and this is difficult to understand. I'm going to ask you guys what you think about it. Thì chúng ta sẽ đi sâu hơn, và điều này nó khá là khó hiểu, do đó tôi sẽ hỏi các bạn là các bạn nghĩ gì về điều này. He says, think about your body. Thì ngài Shantideva có nói rằng là hãy nghĩ về cơ thể của bạn. Whose body is that? Cơ thể này của ai? Who gave the material for this body? Where's the factory that made this body? Ai cung cấp cái vật liệu cho cái cơ thể này? Ai đã cái nhà máy nào đã tạo ra cái cơ thể này? Difficult thing to understand. Và ông ấy đã nói một cái điều rất là khó hiểu. And I'm going to ask John to. Oh, John's got another call. Tôi sẽ hỏi John, nhưng mà John bây giờ đang có một cuộc gọi. Tôi sẽ hỏi John cái câu hỏi này. Và nhà thơ này nói rằng, actually, your body was created by the sperm of your father
and the egg of your mother. Thực tế là cơ thể của bạn được tạo ra bởi cái tinh trùng của người cha và trứng của người mẹ. The material of this body doesn't even belong to you. Thì cái chất liệu của cái cơ thể này thậm chí nó chẳng có thuộc về bạn nữa, It belongs to your parents. mà nó thuộc về cha mẹ của bạn. But then during your life, you begin to feel like this is mine, this is mine, this is me. Nhưng mà rồi trong suốt cuộc đời của bạn, bạn lại bắt đầu có cảm giác rằng đây là của tôi, đây là của tôi, đây là tôi. So the poet says it is possible. Vì vậy nhà thơ nói rằng là điều này là có thể được. It is possible to think of your team members as close as you think about yourself. Cái việc mà mình nghĩ về các thành viên trong cái đội nhóm của mình nó là gần gũi giống như mình nghĩ về chính mình là điều có thể được. Because you're already doing that with your own body. It doesn't belong to you. Bởi vì bạn đang làm cái điều đó với chính cơ thể của mình, mà cái cơ thể này nó lại không thuộc về bạn. So John, it sounds like nice poetry, but is it really possible? John, đây nghe nó là một cái bài thơ rất là hay, Geshe-la, nhưng thực sự nó rất là điều I đó có thể find it's hard for me to do it all the time. Geshe-la, tôi nghĩ rằng rất là khó đối với tôi khi mà But làm điều này, tất cả luôn I'm luôn làm able cái điều to này. do it. Nhưng mà đôi khi thì tôi có thể làm được điều đó. And I think back to when I was on the Blue Angels, we would fly so close Tôi nghĩ to lại each other. cái thời điểm mà tôi còn ở trong cái đội bay About one Blue meter. Angel, chúng tôi bay với nhau rất là gần nhau, And mà at chỉ cách times, nhau khoảng 1 mét thôi. Vào thỉnh I thoảng forgot that there was a separation tôi quên rằng có một cái sự ngăn cách between my airplane and the other giữa airplane. chiếc máy bay của tôi và chiếc máy bay kia. And there was no separation between me as a pilot and my other teammate. Và không có sự ngăn as a cách pilot. nào giữa tôi với tư cách là một phi công và các đồng đội của And tôi then với tư cách là boom, phi công. turbulence hits you. Và bùm, sóng gió ập đến với bạn. And you think of yourself again. Và mình lại quay trở lại nghĩ về chính mình. So it's hard to stay Và rất là khó mà in duy that trì beautiful ultimate state of ở trong cái trạng thái mà gọi But là it is nhất possible. thể tối hậu mà tuyệt vời đó. Và điều đó And là I có keep thể được. reminding myself Và tôi nghĩ lại giữ điều đó to cho chính mình. not see the other person as separate from me, Và điều đó nó nhắc nhở tôi là không có nhìn thấy người khác but mà to cách try biệt to khỏi see mình, my teammate mà phải cố gắng là nhìn những cái đồng đội as của mình the trong đội mình essence of who I am. như là một cái tinh túy của việc And tôi as là you ai. said, Và như we bạn know thầy how đã to nói, take care of ourselves pretty well. chúng ta biết cách chăm sóc bản thân khá tốt. I'm good at being selfish, Tôi giỏi về cái việc ích kỷ, but what I like is to think of others, nhưng điều tôi thích nghĩ là to nghĩ đến người exchange khác, myself trao đổi bản thân mình với with họ. them. And Geshe-la, yes, Và I think it's possible. Geshe-la, tôi thấy là đúng là mình có thể làm được. Thank you. Xin cảm ơn. Thank you, John. By the way, I know you have another call. If you have to drop off, that's fine. We have about 8 more minutes. Chúng ta còn 8 phút nữa. Jasmine, I have a question for you. Jasmine có một câu hỏi dành cho cô. You are famous for building huge teams. Cô rất là nổi tiếng trong cái việc mà xây dựng những cái đội nhóm mà lớn, khổng lồ. I remember we had a program in Thailand one time. Tôi còn nhớ lại có một lần chúng tôi có một cái chương trình ở Thái You Lan. brought over 700 people to this program. Cô đã mang hơn 700 người đến cái chương trình này. We couldn't even take a photograph of the group. We had to take 3 photographs and put them together. Chúng tôi cũng không thể nào mà chụp một tấm hình của một cái nhóm lớn như vậy mà phải chia ra thành 3 tấm hình và sau đó ráp nó lại với nhau, ghép nó lại với nhau. And you shared with me how you build a team, how you run a team. Và cô đã chia sẻ với tôi là cái cách mà cô xây dựng cái đội nhóm, cái cách mà cô điều hành đội nhóm. Do you have some advice for us how we can do that? Liệu cô có thể cho chúng tôi một vài cái lời khuyên làm thế nào để làm được điều đó hay không? Thank you for your question, Geshe-la. Cảm ơn câu hỏi của thầy Geshe. Yeah, I think that's the practice. It's Tôi nghĩ just là to answer your question. Tôi nghĩ cái việc If thực hành it's đó possible. chỉ là để trả lời cái câu hỏi của thầy là điều đó là có thể được. Liệu có thể được? I think I really got a benefit Tôi nghĩ là tôi thực sự có được cái lợi ích teaching. từ cái việc
giảng dạy này. Actually, Thực I tế, use a lot of tools tôi sử in dụng rất là nhiều cái công cụ, DCIG level 8. nhiều công cụ trong cái DCI cấp độ 8. And one of the most important tool is Và một trong những cái công cụ What quan do trọng you- nhất là what you can do những gì mà bạn có for thể your làm staff and cho for nhân your viên của bạn volunteers. và cho những tình nguyện viên của bạn Equal. là bình đẳng như nhau. For this project, the students and volunteers come all over the world. Thì đối với dự án này thì các học viên cũng như là các tình nguyện viên họ đến They từ all khắp nơi trên thế come giới for happiness life. và họ đến Shall we do something và to chúng tôi đã give làm them cái điều gì đó để có thể cho họ have this feeling, có được cái cảm giác even đó, if they in their volunteer job? ngay cả khi mà họ đang làm cái công việc tình nguyện viên. I try my best. Tôi đã And nỗ lực hết sức My team is try our best và đội to ngũ think của that tôi way. đã nỗ lực tốt nhất để nghĩ theo cái cách như vậy. And I really see the result. Và tôi thật sự thấy được kết quả. If we don't think that much more about ourselves successful, Chúng ta không nghĩ về cái thành công của riêng mình nhiều á. if we can think more about the others' happiness and confidence, Nếu như and chúng ta có thể successful nghĩ về cái thành công, cái hạnh phúc của người khác, cái sự tự And tin và thành công của người khác, then we will make our project more successful. thì khi đó chúng ta cũng có thể làm cho cái dự án của chúng ta Thank thành you, công hơn. Gisela. Cảm ơn Thank Gacy. you, I have a last question for Peter. Tôi có cái câu hỏi cuối cùng dành cho Peter. And Peter, we have about 3-4 minutes. Peter, chúng ta còn khoảng 3-4 phút nữa. So Jasmine is building a huge team in a huge country called China. Cô Jasmine thì xây dựng một cái đội ngũ rất là lớn ở một cái đất nước rất là khổng lồ gọi là Trung Quốc. John has a very successful organization in a large country called America. Và John thì có một cái tổ chức rất là thành công ở một cái đất nước lớn được gọi là Mỹ. But when you, Peter, and your wife Maria, you built your team. Nhưng mà Peter và vợ của anh Bom là Maria đó, khi mà bạn xây dựng đội nhóm của bạn, thì tôi biết là các bạn có những thách thức một cái thách thức rất là lớn. I'm guessing you have team members from about 20 different countries. Tôi đoán là các thành viên trong đội nhóm của anh là đến từ 20 quốc gia khác nhau. So for DACH, for German speakers, we talk about Switzerland, Germany, Austria. Vì vậy đối với tài liệu dành cho những người nói tiếng Đức thì chúng ta có là Thụy Sĩ nè, Đức nè, Áo nè. Your team has a large Russian speaking group. Trong đội nhóm của anh thì lại có một cái nhóm mà nói tiếng Nga rất là lớn. We're talking Russian Federation. Chúng ta nói về cái liên đoàn Nga, Ukraine, Ukraine, Belarus, Kazakhstan. So many different countries, so many different personalities. Rất là nhiều cái quốc gia khác nhau, rất là nhiều cái tính cách khác nhau. And you and your wife are very successful leaders of that team. Và anh và vợ của anh đã rất là những nhà lãnh đạo rất là thành công khi mà lãnh đạo đội nhóm. So what's your secret how to be the leader of a team that has many different countries people, many different customs, different languages, different personality? How do you guys do that? Như vậy là cái bí mật của anh là gì? Làm thế nào để trở thành là đội lãnh đạo của một cái đội nhóm mà đến từ nhiều quốc gia khác nhau, nhiều cái phong tục khác nhau, nhiều Thank you, Geshe. khác That's nhau a và great tính cách khác question. I nhau. didn't think about it much actually. Thì ở Bôn, cảm ơn Geshe có một câu hỏi rất là hay. Tôi không nghĩ nhiều And thank về you, nó. Jasmine and Thật John, sự for như your vậy. great examples. It's amazing what you're doing. Và thực sự cảm ơn cô Jasmine và thầy Sean Bôn là về những cái ví dụ, một cái hình mẫu rất là tuyệt vời về những gì mà các vị đang làm. To be honest, Geshe, I learned a lot from Maria. Thì My wife. thật sự trung thực mà nói thì tôi đã học rất là nhiều từ vợ của tôi là Maria. And one of the problems with volunteer organizations
Thì một trong những cái vấn đề mà với cái tổ chức mà tình nguyện á, is that of course people can leave whenever they want to, là dĩ nhiên là mọi người có thể rời đi khi họ muốn, because there's no commitment in terms of employment, right? vì không có cái sự cam kết về việc làm, đúng không? And I asked Maria, how are you doing that with so many different people and different backgrounds, etc. Và tôi hỏi Maria làm thế nào em làm được điều đó với rất là nhiều người khác nhau và hoàn cảnh khác nhau. And she said, and I know she's doing that, Và cô ấy nói rằng cô ấy biết mình đang làm điều đó. I'm building the organization depending on what people want to do and not from what I want to achieve. Thì ở đây Bông xây dựng một cái tổ chức là lệ thuộc tùy theo là những người muốn làm, mọi người muốn làm gì, chứ không phải là tôi muốn đạt được điều gì. And I was like, we didn't learn that at Business University. Thì tôi rất là tôi ngạc nhiên Bông, bởi vì chúng tôi không có học được cái điều này từ trường đại But học. really, Geshe-la, there are some successes with social media that we have no clue about, but people said, I want to do that, and Maria let them do it. Thực sự là có một số thành công với mạng xã hội mà chúng tôi thì lại không có một cái manh mối nào về điều đó, nhưng mà mọi người nói rằng tôi muốn làm điều đó và Maria đã để cho họ làm điều đó. And for me, it comes back to the pen. If the world comes from my seeds, then this makes sense. Otherwise, it's really hard for me. Thì đối với tôi Bông thì tôi phải quay trở lại cây bút của Bông, nếu thật sự cái thế giới này đến từ tôi, như vậy thì cái điều này nó có ý nghĩa, nếu không thì thật sự làm được những điều này là rất là But khó when đối với people tôi. have fun, it doesn't matter where they come from. Thì nếu mà mọi người cảm thấy vui vẻ, có những niềm vui thì điều quan trọng là không quan trọng là họ đến từ nước nào. For which the DCI and this group is an amazing example, actually, right? Thì với DCI thì cái nhóm này thật sự đây là một cái ví dụ, một cái hình mẫu rất là tuyệt vời. Thank you. Cảm ơn thầy. Thank you, Peter. Last thing, I know that our audience has just heard 3 of the most wonderful teachers around the world. Cái điều cuối cùng mà tôi biết rằng Bông là những cái người học viên đó Bông là vừa mới nghe 3 trong số những cái giáo viên mà tuyệt vời nhất mà khắp nơi trên thế giới. Tôi muốn cho các bạn xem một số cái mã QR. If you would like to know more about these teachers and attend some of their other programs. Nếu các bạn muốn biết thêm về những người giáo viên này Bông, và các bạn muốn tham gia chương trình của họ. This first QR code is for Raw Diamond. This is Jasmine's organization. Cái mã QR đầu tiên của Bông là của công ty Raw Diamond của cô Jasmine, tổ chức I của cô encourage you Jasmine. to take a shot of that QR code. Và tôi khuyến khích các bạn hãy chụp lại cái mã QR này. Very, very popular programs all over China. Đây là có những cái chương trình rất là nổi tiếng ở khắp Trung Quốc. Next, I'd like to show you John Foley's QR code. Tiếp theo là tôi muốn cho các bạn xem cái mã QR của thầy John Foley. You can find out about his schedule of teaching around the world. Các bạn có thể tìm thấy những cái kế hoạch giảng dạy của anh ấy ở trên khắp nơi trên thế giới. And he has a wonderful video library. You can just look at some of the videos. Anh ấy có một cái thư viện video rất là tuyệt vời, bạn có thể xem một số cái video trên đó. And there's lots of other resources you can download from his website. Và có rất là nhiều cái nguồn lực mà bạn cần, nhiều cái tài liệu mà bạn có thể tải từ trang web của anh ấy. Here's the Gold Club. Còn đây là cái Gold code. Club, mã QR của câu lạc bộ Gold Club của thầy Peter. And you can see that beautiful picture of Peter and his wife Maria. Các bạn có thể nhìn thấy một cái tấm hình rất là đẹp của thầy Peter và vợ của anh ấy là Maria. And if you use this QR code, và nếu bạn sử dụng mã QR này, you can find out about their programs all over Europe in many languages. Thì bạn có thể tìm thấy những cái chương trình của họ ở khắp châu Âu trong những cái ngôn ngữ khác nhau, bằng những ngôn ngữ khác nhau. So again, I'd like to thank Jasmine and John and Peter. Một lần nữa tôi muốn cảm ơn cô Jasmine, thầy John và thầy Peter. My life is very blessed. I have these many good friends, these 3 good friends. Thực sự cuộc đời của tôi là được chúc phúc, là tôi có rất là nhiều người bạn tốt, và đây là 3 những người bạn tốt của They tôi. are really touching many people in the world. Họ thực sự chạm đến rất là nhiều người ở trên thế giới này. And really they are teaching kindness and how to take care of each other. Và thực sự là họ đang giảng dạy những cái điều tử tế, và họ dạy làm thế nào để chúng ta quan tâm chăm sóc lẫn nhau.
Chúng ta thấy là virus đang lan tỏa khắp nơi trên thế giới. That this is a problem, for example, that came to the whole world at the same time. Đây là một vấn đề nó xảy ra với toàn bộ thế giới trong cùng một lúc. If we feel alone, if we feel separated, Và có một cái vấn đề là nếu mà chúng ta cảm thấy là cô đơn, chúng ta cảm thấy mình bị cách biệt, then this is a very lonely time and a very sad time. thì đây là một cái thời điểm mà rất là cô đơn, một cái thời điểm rất là buồn. But with people like these three friends from around the world, Nhưng mà với những cái người mà giống như những người bạn này á, ở khắp nơi trên thế I giới feel á, like we have a chance to come together as one team in the whole world. và tôi cảm thấy rằng á, chúng tôi có một cái cơ hội, chúng ta có một cái cơ hội để chúng ta đến cùng với nhau giống như một đội nhóm trên toàn And when one of toàn us thế has giới. trouble, then the other one is there to help us. Và khi một người trong số chúng tôi là chật vật á, có vấn đề thì những người khác sẽ đến giúp chúng tôi, sẽ có mặt để giúp chúng So tôi. thank you guys, and we'll see you in the next lifetime. Cảm ơn các bạn rất là nhiều và hẹn gặp lại các bạn trong cái bài giảng tiếp theo, trong công cụ tiếp theo. Bye bye. Hi, welcome back to DCI Level 8, Automatic Leadership. Xin chào mừng các bạn quay trở lại với DCI cấp độ 8, lãnh đạo tự động. And we've had a lot of great classes together. Chúng ta đã có rất là nhiều buổi học tuyệt vời với nhau. I think I can say that you never heard any leadership course like this. Tôi có thể nói rằng là bạn chưa bao giờ nghe bất kỳ một khóa học lãnh đạo nào như thế này. Let's kind of talk about where we are, and then we're going to jump into something very deep. Bây giờ thì chúng ta sẽ nói về việc mình đang ở đâu và sau đó chúng ta sẽ chuyển vào một điều rất là sâu sắc. So we talked about, why you should be a leader. Và chúng ta đã nói về tại sao chúng ta nên trở thành lãnh đạo. And to be honest, it's really making other people happy. Và thực lòng mà nói là đây là điều mà thực sự làm cho mọi người cảm thấy vui vẻ. We defined leadership as taking a group of people to a more happy place. Chúng ta định nghĩa lãnh đạo là mình đưa một nhóm người đi đến một cái nơi tốt đẹp hơn, vui vẻ hơn. And then we talked about the normal causes of a leader. Chúng ta đã nói về những nguyên nhân bình thường của một nhà lãnh đạo. You should go to business school. Các bạn biết đấy là mình phải đi đến trường dạy về kinh doanh. You should join a successful company. Bạn nên tham gia vào một cái công ty mà thành công. You should compete your way up the ladder to become a leader. Bạn phải cạnh tranh, bạn phải leo thang để lên dần cái vị trí lãnh đạo. But I'll tell you something it's very deep, but it's very obvious, okay? Nhưng mà tôi sẽ nói với bạn một cái điều mà nó rất là sâu sắc và nó cũng rất là rõ ràng. And I told you a saying from Princeton University. We say, that guy got an MBA, but he doesn't know how to tie his shoes. Tôi đã nói trường đại học Princeton có một cái câu nói rằng là một anh chàng tốt nghiệp bằng MBA nhưng lại không biết cách thắt dây giày. It's strange, like in the diamond business. Và các bạn biết đấy, là trong cái ngành kinh doanh kim cương It's a rất là truly lạ. international business. Nó là một cái công ty đa quốc gia, một công ty quốc tế thực sự. And I guess the smartest people from the whole world, you can see them in the diamond business. Và tôi đoán là tất cả những cái người mà thông minh nhất các môn trên cả thế giới này là chúng ta có thể thấy họ làm trong ngành And then kim a lot of cương. them, they cannot spell a word. They cannot write at all. Và thực sự rất là nhiều người trong số họ thậm chí không biết đánh vần, là không biết viết cả, không biết viết I nữa. remember, I used to use a computer, then all the diamond dealers stare at me like, well, it's something very strange, Và tôi còn nhớ là khi tôi đã từng sử dụng một cái máy tính và tất cả những cái người mà đang giao dịch kim cương đó, họ nhìn tôi giống như là đây And là in điều gì đó rất lạ với America, họ. recently we had a very strange thing. The main leader of the country is a very, I think, very stupid person, very, very unkind person, very unhappy person. Tôi nghĩ người lãnh đạo chính của đất nước là người rất là ngu ngốc, rất là không tử tế, rất là bất hạnh. And then he became leader, like most of the people vote for him. Và rồi ông ấy trở thành lãnh đạo, hầu như là mọi người là bỏ phiếu cho ông ấy. So I think we can decide one thing. Vì vậy mà tôi nghĩ chúng ta có thể quyết định một điều. It's not being best qualified that makes you the leader.
Việc có đủ những cái điều kiện tốt nhất không khiến bạn trở thành nhà lãnh đạo. Some people who are very stupid, very cruel, very immoral, they become leader. Một số người rất là ngu ngốc, rất là độc ác, rất là vô đạo đức lại trở thành lãnh đạo. And Không có then đạo đức some để people làm lãnh go đạo. to a very good university, they are very kind, they are very nice to people, they help people, and nobody wants them to be a leader. Còn có những cái người ở bên đã đi học ở những cái trường đại học rất là tốt, họ rất là tử tế, rất là luôn luôn giúp đỡ người khác và luôn luôn và nhưng mà là không ai muốn là bầu họ To làm me, lãnh đạo that cả. proves that becoming a leader doesn't depend on your qualification to be a leader. Điều đó nó chứng minh với tôi rằng nó bôn là để trở thành lãnh đạo nó không có tùy thuộc vào những cái phẩm chất, cái bằng cấp mà bạn có để trở thành lãnh It đạo. must be something else. Nó phải có một cái gì đó khác. And we talked about seeds. Và ở đây chúng ta nói về hạt giống. If we can plant mental seeds, Nếu chúng ta có thể gieo những cái hạt giống tinh thần, then other people will see me as a leader. thì mọi người sẽ nhìn thấy tôi như là một lãnh đạo. And if I don't plant those seeds, Và nếu tôi không gieo những cái hạt giống này, it doesn't matter how intelligent I am, how successful I am, people won't follow me. thì cho dù tôi thông minh như thế nào, cho dù tôi thành công như thế nào thì mọi người vẫn không muốn đi theo tôi. So we figured out a new way to become a leader, even in your family. Thì như vậy là chúng ta sẽ tìm ra một cái cách mới để mà trở thành lãnh đạo, ngay cả là lãnh đạo trong gia đình của mình. And that's to plant the deeper seed for leadership. Thì đó là cái chúng ta gieo cái hạt giống sâu để mà trở thành lãnh đạo. And then we went back 2,000 years exactly to find the ancient mental seed for a leader. Và chúng ta quay trở lại 2.000 năm trước để mà tìm kiếm cái hạt giống tinh thần cổ xưa mà nó giúp cho mình trở thành lãnh đạo. And it was a very surprising mental seed that people will see you as a leader. Và nó có một cái hạt giống tinh thần mà nó rất là ngạc nhiên, đúng là nó giúp cho mọi người nhìn thấy mình là lãnh đạo. And it was to have passion in your work and to have fun doing your work. Đó là chúng ta có niềm đam mê trong công việc của mình, chúng ta vui vẻ khi làm việc của mình, làm cái công việc của mình. You can call it mental seed, some people call it karma. Thì chúng ta có thể gọi đó là hạt giống tinh thần, nhưng mà những người khác thì gọi đó là nghiệp. But the ancient masters said, if you have more fun and if you have more passion for your job, then that plants a seed that other people will ask you to be the leader. Thì ở các vị thầy cổ xưa, các bậc thầy cổ xưa có nói rằng nếu bạn có nhiều cái niềm vui hơn, mà có nhiều cái đam mê hơn trong cái công việc của bạn, thì khi đó bạn đã gieo những cái hạt giống để mọi người sẽ yêu cầu bạn trở thành lãnh đạo của họ. So out of the 12 life tools, the first group of life tools was teach us how to plant that seed that people ask you to be the leader. Thì như vậy là trong số 12 cái công cụ thì cái nhóm công cụ đầu tiên đó, thì nó dạy cho chúng ta làm thế nào để chúng ta gieo hạt giống để mọi người đó bầu mình làm lãnh đạo, muốn mình làm lãnh And đạo. this idea of seeds has a very important implication. Thì những cái ý tưởng về hạt giống này nó là có một cái ngụ ý rất là quan trọng. You don't have to campaign. You don't have to compete with other people to become a leader. This idea of seed destroys the idea of competition. Bạn không cần phải vận động, không cần phải cạnh tranh với người khác để trở thành lãnh đạo. Ý tưởng về hạt giống này nó phá hủy cái ý tưởng về cạnh tranh. The way you plant the seed to become a leader, it's the opposite of competition. Thì cái cách mà mình gieo hạt giống để trở thành lãnh đạo thì nó lại đi ngược lại với cái sự cạnh tranh. You serve other people, you see their success as equal priority to your success. Thì ở đây bạn phục vụ người khác, bạn xem cái thành công của người khác nó có một cái quyền ưu tiên bình đẳng với cái thành công của bạn. Then we went back 1,300 years. Và chúng ta quay trở lại 1.300 năm về trước. Almost the same time as Master Shen Sung. Nó cùng thời với tại nhà sư Huyền Trang. And we learned these special leadership skills to be a successful leader. Thì chúng ta sẽ học những cái kỹ năng lãnh đạo đặc biệt để trở thành một nhà lãnh đạo thành công.
if you plant the mental seeds of having passion and fun for your work, you will be perceived as a leader by other people. Là nếu bạn gieo cái hạt giống tinh thần mà có niềm đam mê và niềm vui trong công việc của bạn thì bạn sẽ được thừa nhận là một người lãnh đạo, bạn sẽ được người khác thừa nhận là lãnh đạo. What if you're a bad leader? Nhưng mà nếu bạn là lãnh đạo tồi tệ thì bạn tệ thì sao? So we got the seeds to be seen as a leader, but now we need a second group of seeds that we are a successful leader. Vì vậy, chúng ta có những cái hạt giống để được coi là lãnh đạo, nhưng bây giờ chúng ta cần một cái nhóm hạt giống thứ hai để trở thành nhà lãnh đạo thành công. And the main seed there is emptiness. Và một cái hạt giống chính ở đây Bôn là tính không. Emptiness means Geshe-la doesn't stop at the edge of Geshe-la's skin. Thì ở đây Bôn là cái tích không ở đây nó có ý nghĩa là Geshe là không có dừng lại ở cái ngưỡng cái làn da của mình, cái ranh giới cái làn da của mình. Where does Geshe-la start? Where does Geshe-la stop? Thì Geshe-la sẽ bắt đầu từ đâu và sẽ dừng lại ở đâu? Can you bring that baby over here? I need to show the baby. V, come. Do you mind? Just both of you. Here, I'm leaning over. You come in here. And you lean over towards me. Đứa bé đến. Okay. Yeah, this is my wife, Veronica. This is not our baby. We are just borrowing the baby. Đây là vợ của tôi, Veronica. Còn đây là không phải là con của tôi mà là chúng tôi mượn đứa bé này thôi. Nó không phải là con của chúng tôi. Has a baby. Khi một người phụ nữ có một đứa con, she expand herself to the baby. Thì cô ấy sẽ mở rộng chính mình ra đến cho đứa bé. Very similar to Geshe-la's stomach during the COVID. Thì rất tương tự giống như là Geshe bắt đầu có cái bụng bự hơn như trong cái giai đoạn it expand. Nó mở rộng ra. And now reach more people. Để mà có thể chạm đến nhiều người khác. Nhiều người hơn. So look, the line where you start and the line where you stop, it's not fixed. Thì ở đây Bôn là cái đường mà bạn bắt đầu và cái ngưỡng mà bạn dừng lại thì nó không bao giờ nó If you want to be a leader, have passion and fun in what you do. Thì nếu bạn muốn trở thành lãnh đạo thì bạn phải có niềm vui và cái đam mê trong những gì mà mình làm. By the way, that's not always easy. Nhưng mà thật sự điều này nó không có dễ dàng chút nào. Sometimes you have major problems. Thỉnh thoảng bạn lại có những cái vấn đề chính. Sometimes you're tired, sometimes things are not going well. Đôi khi bạn cảm thấy mệt mỏi và đôi khi mọi chuyện nó không diễn ra suôn sẻ. That's when you have to plant the real seeds. Thì đó là lúc mà bạn phải gieo những cái hạt giống thực sự. To have fun, even when you're having a big business problem, is a very difficult skill. Để có được cái niềm vui ngay cả khi mà bạn đang gặp những cái vấn đề kinh doanh rất là lớn là một cái kỹ năng rất khó. But if you can learn it, everybody will see you as a leader. Nhưng mà nếu bạn có thể học nó đó thì mọi người sẽ thấy bạn là một nhà lãnh đạo. Then if you want to be a successful leader, và rồi nếu bạn muốn trở thành một lãnh đạo thành công, when you lead other people, see their benefit as equal important to your benefit. Đó là khi mà bạn dẫn dắt người khác, lãnh đạo người khác thì hãy xem cái lợi ích của họ nó cũng quan trọng như bằng với lại cái lợi ích của bạn, như lợi ích của bạn. And that's the mental seed that will cause you not just to be a leader, but to be a successful leader. Thì cái hạt giống tinh thần đó không chỉ khiến bạn không chỉ trở thành một lãnh đạo mà còn trở thành một lãnh đạo thành công. Now today we're going to talk about something else. Nhưng mà hôm nay chúng ta sẽ nói về một cái điều gì khác. When you're a leader, you're asking other people to follow you. Thì khi bạn là lãnh đạo thì bạn yêu cầu người khác đi theo mình. Now people are following you. Bây giờ thì mọi người đi theo mình rồi. Then it becomes your responsibility, a third kind of responsibility. Và điều đó trở thành trách nhiệm của bạn, một loại trách nhiệm thứ ba. Don't waste those people's life. Don't waste their time. Đừng có phí phạm cái cuộc đời của những người này, đừng có phí phạm thời gian của họ. Life is very short. Cuộc đời của chúng ta rất là ngắn. One of my best friends in the world died last week.
thì một trong những người bạn thân nhất của tôi đã chết vào tuần rồi. Day after tomorrow, I have to go and I have to do the funeral. Thì Bôn vào cái ngày mốt đó, Bôn thì tôi sẽ Then we phải don't đi have đám tang, much time in our life. và chúng ta không có nhiều thời gian trong cuộc đời của mình. We should lead other people to something which has big meaning and not something which wastes their life. Chúng ta nên dẫn dắt mọi người đến một cái gì đó, một cái điều gì đó mà nó có một cái ý nghĩa nó rất là lớn, chứ không phải là một cái điều gì đó mà phí phạm cuộc đời của họ, Okay, cuộc sống của họ. my teacher said a very funny thing one day. Có một ngày Bôn, người thầy của tôi đã nói một cái điều nó rất là thú vị. He said there's two good businesses in the world. Thầy nói rằng là có hai cái việc kinh doanh tốt trên thế giới. Then I was surprised because he's not a businessman. Thì tôi rất là ngạc nhiên bởi vì thầy không phải là một nhà kinh doanh. I said, what's the two good businesses in the world? Như vậy tôi mới hỏi là như vậy là hai cái ngành kinh doanh tốt ở trên thế giới là gì? He said, first one is teaching people about the pen and teaching people about the seeds so they can be successful. Thì cái đầu thầy nói là cái đầu tiên là dạy cho người khác về cái bút và dạy cho người khác về hạt giống Then để I said, họ có thể thành I công. understand. What's the second good business in the world? Thì con hiểu rồi, nhưng mà còn cái ngành kinh doanh thứ hai, tốt thứ hai là gì? He said, second best business in the world is to sell alcohol to everybody. Thầy nói là việc kinh doanh tốt thứ hai trên thế giới là bán rượu cho mọi người. Then I was very surprised because he's very strict with his own morality. Khi đó tôi rất là ngạc nhiên vì thầy rất là nghiêm khắc với đạo đức của mình. I'm sure he never drank any alcohol ever in his whole life, 84 years of life. Tôi chắc chắn rằng thầy chưa bao giờ uống bất kỳ một loại rượu nào trong suốt 48 năm cuộc I đời của said, mình. teacher, why are you talking like that? You know, alcohol is a good business. Tôi hỏi tại sao thầy lại nói như vậy, rượu lại là một ngành kinh doanh tốt. He said, you think about it. Thầy nói là con hãy nghĩ về điều đó. When people have a big wedding reception, they will all drink alcohol to be happy. Khi mọi người mà tổ chức tiệc cưới lớn thì tất cả họ sẽ uống rượu để được vui vẻ. Then when Để mà somebody vui vẻ. dies and there's a funeral, people also drink alcohol. Và khi mà có ai đó chết và trong đám tang người ta lại uống rượu. People drink alcohol when they're very happy, and people drink alcohol when they're very sad. People are always happy or sad. It's a great business. Thì mọi người uống rượu khi mà họ vui vẻ và mọi người uống rượu khi họ cảm thấy buồn. Mọi người luôn luôn buồn và vui như vậy thì đấy là một cái ngành kinh doanh tốt, tuyệt vời. Then I was shocked, you know. I said, "You're kidding me, right, Lama?" Thì tôi bị sốc và tôi nói là thầy đang nói đùa con phải không thầy? He said, "Yeah, yeah, yeah. I'm just kidding, just kidding, just kidding." Thầy chỉ đùa con thôi, chỉ là đùa thôi. But you know, when you graduate from Princeton University, Và các bạn biết đó, mà khi mà bạn tốt nghiệp từ trường đại học Princeton, they have a special career day. They call it career day. thì họ có một cái ngày gọi là ngày nghề nghiệp đặc biệt, ngày nghề nghiệp. They will invite the big companies to send a representative, and they all go to it's actually in a park, and they all have a table, and you go and talk to each representative to see if you want to work for them. Thì ở Bung họ sẽ mời những cái đại diện của những công ty lớn sẽ cử đại diện của họ đến và họ sẽ tổ chức cái điều này ở trong công viên và mọi người sẽ có bàn ghế ngồi ở Bung và họ sẽ nói chuyện với những cái đại diện của công ty để xem họ có thể là làm việc cho những công ty đó hay không, họ được nhận hay không. And I'll be honest, in Princeton Business School, và tôi rất là trung thực là trong cái trường kinh doanh they Princeton, don't care what business it is. They just want to make a lot of money. That's all. thì họ không quan tâm cái ngành kinh doanh đó là gì, họ chỉ mong muốn là kiếm được nhiều tiền thôi. Đó là tất cả là như vậy. So here's our first picture. Thì đây là tấm hình đầu tiên. That's the second picture. Yeah, Hình here thứ we hai. go. Then, you know, some of my friends, they got a big salary offer from alcohol company. Thì các bạn biết đấy, một trong số những người bạn của tôi đã nhận được một cái lời đề nghị mức lương rất là lớn từ một cái công ty kinh doanh bia rượu. Kinh doanh rượu. And they are very, very excited, and they got a lot of money. And they told me, "Oh, you are not lucky. You didn't get a job like us." Thì họ rất là hào hứng với điều đó bởi vì họ có được rất là nhiều tiền. Họ nói với tôi rằng anh không có may mắn, anh không có được cái công việc giống như chúng tôi. We're going to make $100,000 a year in the first day.
Và bông vào cái ngày đầu tiên là chúng tôi sẽ kiếm ra được $100,000 một năm. Then they didn't think about what Thì they nhưng mà didn't họ lại think không nghĩ about đến một what điều. that business is doing to people's health and their happiness. Họ không nghĩ đến cái hậu quả mà cái việc kinh doanh này nó gây ra cho sức khỏe và hạnh phúc của mọi người. And some of my close friends, they spent like 20 years working for this big corporation that sells alcohol. Một số bạn thân của tôi đã dành 20 năm để làm việc cho một tập đoàn bán rượu lớn. Then they quit. Sau đó họ nghỉ việc. They wrote to me, "Oh, you are more smart. We made a mistake." Rồi sau đó họ viết thư cho tôi, họ nói là anh mới là thông minh đó Bôn, và chúng tôi đã phạm sai lầm. I said, "What do you mean you made a mistake?" Anh nói phạm sai lầm có nghĩa là gì? Ý anh là gì? Anh nói điều đó. Oh, now we realized we are trying to sell this alcohol which ruins people's health, ruins people's life, ruin people's marriage, ruin people's family, ruin the whole country. We made a mistake. Thì bây giờ chúng tôi mới nhận ra rằng chúng tôi đang bán cái chất bia rượu này, mà cái này nó lại làm hủy hoại cái sức khỏe của con người, hủy hoại cuộc đời của con người, hủy hoại cái hôn nhân của họ, Some of my hủy hoại gia đình friends của in họ, cả America, đất if nước. you're very creative, Và có một số người bạn của tôi ở Mỹ, họ rất là sáng tạo. you will get a job in an advertising company in Manhattan. Bạn sẽ có được cái công việc trong một cái công ty quảng cáo ở Manhattan. And you have to do advertising. Và bạn phải quảng cáo, làm công việc quảng Maybe cáo. you sell cigarettes. Có thể là bạn bán thuốc lá nè. Or you write about famous movie stars. Hoặc là bạn viết về những ngôi sao nổi tiếng, phim nổi tiếng, những ngôi sao nổi tiếng. In America, there's a very good business to write about the problems of the famous people. Ở Mỹ nó có một cái ngành kinh doanh rất là tốt của Bông, là khi mình viết về vấn đề của những người nổi tiếng. Then those magazines, those advertising companies, they choose the very most creative people who graduate from Princeton. Thì Bông, những cái tạp chí và những cái công ty mà quảng cáo thì họ sẽ chọn những người sáng tạo nhất từ những người mà tốt nghiệp từ trường đại học They are Princeton. young and they're making a lot of money. Thì những người này rất là trẻ, họ rất là trẻ trung và họ kiếm được rất là nhiều tiền. And they throw themselves into this work and they try to think of ways to sell more cigarettes or find out more bad news about movie actors. Họ lao mình vào cái công việc này và họ cố gắng nghĩ ra những cái cách khác nhau để mà bán được nhiều thuốc lá hơn, hoặc là tìm ra những cái tin tức tồi tệ, những tin tức xấu về những ngôi sao điện ảnh, những diễn viên điện ảnh. Then suddenly they wake up one day. Và rồi một ngày Bông tự nhiên họ tỉnh ngộ. I think usually you're about 45 years old. I think so. Tôi nghĩ là thông thường là lúc mà 45 tuổi. And you just wake up and you sit in your bed. Và tự nhiên ngày cái mình tỉnh giấc và mình ngồi ở trong And you trên giường realize của mình. I just wasted 20 years of my life. Thì mình chợt nhận ra rằng là tôi đã phí phạm 20 năm cuộc đời của mình. Do you really want to sell advertising for alcohol or cigarettes or about the problems of famous people who I can't name him, right? Most famous actor. He threw his telephone at his wife. Now we have to write an article, you know. Bạn có thật sự muốn bán quảng cáo về rượu hoặc thuốc lá, hay là về những vấn đề của những người nổi tiếng không? Có một cái diễn viên rất là nổi tiếng mà tôi không nhớ tên. Anh ta đã ném điện thoại về phía vợ anh ta. Bây giờ chúng ta phải viết một bài báo về cái việc này. Who reads this news? Okay, next picture, you guys. Ai đọc những tin tức này? Chúng ta hãy xem tấm hình tiếp theo. Yes, these people are getting a haircut and they're looking at the magazine. They don't care about you. They don't care about the movie actor. They're just wasting their time. Là những người mà đang cắt tóc này, họ đang xem những cái cuốn tạp chí, họ không quan tâm đến bạn, họ không quan tâm đến những diễn viên điện ảnh, mà họ chỉ lãng phí thời gian của họ. So in this tradition of becoming an automatic leader, thì trong cái truyền thống này truyền thống mà trở thành một cái lãnh đạo tự động we're talking about a leader who leads people in something which is meaningful and which helps the world. Thì chúng ta đang nói về một người lãnh đạo mà có thể dẫn dắt mà một cái nhóm người đến một cái điều gì đó mà thật sự có ý nghĩa và giúp đỡ thế giới này. You want to be a cigarette advertising leader, you want to sell alcohol, don't take a DCI course.
Thì nếu như bạn muốn trở thành một người lãnh đạo mà để mà quảng cáo thuốc lá nè, nếu bạn muốn bán, rượu nè, thì đừng có tham gia những khóa học của DCI. You're just learning how to make people unhappy and killing them actually. Bởi vì bạn đang học cái cách mà làm cho cái cuộc đời của người khác nó trở nên bất hạnh và giết chết họ. Thực tế là So thực Gisela, sự giết họ. and some people have the opposite problem. Nhưng mà Casey nhưng mà có một số người là họ có những vấn đề ngược lại. Oh, Gisela, my father is building houses for people. Casey cha tôi thì đang xây nhà cho mọi người. My father was a house builder. Cha tôi là một người xây nhà. Then one day, finally, after 10 years, I think he met my teacher. Và rồi sau 10 năm thì đến một cái ngày ông ấy đã gặp thầy của tôi. And he was embarrassed to meet my teacher. Và ông ấy đã rất là bối rối khi gặp thầy của tôi. He said, I'm not a very good man. Thì ông ấy nói rằng là tôi không phải là một người đàn ông tốt. Then my teacher said, why, Thầy của tôi mới hỏi là tại sao? Then he said, I'm not like my son. I'm not very spiritual. I'm not study philosophy. Bởi vì ông ấy mới nói rằng tôi không có giống như con trai của tôi không có tâm linh, tôi không có học về triết lý. I just build houses for people. Tôi chỉ xây nhà cho người ta thôi. Then my teacher was very shocked. He looked at him. What? You think that's not important? Thì thầy của tôi rất là sốc với bông. Thầy của tôi nhìn ba tôi và nói rằng anh nghĩ rằng cái điều này không quan trọng mà, xây nhà cho người khác không quan trọng mà. Meaningful? Anh nghĩ rằng điều đó nó không có ý nghĩa à? You give hundreds of families the most wonderful gift that a family can have, to a beautiful place to stay. Anh đã trao cho hàng trăm cái gia đình, trao cho những món quà tuyệt vời mà một cái gia đình họ có được cái chỗ ở một cái nơi đẹp đẽ để họ ở. So when I talk about being a leader in something meaningful, vì vậy mà khi tôi nói về việc mà mình trở thành lãnh đạo về một điều gì đó có ý nghĩa đó, I don't mean you have to be a DCI teacher. That's the only meaningful job. I don't mean that. tôi không có ý là bạn phải trở thành một giáo viên DCI, đó là một công việc có ý nghĩa duy nhất. Ý tôi không phải là như vậy. And if you think that's the only meaningful thing, then you don't understand DCI. Và nếu là bạn nghĩ điều đó là có ý nghĩa duy nhất thì bạn không hiểu DCI. What makes your life meaningful is if you use the 4 steps. Điều gì làm cho cuộc sống của bạn có ý nghĩa là nếu bạn sử dụng 4 bước gieo hạt. If you reach your goals in life by helping other people to reach their goals, your life is meaningful. Nếu bạn đạt được cái mục tiêu trong cuộc đời của mình bằng cách là mình giúp đỡ người khác đạt được mục tiêu của họ thì cuộc sống của bạn là có ý nghĩa. Then okay, you can run a coffee shop in a small town. Thì lúc đó thì được, bạn có thể điều hành một cái quán cà phê ở trong một cái thành phố nhỏ, một cái thị trấn nhỏ. But your reason to run the shop and the way you run the shop is you use the 4 steps. Nhưng mà cái lý do mà bạn điều hành cái cửa hàng này, đúng không? Và cái cách mà bạn điều hành cái cửa hàng này là do bạn sử dụng 4 bước. Your reason to serve coffee to people is to make them happy and to serve them. Thì cái lý do mà bạn phục vụ bán cà phê cho người khác là bạn muốn làm cho người khác được vui vẻ hạnh phúc, muốn phục vụ họ. Then your life is meaningful, okay? Thì lúc đó cuộc đời của bạn trở nên có ý nghĩa. I heard some DCI teachers talking. Tôi có nghe một số giáo viên DCI nói chuyện. Oh, what's the most boring job in the world? Cái công việc mà nhàm chán nhất trên thế giới này là gì? Then they are having like a competition. What's the most boring job? Sau đó họ có một cái nói chuyện giống như là một cái cuộc cạnh tranh xem như công việc nhàm chán nhất thế giới là gì. Then one person said, you drive on the highway when you go on the highway. Và một người nói rằng là bạn chạy xe trên đường cao tốc, á. And there's one person to sit there in the exhaust smell all day and take the money and give the change to the people. Thì có một cái người ngồi ở đó thì hít mùi khí thải cả ngày và nhận tiền rồi thối tiền lẻ cho mọi người. Oh man, that's the most meaningless job in the world. Ôi trời, đó là một công việc vô nghĩa nhất trên đời. If you think like that, then you don't understand DCI. Nếu mà bạn nghĩ như vậy thì bạn chưa hiểu DCI. Any job you have that serves people and you are using the 4 steps, that's the most meaningful job in the world. Thì một cái công việc mà bạn phục vụ người khác
và bạn đang sử dụng 4 bước thì đó là cái công việc mà nó mang ý nghĩa nhất trên If thế you are giới này. using this method of reaching success by helping other people to reach what they want, then your life is meaningful. Thì nếu như bạn đang sử dụng cái phương pháp này để mà đạt được cái sự thành công bằng cách là mình giúp đỡ người khác đạt được những điều họ muốn, thì lúc đó cuộc sống của bạn trở nên có So ý it nghĩa. doesn't matter what your product is. Thì nó không, cái sản phẩm của bạn là gì thì không quan trọng. There's a short list of harmful products. Thì nó có một cái danh sách ngắn về những cái sản phẩm mà nó gây hại. Alcohol, drugs, weapons. Như rượu nè, ma túy nè, vũ khí nè. That's hurting people. You know, you cannot use the 4 steps with those things. Forget it. Điều đó nó đang làm tổn thương mọi người. Bạn biết là bạn không thể nào sử dụng 4 bước cho những cái sản phẩm này. Hãy quên điều đó đi. But every other honest occupation which doesn't hurt people. Còn những cái nghề nghiệp về trung thực khác mà nó không có làm tổn thương người khác á. And you make a decision to reject competition and to serve other people and help other people to be successful, even your competition, then your life is meaningful. Thì ở Bông, nếu như bạn ra cái quyết định là mình từ chối cái việc mà cạnh tranh, là mình phục vụ người khác và giúp đỡ người khác thành công, ngay cả giúp đỡ đối thủ của mình, thì lúc đó cuộc sống của bạn Then trở nên you're có ý nghĩa. a leader. Thì lúc đó bạn là lãnh đạo. You're a successful leader. Bạn là một lãnh đạo thành công. And you are a meaningful, successful leader. Và bạn là một nhà lãnh đạo thành công có ý nghĩa. Then we talked about, you know, the best way to become a leader. Và chúng ta nói cái cách tốt nhất để trở thành một lãnh đạo. I gotta tell you about a leader, okay? Tôi phải kể cho bạn nghe một nhà lãnh đạo được không? Seiji, you got that video about from Norway? I'm sorry to do this to you. Is it hard? Thầy cần một cái video về. Okay, I'll stall. You find it. Let me know when you're ready. Okay, I'm gonna show you a video. Tôi sẽ cho các bạn xem một video. And it's about a leader in Norway. Okay. Về một lãnh đạo ở Na Uy. And it's about the idea of a living example. Đây là ý tưởng của một cái hình mẫu sống, một tấm gương sống. This video was sent to me from Norway. Video này được gửi cho tôi từ Na Uy. I went to give a talk in Norway. Tôi đã có một cái buổi nói After chuyện the ở talk, I Norway. said, anybody have any questions? Và sau cái buổi nói chuyện tôi mới hỏi rằng có ai có câu hỏi hay không. Then one young man said, I have a special goal. Thì lúc đó thì có một người đàn ông trẻ mới nói là tôi có một mục tiêu His đặc biệt. English wasn't too clear. Thì cái tiếng Anh của anh ấy nó không có rõ ràng. I said, what do you want? What's your goal? Thì tôi mới hỏi là anh muốn gì? Mục tiêu của anh là gì? I want kuss. Tôi muốn cruise. Then I said, oh, kids, you want kids? Well, just help other people who have children, you know, that's okay. Có nghĩa là anh muốn có con anh muốn có con thì như vậy hãy giúp những người khác có con, những người muốn có con. Then he said, no, I don't want kids. Không, tôi không phải là muốn có con. Tôi không muốn gì. I want kiss. I want girls to kiss me. Ở đây là tôi muốn hôn. Tôi muốn các cô gái hôn tôi. Then I said, oh, you want a kiss? Thì ra là anh muốn hôn mà. Yeah, I want girls to kiss me. Tôi muốn các cô gái hôn tôi. Then I say, well, use the 4 steps. It's okay. Thì tôi mới nói rằng là chúng ta sẽ sử dụng 4 bước đều được. Okay, I have a plan. Như vậy thì tôi có một cái kế hoạch. Mr. Roach, tonight you are talking next to the most famous restaurant in Norway. It's only 2 minutes from where you are now. Thầy Roach, tối nay thầy sẽ nói chuyện ở một cái nhà hàng nổi tiếng nhất ở Na Uy, nằm ở bên cạnh, chỉ mất 2 phút từ cái chỗ thầy đang ở. When you go to that restaurant, you always dress really beautiful. The men are very handsome. The ladies are very beautiful. Thì khi mà bạn đến cái chợ nhà hàng đó, bạn phải luôn luôn ăn mặc thật là đẹp, phải không? Đàn ông ở đó thì rất là đẹp trai, phụ nữ thì rất là đẹp gái. And you told us the 4 steps means what you want to get, you have to give to others. Thầy đã dạy chúng tôi 4 bước, nghĩa là tôi muốn có một điều gì thì tôi phải cho người khác trước. So I have a plan. Vì vậy mà tôi có một kế hoạch. After the talk, I will go to that restaurant. Sau buổi nói chuyện thì tôi sẽ đến nhà hàng đó.
I will kiss every beautiful woman there. Và tôi sẽ hôn tất cả những người phụ nữ đẹp ở đó. Then kiss will come back to me. Thì như vậy cái hôn nó sẽ quay trở lại với tôi. Then I said, yeah, also their husband punch will come back to you also. Tôi mới nói đúng rồi, như vậy thì những cái cú đấm của mấy ông chồng nó cũng quay trở lại với anh luôn. Then he said, well, how do I get a girlfriend? Thì bắt đầu anh nói là nhưng mà tôi làm thế nào để tôi có bạn gái? Okay, listen, I'm not going to teach you that's DCI level 4, DCI level 5. You know that. Tôi sẽ không dạy cho bạn DCI cấp độ 4, cấp độ 5, bạn biết như vậy. Generally, you have to go help lonely people. Nói chung là bạn phải đi giúp đỡ những người cô đơn. Here's the method. You got it, Seiji? Đây là một phương pháp. Okay, don't worry about it. Anyway, forget the video. It's okay. This young man, he listened to me. He went to the nursing home. He helped the old lady for several weeks. Người thanh niên này đã nghe lời tôi. Anh ấy vào viện dưỡng lão giúp đỡ một bà cụ trong vài tuần. And he used to take her to the movies. Và anh đã đưa bà đi xem phim. And because of that, he got a very beautiful girlfriend. Và bởi vì điều đó mà anh ấy có một cô bạn gái rất là đẹp. Then a strange thing happened. Và một cái điều kỳ lạ xảy ra. Somebody asked him, you couldn't get a girlfriend for 10 years. Now suddenly you have this beautiful girlfriend. Thì có một ai đó đã hỏi anh ấy là anh trong vòng 10 năm qua anh không có được một người bạn gái thì tự nhiên đột nhiên lại có một người bạn gái rất là đẹp. Làm sao mà anh làm được điều đó? Then he said it's called 4 steps. Thì anh nói là 4 bước. You have to plant the seed in your mind. Bạn phải gieo cái hạt giống trong tâm trí của mình. You can stop your loneliness by finding the most lonely person you can and making them not lonely. Thì bạn có thể chấm dứt cái sự cô đơn của mình bằng cách là mình tìm kiếm một cái người cô đơn nhất mà bạn có thể, mà bạn biết, thì và làm cho họ không còn bị cô đơn nữa. Yeah, don't worry about it. Then it started to spread throughout Norway. Thì lúc đó cái điều đó bắt đầu nó lan tỏa khắp cả Na Uy. One friend tried to take the old lady to a movie, then another friend, then another friend, then another friend, then whole young people in Norway are visiting the old people and taking them to the movies. Một bạn cố gắng đưa một bà cụ già đi xem phim, một bạn khác, rồi một người khác nữa. Sau đó là tất cả những người trẻ ở Na Uy đã đến thăm các cụ già và đưa họ đi xem phim. Then the government of Norway make an announcement. Rồi chính phủ Na Uy đưa ra thông báo. Any young person who takes the old person to the movies like this boy, we will pay for the both tickets. Bạn trẻ nào mà dắt người già đi xem phim như chàng trai này thì chúng tôi sẽ trả tiền vé cho cả hai. Then it's actually on the national TV 2 times a week. Thông báo này thực sự được phát trên đài truyền hình quốc gia 2 lần một tuần. They are teaching the 4 steps how to get a girlfriend on national TV twice a week. Và họ đang dạy 4 bước cách để có bạn gái trên đài truyền hình quốc gia 2 lần một tuần. Why are we talking about that, Geshe-la? Tại sao thầy lại nói về điều này? Chúng ta lại nói về This điều này. young man, little bit crazy, he just wants calls. He became a leader. Thì anh chàng thanh niên này, anh ấy khá là điên rồ. Anh ấy chỉ muốn curse, tức là nụ hôn đụng. He's leading all the young people in his country. Anh ấy dẫn dắt lãnh đạo tất cả những người thanh niên trẻ ở trong He's not a này. politician. He's not a famous university professor. Anh ấy không phải là một nhà chính trị, một chính trị gia. Anh ấy cũng không phải là một giáo sư đại học nổi tiếng. He just showed people how to use the 4 steps. Anh ấy chỉ cho người khác là chỉ làm một cái việc là chỉ cho người khác làm thế nào để sử dụng 4 And bước. he showed it with his life and not by talking. Anh ấy thể hiện cái điều đó trong chính cuộc đời của mình chứ không phải bằng cách nói. Then you don't have to become a DCI teacher. Thì bạn không nhất thiết là phải trở thành một giáo viên DCI. That's not automatic meaningful. Nó không phải là một cái điều ý nghĩa tối tự động. If you reach your personal success and happiness by serving other people, thì nếu như bạn có thể đạt được cái sự thành công cá nhân và cái hạnh phúc của mình, cá nhân của mình đó, then you're a meaningful leader. Thì bạn sẽ trở thành một nhà lãnh đạo mà có ý nghĩa. And it doesn't matter what your business is. Thì điều đó thì cái việc bạn kinh doanh cái gì nó cũng không quan trọng. Any honest business that you feel attracted to.
Thì bất kỳ một cái ngành kinh doanh nào mà nó trung thực á, thì bạn có thể cảm thấy mình thu hút đến điều đó. So Bạn có thể that's hút my điều đó. sales pitch. Vì vậy đó là cái thủ thuật bán hàng của tôi. You don't have to be a DCI teacher. Bạn không nhất thiết phải trở thành một giáo viên You DCI. can sell houses. Bạn có thể bán nhà. You can sell watermelons. Bạn có thể bán dưa hấu. You can sell stocks and investments. Bạn có thể bán cổ phiếu hoặc là dịch vụ đầu tư. You can sell real estate. You can sell cars. Bạn có thể bán bất động sản. Bạn có thể bán xe hơi. But do it with the 4 steps. Nhưng hãy làm nó với cái 4 bước. Do it by helping and serving your competition. Bằng cách là mình giúp đỡ và mình phục vụ cái đối thủ kinh doanh của mình. Then your life is meaningful. Thì rồi cái cuộc đời của bạn sẽ trở nên có ý nghĩa. It's not what you are selling that makes your life meaningful. Không phải là cái mà bạn đang bán nó sẽ làm cho cuộc đời của bạn có ý nghĩa. It's how you sell it. Mà là cách bạn bán. Cách bạn bán nó mới làm. And you help other people instead of competition with them. Bạn giúp đỡ người khác thay vì cạnh tranh với họ. Now you guys want to go deeper? Bạn có muốn đi sâu hơn hay không? Yay! Okay, Seiji, we got this baby in the vault. I think it's the next picture. Okay, now this story was from DCI level 5. Thì cái câu chuyện này á, Bung là nó nằm ở trong DCI cấp độ 5. And I'm going to repeat it for you just so you can remember. Rồi tôi sẽ lặp lại cho bạn trong trường hợp mà bạn không nhớ. So my diamond jewelry office was next to New York Public Library. Thì Bung cái văn phòng mà bán trang sức kim cương của tôi Bung là nằm bên cạnh một cái thư viện New York Public Library had a full set of the ancient classics, 10,000 pages. Thì Bung cái thư viện Sorry, công ở New York 100,000 này pages. 100,000 thì có toàn bộ những tác phẩm kinh điển, có hàng trăm ngàn trang sách. So every lunch period, I will run from my office to the New York Public Library and check the database that we are creating for the ancient books. Và trong những cái buổi ăn trưa đó thì tôi sẽ chạy từ văn phòng của tôi qua cái thư viện công này và tôi kiểm tra cái cơ sở dữ liệu về những cái điều mà chúng tôi đang tạo ra từ những cuốn sách cổ. And I remember very clearly there was a bank between my office and the library. Và tôi còn nhớ Bung là rất là rõ ràng là có một cái ngân hàng nằm giữa văn phòng của tôi và cái thư viện công. And the bank had a big glass wall. The wall is glass. Và Bung ngân hàng này nó có một cái bức tường bằng kính rất là And they lớn. have this vault just like this one. Và họ có một cái tầng hầm nó giống như thế này. It's very famous in New York. It's Một cái supposed nhà to be kho nó như thế unbreakable này. vault. Okay. Và Bung nó rất là nổi tiếng ở New York bởi vì và nó là một cái nhà kho tiền mà là không thể suppose you phá have a vỡ được. baby. Thì giả định bây giờ ở Bung là giả định là bạn có một đứa Yeah, con like that one. là giống như thế này. And he's grow up to about 9 months old, right? Maitri? Và bây giờ là Maitri đã được khoảng 9 tháng tuổi. Then you want to protect him. Và bạn muốn bảo vệ đứa bé này. So you buy this vault. Và bạn mua lại cái tầng hầm And you put ở the ngân baby hàng này. in the vault. Okay. Và bạn giữ đứa trẻ ở trong cái tầng hầm này. And you are very careful. The temperature is always perfect. Và bạn rất là cẩn thận, bạn thiết lập cái nhiệt độ nó luôn luôn là Hey hoàn Jerome, hảo. Natasha, you only feed him health food. Và bạn luôn luôn là mình nuôi nó bằng những thức ăn lành mạnh. Okay, green drinks from the beginning. Thức uống xanh sạch ngay từ đầu. Never any bad food. Không bao giờ dùng bất kỳ thức ăn có hại nào. When he gets old enough, you teach him to do yoga and jogging every day. Và khi đứa con đủ lớn thì bạn dạy cho con tập yoga và chạy bộ mỗi ngày. Everything he does is healthy and he lives in the protection of a vault. Mọi thứ mà đứa bé này nó làm là luôn luôn lành mạnh và nó sống trong cái sự bảo vệ của cái tầng hầm này. Then you know the story. Then one day he will die. Và bạn biết là cái câu chuyện này rồi, không là một ngày là đứa bé nó sẽ chết. He will get old and he will die in the vault. Và khi đứa bé này nó bắt đầu nó già đi và sẽ chết trong cái tầng hầm này. He will drink green drink. He will do yoga every day and he will get old and he will die.
Đứa bé này bung nó uống những thức ăn xanh nè, nó tập yoga mỗi ngày và khi This is nó the vẫn già nature of đi human và being. chết. Thì đây là cái bản chất của con người. And it's the nature of a company. Và đây cũng là bản chất của một công ty. So you're going to be a successful leader. Thì bạn sẽ trở thành một nhà lãnh đạo thành công. And you're going to choose a meaningful product and a meaningful method. Và bạn đã chọn là sử dụng bán sản phẩm có ý nghĩa và một cái phương pháp có ý nghĩa. And then companies are just like people. Và công ty thì cũng giống như con người. Companies are like people. Countries are like people. Công ty giống như con người và đất nước cũng giống như con người. Countries get old and die. Đất nước thì cũng già đi và chết. Companies get old and die. Công ty cũng trở nên già đi và chết. What happened? Chuyện gì xảy ra? The seeds wear out, okay? Bởi vì cái hạt giống đã hết. You plant a tree seed. Bạn đã gieo cái hạt giống cho cái You cây. put water. Bạn tưới nước cho nó. The seed break open, the tree come out. Cái hạt giống đầu nó nứt ra, nó nảy mầm và bắt đầu cái cây cái mầm Then nó if you trồi sit lên. there long enough, you can watch the tree fall down. Nếu mà bạn có thời gian và bạn có thể ngồi đó đủ lâu, bạn có thể quan sát được cái cây bắt đầu nó The bắt đầu seed nó ngã xuống. pushes energy into the result. Thì cái hạt giống nó đã đẩy toàn bộ năng lượng vào trong cái It's quả, vào trong cái quả. Like pushing a car. Giống như là mình đẩy chiếc xe hơi vậy. And in the beginning, you push hard, the car will move pretty fast. Thì thời gian đầu á, bạn đẩy nó rất là mạnh, thành ra là chiếc xe nó sẽ Then di chuyển rất later, là the nhanh. energy from the push start to die. Thì bắt đầu sau đó cái năng lượng từ cái việc mình đẩy á, bắt đầu nó từ And từ the nó car chết will đi. stop. Rồi cái lúc đó chiếc xe hơi nó sẽ dừng lại. And the baby will die. Và đứa trẻ nó sẽ chết. And the country will stop. Đất nước này sẽ dừng lại. And the company will stop. Công ty sẽ dừng lại. So if you're going to be not just a leader, thì nếu bạn trở thành không chỉ là một lãnh đạo, not just a successful leader, không chỉ là một nhà lãnh đạo thành công, not just a meaningful successful leader, không chỉ là một nhà lãnh đạo thành công có ý nghĩa, you have to think about how seeds stop. bạn cần phải nghĩ là làm thế nào cái hạt giống nó dừng lại. Your meaningful successful business will die someday. Cái ngành kinh doanh mà thành công mà có ý nghĩa của bạn sẽ một ngày nào đó sẽ chết. And you have to understand that. Và bạn cần phải hiểu điều đó. And you have to make that business meaningful in a higher way. Thì bạn phải làm cho cái việc kinh doanh của mình có ý nghĩa của mình ở một cái cấp độ cao hơn. The business itself will die, all things change. Cái bản thân cái ngành kinh doanh đó cũng sẽ chết và mọi thứ sẽ thay đổi. I never forget in the diamond business. Tôi không bao giờ quên trong cái ngành kinh doanh kim cương. This guy came to my office, very well dressed, you know. Có một người anh chàng đó bôn đến văn phòng của tôi, bôn mặc đồ rất là đẹp. Then we started to have a conversation, you know. Và chúng tôi bắt đầu một cái buổi đối thoại. I said, "What's your business?" Thì tôi mới hỏi cái anh kinh doanh He cái ngành said, kinh "Oh doanh my là God, gì? I'm one of the most successful people in New York." Anh ấy nói là oh my God, trời ơi, tôi là một trong những người mà kinh doanh thành công nhất ở I said, New York. "Oh, what's your business? What are you selling?" Nhưng mà anh kinh doanh cái gì? Anh bán cái gì? I am the king of fax machines. Tôi là cái vua của chiếc máy fax. Every office in New York has my fax machine. Tất cả các văn phòng ở New York đều có cái máy fax của tôi. And actually, I was pretty impressed. I said, "Oh my God, your whole life going to be successful. Everyone needs fax machine." Thực sự tôi rất là ấn tượng. Tôi nói ôi trời, cả đời của anh sẽ thành công, mỗi người đều cần máy fax. Then later, somebody invented stupid internet. Sau đó thì có một ai đó đã phát minh ra cái internet ngu ngốc. Nobody needs a fax machine. Thì sau đó là chẳng ai cần đến cái máy fax nữa. Even you young people listening to me, you don't know what's a fax machine. Thậm chí những bạn trẻ bây giờ mà đang lắng nghe tôi, thậm chí bạn còn không biết máy fax là gì nữa. So your business will change, your business will modify, your business will die, your business will be reborn. Thì cái ngành kinh doanh của bạn sẽ thay đổi, cái ngành kinh doanh của bạn nó sẽ bị điều chỉnh, nó sẽ chết, ngành kinh doanh mới kinh doanh của bạn nó phải tái sinh.
And if you really understand the seed system, Và nếu bạn thực sự hiểu về hệ thống hạt giống you have to learn to live with those changes. thì bạn phải học cái cách mà chung sống với sự thay đổi, những cái sự thay đổi đó. They are not Học cách against the sống. seed system, they prove the seed system. Ở đây nó không có chống lại cái hệ thống gieo hạt mà nó đang chứng minh cái hệ thống này. The products will change, the workers will change, the business will change. Sản phẩm sẽ thay đổi, những cái người nhân viên làm việc sẽ thay đổi, ngành kinh doanh sẽ thay đổi. But the method, Nhưng phương pháp, the meaningful method những phương pháp có ý nghĩa of getting success by serving other people and giving them success đạt được cái sự thành công bằng cách giúp đỡ người khác và cho người khác được sự thành công. this one spreads like ripples in water. Thì cái phương pháp này á, bông nó sẽ lan tỏa giống như những cái gợn sóng ở trong nước, những cái gợn sóng ở trong nước vậy. Every time you use the 4 steps to help someone else to be successful, Mỗi lần mà bạn sử dụng 4 bước để giúp đỡ người khác thành công, it's like you are dropping a drop in the water. thì nó giống như là bạn đang nhỏ một cái giọt nước vào trong nước, cái hồ nước á. And those ripples go out. Nước bắt đầu nó lăn tăn, nó gợn, nó trôi, nó lan ra. The universe is infinite. Thì cái vũ trụ này là đã vô hạn. There's no edge to the universe. Thì nó không có cái ranh giới trong When cái you vũ trụ show này. kindness to one person, Và khi bạn cho thấy bạn thể hiện cái sự tử tế với một that người nào đó, energy ripples out forever. thì cái năng lượng đó nó lan tỏa ra ngoài bung làm mãi So mãi. in one way, your meaningful, successful leadership can be endless. Thì theo một cái cách nào đó bung là cái lãnh đạo thành công mà có ý nghĩa của bạn nó sẽ là không có giới hạn, It will không có survive sự dừng lại, forever. và nó sẽ tồn tại mãi mãi. When you use the 4 steps to give your leadership meaning, Khi bạn sử dụng 4 bước để khiến cho cái việc lãnh đạo của bạn có ý nghĩa, that meaning is endless, infinite, never end. ý nghĩa đó nó là vô tận, không bao giờ kết thúc. The business will change. Ngành kinh doanh sẽ thay đổi, The products will die. sản phẩm thì sẽ chết, But the method is endless. nhưng mà cái phương pháp thì là không có giới hạn, không có sự kết thúc. Okay, we have about 10 minutes now extra. Chúng ta còn khoảng thêm 10 phút nữa, And I'd like to talk about a related subject. và tôi muốn nói về một cái chủ đề có liên quan. I think it goes very well with the subject we've been talking about. Và tôi nghĩ là nó sẽ kết hợp với cái chủ đề mà chúng ta đang nói rất là tốt. If your business is caused by seeds, and all things are, Nếu như cái ngành kinh doanh của bạn nó được tạo ra là từ hạt giống, và mọi thứ cũng như vậy, then your business will change, and those old products will die. thì như vậy cái việc kinh doanh của bạn nó sẽ thay đổi, và tất cả những cái sản phẩm rồi nó sẽ chết. And you will also leave that company. Và bạn cũng sẽ phải rời khỏi công ty này. Sooner or later, you will leave that company, Chẳng mà sớm thì muộn thì bạn cũng sẽ rời khỏi công ty, even if it's successful. ngay cả khi mà nó thành công đi nữa. So if you're a real leader, Nếu bạn là một nhà lãnh đạo thực sự, you want to install an attitude of 4 steps in the company. thì bạn muốn là giống như là mình lắp đặt những cái thái độ về 4 bước ở trong công ty của mình. And you want that attitude and that method to survive after you leave. Thì bạn muốn rằng cái thái độ đó và cái phương pháp đó nó vẫn tồn tại ngay cả sau khi mà bạn rời khỏi chỗ đó. A real leader is thinking about leading the people after they leave them. Thì một cái người lãnh đạo thực sự sẽ nghĩ về cái việc mà mình dẫn dắt người khác ngay cả sau khi mình rời khỏi họ. If you think about it, we shouldn't be a selfish leader. Thì nếu bạn nghĩ về điều này thì chúng ta không nên trở thành một người lãnh đạo ích kỷ. Selfish leader enjoy to be the leader for 10 years, 20 years, 30 years. Nhiều lãnh đạo bung thích tận hưởng cái việc trong vai trò lãnh đạo của mình ở trong 10 năm, 20 năm, 30 năm. Maybe they use the 4 steps. Có thể là họ đang sử dụng 4 bước. And they are very successful, and they're the people who work with them are very happy.
Có thể là họ thì đang thành công, và có thể là những người mà đang làm việc cho họ cũng Then cảm that thấy rất là vui. leader has a successful, happy retirement. Cuối cùng nhà lãnh đạo đó có một cái sự nghỉ hưu là hạnh phúc, thành công. Then what's going to happen to those workers, to those staff? Người đó về hưu bắt rất là vui vẻ, thì nhưng mà chuyện gì sẽ xảy ra What's gonna với happen những cái to người the nhân viên company? của họ? Thì chuyện gì sẽ xảy ra với công ty? And I have watched a company like that. Tôi đã nhìn thấy những cái công ty như vậy, một cái công ty như When the vậy. main four-step person leaves the company, Khi mà cái người lãnh đạo mà 4 bước mà chính của công ty rời khỏi công ty they á, retire, they get quit, they go to another company. họ nghỉ hưu, họ có thể nghỉ việc và họ đi đến một công ty khác. Then slowly the four-step system will die in the company. Rồi từ từ cái hệ thống 4 bước trong cái công ty đó bắt đầu chết dần đi. The four-step system in a company has a life. Thì cái hệ thống 4 bước trong cái công ty nó có cuộc sống, nó có một cái And it đời. also can get old. Và nó cũng có thể là già đi. And it can also die. Và nó cũng chết đi. And I have seen a company go back to competition. Và tôi đã thấy một cái công ty quay trở lại với cạnh tranh. Because the leader of the four-step program went to a different company. Bởi vì cái người lãnh đạo của cái chương trình 4 bước đó đã đi qua một công ty khác. And then I watched those companies die. Và tôi nhìn thấy cái công ty đó chết. Những cái công ty như vậy chết. So the last thing we have to talk about if you're a successful, meaningful leader. Thì cái điều cuối cùng mà chúng ta nói về nếu bạn muốn trở thành một nhà lãnh đạo thành công mà có ý nghĩa. How do you keep that culture in that company? Làm thế nào mà bạn giữ được cái văn hóa đó trong cái công ty, trong cái công ty của mình? Otherwise, it's like you're the captain of a ship and you jump off the ship and the ship will die, you know? Nếu không là khi bạn giống như là bạn là thuyền trưởng của một con tàu, nếu bạn nhảy ra khỏi con tàu thì con tàu nó cũng sẽ chết. Bạn biết điều đó. So I think if you're going to be a really successful leader, và tôi nghĩ rằng là nếu như bạn trở thành một nhà lãnh đạo thành công thực sự, you have to think about leading after you leave the company. thì bạn phải nghĩ đến cái việc là bạn vẫn dẫn dắt ngay cả sau khi bạn rời khỏi công ty. And that means we have to talk about a thing called succession. Who's going to be the next leader? Điều đó có ý nghĩa rằng chúng ta sẽ nói về một cái được gọi là sự kế thừa. Ai sẽ là người lãnh đạo tiếp theo? You are not a great leader if you don't help prepare the leader who comes after you. Thì bạn sẽ không trở thành một nhà lãnh đạo vĩ đại nếu như bạn không có được cái sự chuẩn bị cho cái người mà kế nhiệm mình. Even everyone thinks you're a leader. Ngay cả khi mà mọi người đều nghĩ bạn là một nhà lãnh đạo. Even you're a successful leader. Ngay cả bạn trở thành một nhà lãnh đạo thành công. Even you're a successful leader who does meaningful things. Ngay cả bạn là một nhà lãnh đạo thành công, người làm những cái việc có ý nghĩa. You're not really successful if you don't have succession. If you don't train the next generation leaders, you're a failure as a leader. Bạn không thực sự thành công nếu bạn không có người kế thừa, nếu bạn không đào tạo những nhà lãnh đạo thế hệ tiếp theo, bạn là một nhà lãnh đạo thất bại. And frankly, we have the example 2,500 years ago. Và thực sự chúng ta có một cái ví dụ mà 2.500 năm về trước. There was a great philosopher named Gautama. Có một nhà triết gia rất là vĩ đại tên là Gautama. The last page of his most famous book, Abhidharma Kosha. Trang cuối cùng trong cái cuốn sách nổi tiếng của ông Abhidharma Kosha. It says this book will also die. In this world, this book will also die. Và trong cái nó nói rằng là cuốn sách này rồi cũng sẽ chết, trong cái thế giới này cuốn sách rồi cũng sẽ chết. So a real leader has to take care of next generation leaders. Thì cái người lãnh đạo là phải quan tâm đến cái việc là những nhà lãnh đạo trong thế hệ And I think tiếp you are theo. not successful if you don't think about it. Và tôi nghĩ rằng bạn sẽ không thành công nếu bạn không nghĩ về điều này. The responsibility of a leader doesn't stop even if their life stops. Cái trách nhiệm của một nhà lãnh đạo sẽ không có dừng lại ngay cả khi mà cái mạng sống của họ đã dừng lại, cái sinh mệnh của họ đã dừng lại. So I think as the final thing that we can talk about for leaders. Và tôi nghĩ đó là đây là cái điều cuối cùng mà chúng ta có thể nói về lãnh đạo. Very few leaders are like Gautama. Thì
Rất là ít nhà lãnh đạo giống như là Gautama. Very few leaders want to admit they will also die or they will also go away. Rất là ít lãnh đạo mà muốn công nhận rằng là họ rồi cũng sẽ chết, họ cũng sẽ phải rời đi. You have to be stronger than that. Bạn cần phải mạnh mẽ hơn thế. You have to look ahead and see the end of your life or the end of your company or the end of your project. Thì bạn cần phải nhìn về phía trước, phải nhìn thấy được cái sự kết thúc của cái sinh mạng của mình, và phải nhìn thấy được cái sự kết thúc của công ty của mình và sự kết thúc của dự án của bạn. Doesn't end when you die. Okay. Và trách nhiệm của bạn cũng là dẫn dắt nhân viên của mình, nó cũng là không được kết thúc là sau khi mà bạn chết, sau khi bạn ra đi. So you have to think carefully about ways to keep this leadership philosophy going into the future even without you. Thì bạn cần phải nghĩ một cách rất là cẩn thận về cái cách mà mình có thể giữ được cái triết lý lãnh đạo mà nó sẽ tiếp tục đi trong tương lai mà không có bạn. Và một lần nữa, cái cách mà chúng ta làm là not mainly by talking, okay? Không phải là bằng cách nói, được không ạ? It's mainly by example. Mà phải trở thành hình mẫu, một tấm gương, làm gương. If people see that you are successful because you make it your business to make other people successful. Nếu mọi người thấy bạn thành công bởi vì bạn đã biến cái việc mà giúp người khác thành công thành cái công việc kinh doanh của mình. And if they see you are super successful by doing that. Và khi mà nếu như họ nhìn thấy bạn siêu thành công là bằng cách làm những điều đó, then naturally they're going to continue even after you're gone. Thì tự nhiên là họ sẽ tiếp tục ngay cả khi bạn ra đi, sau khi bạn ra đi. And if you can do that, và nếu bạn có thể làm được cái điều đó, then I say you're a perfect leader. Thì lúc đó tôi mới có thể nói rằng là bạn là một nhà lãnh đạo hoàn hảo. Okay, that's the end of level 12. Và chúng ta đã kết thúc cái công cụ cuộc sống số 12. We will have a review class where we go through the whole manual. Chúng ta sẽ có một cái lớp học, cái buổi ôn bài chúng ta đi qua toàn bộ cái giáo trình này. But I really encourage you to listen to this audio again. Nhưng mà tôi khuyến khích bạn hãy nghe lại cái bài giảng này một lần nữa. And you will be a truly successful leader. Thì lúc đó bạn sẽ trở thành một nhà lãnh đạo thực sự thành công. Okay, thank you guys. See you soon. Cảm ơn các bạn. Hẹn gặp lại các bạn.